John, trở đây John. Đi đi. Đi đi. Lực biết của tiếng nghe không? Lực biết có tiếng lời. Tiếp tục ra không? Selamat siang kawan, selamat hari Sabtu dan selamat malam minggu kawan nha. Tampala nhìn nha, lý dân là kêu nung tapi tampala 10 nạn nhân lên chung mày nha, 10 nạn nhân lên chung mày không chỉ có vì chân nhân vì chân chỉ có một tạo những phần bằng theo bao mỏ vừa bị như ra vừa theo đủ vừa không sợ tạo những phần bằng theo bao là itu mỏ có số đi ngay mới có không ngay tầm bao la những cái tili bật cái những bật tili tí sim ho như con ngày nhung khi ngày nung tàu những chỉ cái là cái tầm bao la kêu nung tàu nhưng đặc biệt ngày 10 sạch thành juga là thay hợp vậy không mình chân đi tầm bao la theo cái quần tapi theo quên lá nhưng một cái tầm bao la kia nữa các cái cảnh nhà lui vì cái một cái cho hở các cái cảnh nhà trà lui có số gì như là mình ta
พันที่กับเป็นที่หนึ่งนะใช้เล่น Facebook ดูเก่า Facebook เนี่ยต้องมีอย่างไรตั้งแต่นี่เติมตีแล้วนะนี่เติมตีเนี่ยต้องมีอย่างไรตั้งแต่khi mình thông nhất cả sẽ có trò liệu nhưng thông nhất cả sẽ có trò liệu sẽ có ở thì bóng nhiều cái thông nhất cả sẽ có trò liệu là sẽ có ở thì bóng bà là cáiใช้ Facebook ดูเลยมีแค่มามีแค่ไหนจ้ามีแค่ngay cũng đáp vào thì như theo phiên có hiểu tuần giống không mấy em đi cùng cùng quyền như nè chuẩn ban thì vòng thì ca nhìn đi tập kia xung quanh đồng ban tăng tỏ ho nhìn xem đi tập à đồng ban nhìn tăng tỏ à hay còn bày còn như này nhưng cái này bày còn như hay cũng bày còn như này nhưng nha cái cũng bày còn như là không chạy ca nhiều ca lan nè hay cũng bày còn như này nhưng nha bây giờ hãy mười còn như này những nha cái này mười còn như nào nè như thế nào hãy mười còn như này những nha tụ mười còn như hay cũng có bề còn như này những nha thì nhiều cái là hay có bề còn như này những răng cái tụ ta tấp bị bả xem chỉ bề còn như mà bị bả xem chỉ sai hợp bề còn như còn như nha điểm dữ những nha những người mời cái những người tổ ghét xanh đi ra những người tổ cái tụ xì kia ra cái tà bệnh tại như nên còn mình theo câu tại như nên phần mình theo câu là kiểu nha cái ba cu hay những nha cái cu hay những nha thì như đó cái nhu cầu một cả tầm bà lão vậy một cả cái anh chưa nó cái nhìn đồng bao nào hả cái được cái sùng cổ như đâu thành nhiều cổ như mù cả cái anh chưa có thậm chí phải cái nhu cầu chứ bịa như này bịa của già bây như nào biệt quỷ đấy như thế nào cái phải nhiều cái đã rồi chị ca cho hà liệu bên nhiều hàng năm thì vâng bà là cái lấy chơi lấy khẩu Facebook đuổi bên nhiều cái như bên mình này thằng sáng bật chân nhà này nè thằng sáng bật chân nhà này nè một cái làm cái nhìn thì mà tay như này quỷ bỏ theo dân này cha nhà mình nhiều cái đi theo dân sẽ ăn quỷ ở bên nhiều ngay vậy còn chẳng như thế sao thằng nha thì tôi ngay bộ dân nha cũng hay kép là để an quỳ cho những nhá cho những kita đã mù trong ca nhưng đi theo qua mù tà biểu chân như nó cái biểu chân nhân nha cái biểu chân nhân ghi siêu gần nhiều ca mù sao đấy chỗ lấy tiên chi nhìn nha là loại phim nha tôi gần đâu loại phim như một bình trên mày chi bay như chọn lọm cái này cũng như cả cái mười xe loại phim này cá đồ tèn nhớ kiểm tra tèn nhớ cái á như lọm cái này mày chơi như gần đang ngay nha nhìn trên trong này thì bằng hỏi như chủ số đi nha đi bắt nhìn nha tổ nhìn nha có chẳng là như loại phim này như chim trên đây mày nhá chim đây mà cái trong nhá nhau nhìn nè loại phim nè trong nhá nhau nhìn nè loại phim nè tụi một bình chỉ trong này nhau là nhá nó cầm bà là nên đập cái luôn xì lùm anh lấy bún que phụ ngay mua gì xí cầm bà là nè loại phim như ai ô nhưng mà xíu đi nhá như một bình xíu theo cảnh ra như này là bộ tụi một bình xíu loại phim nè như là cái miếng nó cầm bà là nè loại phim nè tapi dia hanya nhối miếng là nhớ con nói như các con một con trai cả trùng phung na không như mền mô na như cầm bà ní một con trai cả trùng phung nè không như mền mô na ấy một con trai cả trùng phung là loại phim nè một con trai cả trùng phung na loại phim đấy mày phổ pha chú ý gì này mà posting phổ pha mới thấy chú ý gì này mà cái posting phổ pha cái vấn nè loại phim posting phổ pha theo học cô nhà nó là cái vấn nè là romance xịn nhìn sắp theo đây đấy xí mùi gì nữa đây bị cả đây còn nữa là
Apalagi ya melanggar hukum ya lah. Chị Pho. Lah. Lo happy lah. Kawan, ini sih petasan oh. Petasan nih bahaya nih. Ini ada surat izin dah dari masuk dari Malaysia punya kayaknya ini. Kasih khiang kawan dah. Thành lihat apa lah. Lại pin. Lại pin thành lihat apa lah, kawan. Ini sih bisa ini ya. Mungkin masuk dari Malay punya ini lah pin punya. Ya, kamu berani kayak akunnya. Lagi ganda dia lagi ganda saya nih. Cái gì thì đeo vào cả tèo hiểu cô nhân có tin như này nè. Lại bên. Mampawa cái akun Mampawa. Lại bên này. Cái gì chính trong thành đeo vào kawan lah. Udah posting fofa lewat ya. Ini mungkin melanggar ya. Melanggar nggak kawan kalau bagian lapangan nggak? Kalau ini melanggar nggak? Apalagi tanpa izin gitu loh. Nah, dia lagi promosi di Facebooknya tanpa izin. Ready bosku. Chi Pao ya. Ready bosku. Chi Pao 7 meter ya. Ini. Ayo, lại bên. Lại bên nè. Như mình edit rồi nha. Cầm berani. Lại bên này. Mấy mình nhau edit đều là nhớ không nào. Cầm berani lại bên. Như si mổ tay mổ đồ số lá. Lại bên nha. Nhưng mổ tay mổ đồ léo lá, mổ tay mổ đồ số. Em yang cầm berani mà. Sanitnya mau penyuluh ya. Sanitnya mau penyuluh ya. Kan juga lah pasti bersalah. Ini sih melanggar hukum ya. Tanpa izin. Apalagi ini masuk dari luar negeri ya, atau di Malaysia atau Kucing ya. Ini mungkin bisa melanggar loh. Ya. Akunnya Kam berani ya, lagi jual petasan nih, 7 meter punya. Ini bisa melanggar nih. Ini bisa melanggar ya. Mungkin stoknya udah di tangan dia, jauh pajak ya, lali pajak punya nih. Tanpa izin. Ini tanpa izin punya. Ya. Tanpa izin ya. Kan juga mau orangnya di Mampawa ya. Ini tanpa izin punya. Lại bên. Cầm berani. Như một cha như xong như số ra đi đâu. Lại bên. Như edit toto chứ edit xong chỉ để miền edit ngã miền chính dựng quy miền nhục mày miền nào. Nhé cái profit như edit ăn to là dia edit foto kami ya. Lại bên nhá. Chú nhục mày chú chính dựng quy chú xong chỉ để xong kiện nhau nhìn chính nhá. Nè, như mẹ edit kêu lại ho. Lại bên nhá. Cầm berani ya. Ini melanggar peraturan. Dia lagi melanggar peraturan. Tinggal di Mampawa, menjual petasan masuk dari Malaysia punya. Ini bahaya loh kawan. 7 meter punya ya. 7 meter punya ini. Akunnya Kam berani ya. Kam berani ya. Desember ya. Posting baru-baru punya. 6 Desember ya. 6 Desember berarti ini barangnya udah stoknya udah di tangan dia. Udah ada di tangan dia. Makanya dia berani mempostingkan 7 meter petasannya. Petasan alis Cibao. Mercunnya. Petasan atau mercunnya. Ini bukan dari Indonesia punya. Ya, kalau ini kembang api sih nggak masalah. Kembang api tak masalah. Kalau kembang api ini nggak masalah. Soalnya pecahnya di atas, ledaknya di atas, bukan di bawah. Ini bahaya yang ini. Yang ini bahaya ini. Ini melanggar hukum nih. Melanggar hukum ya. Tanpa izin. Jangan-jangan curi masuk dari Malaysia punya. Curi masuk lewat dari Antekong punya. Ini ya. Ini sebelum Imlek. Surat izin belum ada. Mereka udah posting dulu ya.
ya. Surat izin masih belum ada, ya. Udah diposting di Facebook, mungkin ini ratusan kota pasti ada ya. Ya. Orangnya di Mempawah ya. Ini Laipin lagi ganda saya nih, ya. Laipin mau blok ngay, masih bay. Laipin, ini yang mau tahu mukanya ke? Boleh saya kasih tahu. Mau tahu mukanya siapa ke? Ini orangnya ditinggalin Mempawah nih. Besar ya buat kawan-kawan kita semuanya ya. Kasih saya orang ini melanggar hukum. Soalnya melanggar hukum. Ini orangnya ini. Yang jual petasan tanpa izin. Tanpa izin ya. Ini orangnya. Tanpa izin. Tanpa izin ya, menjual petasan, posting di Facebook tanpa izin. Sebelum Imlek, surat pemerintah aja mang curali dia ya, tak cipau esang senyi tuh posting tak mai cipau dia Laipin. Ini melanggar hukum nggak kawan kalau dia posting gini petasannya, melanggar hukum nggak? Tanggal 6 Desember ya, jam berapa dia posting? Jam 9 lebih ya dia postingnya. Jam 9 lebih yang dia posting. Jam 9 lebih dia postingnya, jam 9 pagi. Lokasinya di Mempawah. Lokasinya di Mempawah ya. Ini ya. Posting petasan atau mercun. Jualan online di Facebook tanpa izin. Tanpa izinnya. Ini tanpa izin, barang tanpa izin. Masuk gelap, mungkin masuk gelap. Masuk di Indonesia gelap punya. Tanpa izin. Laipin ya. Rokok aja salah, apalagi ini. Kalau rokok aja salah tanpa izin ya. Apalagi ini Laipin. Ya Laipin nih. Apalagi ini yang kamu jual nih. Petasan cipau. Ready bosku, cipau 7 meter. Ini petasannya. Cipau itu artinya petasan atau mercun. Ya, Laipinnya. Ya. Ini kita negara hukum loh, jangan sembarangan loh, Laipin. Kam berani. Kam berani, ya. Lihat saya lihat sombong muka sampai di mana? Lihat sampai di mana, Laipin? Ya. Ini lokasinya di Mempawah ya, dia lagi ganda saya. Buat bapak-bapak yang terhormat ini suka jual barang ilegal loh, ilegal punya. Barang ilegal. Ini juga suka jual barang ilegal. Buat Laipin yang suka jual barang ilegal. Ini dia lagi ganda saya. Nih. Penontonnya 37. Penontonnya 37 ya. Jual barang ilegal ya. Ini dia ya. Jual barang ilegal. Ya. Ini akunnya Kam Berani ya, dia pakai akunnya Kam Berani. Buat bapak-bapak yang terhormat, kalau tidak tahu orangnya siapa, ini orangnya. Kalau bapak mau ngintai dia, ini orangnya. Saya buka fotonya. Tinggal di Mempawah. Kadang-kadang dia duduk di konter atau toko TV. Lokasi di Mempawah. Apalagi menjual petasan gitu ya. Curi masuk dari Malaysia punya. Ya. Ini dia. Kam Berani. Mukanya ya kayak ini gila babi ini. Ini orangnya gila babi loh. Kam Berani ya. Laipin, jangan mau gisi yo ngopin tukang mabuk lagi, habis mabuk modus lagi
tipu lagi, jangan lagi tuh. Nanti bilang dia stroke lagi. Woi, makanya dia ganda saya. Nah, dia cari makan ya, dia tukang ganda. Ya, dia lagi cari makan. Karena ngapa? Penontonnya sepi. Penontonnya sepi. Jual petasan nih, tukang jual petasan nih. Lagi dia lagi ganda saya. Kenapa? Hatinya miskin nih. Hatinya miskin, tukang jual barang gelap, ya. Hatinya miskin, jual barang gelap tanpa izin ya. Ini. Ini bahaya lo, melanggar hukum, melawan hukum. Orang ini melawan hukum nih. Wah, jual petasan tanpa izin. Ya. Ini tanpa izin, menjual barang tanpa izin ya. 6 Desember ya, berarti minggu yang lalu ya. Sekarang tanggal 13 ya. 6 Desember. Ready bosku, Cipau 7 meter. Ini kan sebelum Imlek. Ya. Udah ready barangnya, berarti dia masuk gelap udah lama. Sekarang mau datangnya Natalan dan tahun baru, dia posting udah ready ya. Ini udah salah nih. Ini udah salah besar ya. Ini sudah salah besar. Nah, ini udah salah besar ya. Ini kayaknya dia lawan hukum nih. Ini udah melanggar hukum. Ini melanggar hukum ya. Ini. Akunnya Kamkamberani yang tanpa izin. Tanpa izin ya. Ini coba kalian semua lihat ya. Ready ya. Nah, ini udah melanggar. Ini petasan bertentu. Udah melanggar. Dia kasih jual nih. Posting di Facebook di posisi Mampawa. Dia tinggal di Mampawa ya, buat bapak-bapak yang mau lacak dia ya. Nah, ini akunnya dia lagi ganda saya ya. Ya. Dia lagi senyum. Kasih dia senyum dulu. Kita kasih dia senyum dulu biar dia bahagia dulu. Biar dia senang dulu. Dia lagi ganda saya. Ya. Dia lagi senyum. Dia lagi senyum. Biar dia senang dulu. Ini loh. Ini ya Kambalani ya, buat Cipau ya kawannya. Buat petasan atau jual mercun. Bantu saya lagi ya. Apalagi melanggar hukum ya kawan ya. Melanggar hukum ya. Nah, dia ketawa saya. Dia tinggal di Mampawa. Lokasinya Mampawa ya. Buat bapak-bapak mau ngintai orang ini, lokasinya di Mampawa, tinggal di Mampawa. Ya. Dekat di pasar. Mampawa pasar kecil. Di Mampawa kecil. Gampang ngintai. Gampang ngintai dia. Ini orangnya. Ini orangnya ya. Ini orangnya. Gampang ngintai ya. Ini orangnya. Gampang ngintai. Ini orangnya.
gampang dimintai. Dia lagi ketawa saya, dia nentang saya loh. Dia nentang saya, lo hai lagi nentangin lapor pergi polisi lah kau. Dia bilang kamu mau mampu lapor pergi. Dia bilang saya nggak mampu ya. Berarti dia nentang saya. Menjual barang yang tidak diizinkan ya, menjual barang yang tidak diizinkan tanpa izin. Ya. Tanpa izinnya. Ya, tanpa izin. Ya, tanpa izin ya. Tanpa izin ya kawan ya. Menjual barang yang tanpa izin, surat izin tidak ada, apalagi curi masuk dari Malaysia gitu. Curi masuk dari Malaysia ya. Kalau barang nggak ada di tangan dia, ngapain dia posting di Facebook? Mau bodos, mau bohong orang gitu ya. Kalau barang nggak ada di tangan dia, nggak mungkin dia berani posting di Facebook, Pak. Nah, dia posting di Facebook ya, menjual petasan atau mercun. Ready bosku, Cipau katanya kan. Akunnya Kam Berani 6 Desember. Yang dia posting bulan ini ya. Bulan ini. Ya, ini udah melanggar hukum nih, Laipin. Melanggar hukum tanpa izin ya. Indonesia tidak boleh sembarangan main petasan atau mercun ya. Ini negara hukum loh. Ini negara hukum loh. Apalagi tanpa izin ya. Masuk barang dari mana nih? Ada tulisan Cina nih. Ini barang tidak resmi punya, tidak resmi ya. Ya, Laipin ya. Barang yang tidak resmi kamu postingkan. Ready, Kam Berani. Barang yang tidak resmi tanpa izin kamu ready kan ya. Cipau ya. Kam Berani dah. Ini mau cai mau doso ya. Ini mau cai mau doso Laipin ya. Ini akunnya ya. Kok diam, jawab lah bodoh. Laipin. Laipin, Kam Berani. Kok ngaco ya, botak lo. Suruh dia buka blokit, ini botak longnya. Ini kok ngaco ya botak long. Botak long ai. Ini botak long còn suruh dia blokit, ini blok ngay nhiều ai blok nhỉ. Trông như bộ tạ luôn nè, trông như bộ tạ luôn nè, bộ tạ luôn nè, bộ tạ luôn này, trông như bộ tạ luôn nè, nhà bị dạ đều bị cho những cái bị dạ đều bị thon nào bộ tạ luôn. Bây giờ ngày một điều gì em mới chiến đó. Ngay bữa nhi lên còn nhá. Ungsi jauh kongkak sang saya, ungsi jauh memperebutkan jika harta sang saya. Sang kalian. Jadi ni kiang dah ni langsung ni cim lebih kan. Không có không chứng minh hiện ra bỏ ta luôn. Ya. Sau đó là buat tiền phụ ra này sẽ cái chiêu Ngay sẽ cái là. Ni chút chiêu cái, nhớ sao chút chiêu cái. Kawan dia buat je sertifikat ya kawan ya. Kalian naik dah. Kalian buat dah. Bên mày chiêu kì dah. Mày chiêu kì, jadi ngay. Mày chi bay bỏ ta luôn. Bỏ ta luôn, ni pet cara mày chi bay. Mày ni pet cara mày à. Jadi ni pet cara mày à, bỏ ta luôn. Nó sụt mẹ đâu. Sen phụ ra nhiều sai chân. Con nghe mày xìa, nghe hi bây giờ ngày một điều gì nghe mày chiến đó. Ăn tàu pa này nghe nè. Đến tụi mẹ ăn mà tiểu nhái mày chia. Ngay bữa nhi lên còn. Nhưng mà câu nhiều đa kêu quậy đâu ra. Bữa nhi lên còn nhá. Ngay bữa nhi lên còn được rồi đó.
penyilik kode dia buat Ka satu nga juga Yumai ka Sa nga juga Yumai Salonnya aku tahu salonnya kau udah bangkrut. Kau udah Ka bangkrut. Thiệt Mun nga juga Yumat Thiệt Mun nga juga Yumat ya Uang pintu bersih aku masih ingat kau ada kasih aku 3 juta. Maka kau tidak ada kasih. Kami makan kau tidak kasih. Ya như cái sĩ有講家係生死了唔知有講家係生死 Kamu kok bilang yang salon ini? 唔知有講家係生死了唔知有冇冇 jadi Nyi hay Có yang sih kawan, có yang sih kan? Có yang sih. Biar dia lebih jelas itu orang bijak ya, orang bijak ya. Gak ada yang bisa ngalahin pria ini guys. Dia kuat banget maka. Si Kak yang sih. Biar dia tahu orangnya gimana. Có yang sih. Lihat kawan bijaknya nè. Ca thì nói cho nó tôi tao lên xí. Đấy á. Sau đó là bộ bác chiến phủ ra này sẽ cái chiêu à? Ngay sẽ cái là. Như chút chiêu cái nhau sao chút chiêu cái. Ya. Kawan dia bộ ju sertifikat ya kawan ya. Kalian naik ra. Kalian naik kalian bộ ra. Ở này mày chiêu cái ra. Này mày chiêu cái jadi ngay juga ngay show. Ya mungkin ngay show ra terlibat jilau ngay juga. Ya, mungkin dikarenakan ya jika Funji may masalah, Funji may sampai dah, ngay ya, ngay dùng nhà đồng sĩ chiến thủ đây như tao chưa đấy, jadi sau đó ngay dùng sổ theo sổ siêu à, ya, nếu sao Menurut apapun kemauan kamu selama ini saya jamin Pak. Menurut kemauan kamu tapi udah hari ini terakhir saya menuruti semua kemauan kamu. Saya Pak, mbak coba. Anggap jika ada. Hei Pak. Ya, dadah teman-teman. Dadah. Mabuk lah. Ya, pergi ya kalian semua. Pergi kalian semua. Usir. Pergi kalian semua. Mabuk nih. Mabuk kau, botak kau. Bodoh kau. Ambil tabung itu ya. Kawan, Mabuk kau. Jangan pakai ambil tabung. nhớ sai mấy lớp bụi đâu. Tapi Sertifikat langsung jiu. Jiu sertifikat. Jadi langsung jiwa. Beserta Masih ada tebusannya. như cái tebusannya. Apa lo ya? Di sana kemarin Modus. 200 juta. Di sana. Modus. Xin chịu. Jadi ngay chỉ tỏ hết lấy hết gì đâu ngay chỉ ăn chỉ cái nào đó. Jadi siapa yang mau gajinya? Gaji kayaknya gitu ya Bang. Lihat si jauh kong cái đó sang sài. Nanti intinya lihat bu mày đầu kita lui lihat naik mày đầu kita lui. Nanti baru urusnya. Nanti itu baru dibagikan. Jadi sementara itu keluar kalian semua. Pakai usir nih. Keluar kalian semua itu. Jangan banyak omong lagi. Nanti besok saya kunci pakai rantai semua. Ancam nih mampu. Jadi nhớ rằng siêu còn lên đó xoay bay cổng kiểu nhà mẹ chi bay to đấy. Nhớ sổ siêu kìa. Còn phải chi bay bay à. Orang sopan nih orang bijak. Kẹo đó. Orang sopan orang bijak. Bahasa jauh di bawah. Ini orang sopan orang bijak. Ya. Đến sụp nét chi bay nha kiểu. Bay boppa. Ngay chiều juga. Bố mày xong con nào lý tơ nhìn ra. Lý tơ chú kẹo ngay juga bố mày xong con họ. Ngay mấy cậu mày ngay chiều. Bà tên như Kim Chiu. Dạ tên như bỏ ta lông như Kim Chiu à. Bỏ ta lông như Kim Chiu à. Kan bên như kiểu chu đây à. Như tao mày bà gitu kiểu. Termasuk Nhi lah. Anh còn mau mày trong con đây chu kiểu đây bà tiêu như Kim Chiu à bỏ ta lông. Như quần xì tiểu chút lấy đây như một quần xì trong à. Quy gì trẻ bà. Cá thịt nữa đó. Thế còn you dịch chặt rahasia untuk ngày hôm đó. Những siêu cả cái chỗ cá thịt nào. Chỗ nhà mẹ chi à. Chỗ tiểu nhà mẹ à. Đi tiểu chiêu coi. Chỗ nhà mẹ chi à. Chỗ tiểu nhà mẹ. Nhưng mà chi bài cái mà chi với như tiểu này tiểu nhà mẹ. Như cho mày chi bài năm chỉ như này như chiều chui à chiều dê à nha. Như chiều dê à. Tôi chưa hiểu hiểu sao. Lihat bu, chỗ tại bên này là lihat bu mày cái này lẽ lắng đi à. Lẽ lắng.
Này lelang ada kawan. Saya gak nilai. Lelang. Nhìn liang bạn thiếu mấy khối mày kìa. Saya gak nilai. Nyipet cara. Nyunung sia aja mang manciu Ngay chiều ngay ăn chỉ kêu à. Sedikit sisa sia aja. Ngay kêu berjuang dah tuh nggak berjuang tidak pernah dihargai dah. Tuh nyi dah saya tuh ngay katin dah nyi atau rahasia tuh ngay dah nying siu tuh katin dah. Kakak lihat buat kau kan buat yang kosong dia. Ancam ini sebuah ancaman nih. Katanya mau dibakar rumahnya. Satu rumah satu dia mau dibakar katanya. Rumahnya mau dibakar yang kosong ya ancam. Ngay kau ah. Ancam. Apa aja ham thai pangkali malah itu macam mana? Ini. Kau kan punya dah nyi ham thai pangkali malah itu macam. Ini bawa nama-nama ras ya atau panglima gitu ya. Enggak apa kamu suruh panglima datang semuanya enggak apa-apa. Ini bawa suku nih, bawa ras nih. Nyam dia alih tu ini saya curi lah ya. Nentang semua satu kampung. Ini saya curi lah. Ini. Ngai kat sebab engsi yang saya curi ya. Ini. Iya. Memang keluar kamunya katin engsi yang curi tapi mau dah tai le pangkali mai yang macam ni. Jiu zhong kat tin oh. Nggak macam ni. Kakak lihat buat kau kan buat yang kosong dia. Coba dengar. Ngay mấy có à? Bao nhiêu ham thạch bằng cả lima lấy tôi mời cho mày. Tại cái bunyi đó như ham thạch bằng cả lima lấy tôi mời cho mày. Nhầm cái alif tôi men như say chiu lấy à? Như say chiu lấy. Ngay các thứ bạn siêu như sao处理啊？cái sao siêu chiu chèo kia như sao phụ à? Ngay ứng sinh giàu liao à, sau đó là thiệt muốn là chân bộ ngay dùng á, xỏ liền xỏ Play lagi. Kita play lagi ya, play lagi. Các thiên là nhị ăn đồ ra sẽ từ ngay là những siêu trồng các thiên đó. Kakak lihat buat kau kan buat yang kosong dia. Ini sebuah kata ancaman mau bakar semua rumahnya katanya kan. Ngay mấy có à? Bao nhiêu ham thạch bằng cả lima lấy tôi mời cho mày. Ini tại cái bunyi đó như ham thạch. Ini bawa suku atau bawa ras ya. Sampai nentang gitu tetangga atau orang depan ya ini katanya. Coba ada kalian simak. Pangkali malah itu macam mana? Nhầm cái alif tùy men như say chiu lại à? Như say chiu lại. Ngay các thứ bạn siêu như sao处理啊? Iya. Masalah keluarga kamu tidak perlu orang urus. Kenapa kamu sehingga ke lain? Sampai tuh orang tetangga atau orang depan dan gimana suruh mereka datang. Kenapa sebutkan kata-kata gitu? Berarti kamu kan apa? Siêu chiu chèo kia như sao phụ à? Ngay ứng sinh giàu liao à, sau đó là thiệt muốn là chân bộ ngay dùng á, xỏ liền xỏ siêu à, chân bộ tổng đặt khai liao bộ chân bộ một lý hạt à. Chỉ đi gần cái. Kêu. Nhí ai xoay chi kiểu gì? Xoay đều ship mata bayar terus. Nhí trong cái bọc hoa, nhí ai xoay bạn? Xoay chi kiểu gì đó, chơi gì? Kêu. Nhí ai xoay đó? Kêu saya kasih. Nhí chim kontrakan, intinya này của ma, nhí buah. Kêu. Cho tại vì là cả ba cái biểu của cháu đi, nghe chơi đi. Kêu. Nangis. Iya, mece ngay của ma. Iya, makanya ngay của ada, hay còn istilahnya ada. Ngay cho phải chơi gì à, ngay trong nhà, ngay chơi ở bên cái phiền xíu à. Tapi hay còn hiểu máy còn bạn thiếu à. Iya, nhìn thấy của dân, liếc bụi hay còn ngay hiểu cái sau mày còn bạn thiếu ngay, bất như xí bạn thiếu à, kêu bắn. Pandai. Dari apa kita Cari apapun boleh ya. Oke, sip. Oke. Nanti saya belikan kalian itu. Oke. Pergi ya kalian semua. Mau naik motor.
naik motor. Naik yang ini, naik yang itu terserah. Pergi aja kalian semua. Oke. Sepatu kalian berendam. Nah, pulang ya, pulang kamu. Merdeka kan? Merdeka. Bilang merdeka gitu. Dadah, adek. Dadah. Cari izin pajak kalian. Ngay điều nha mấy chi ăn to cái điều xí nha mấy ăn to là mấy chi bay Mampu kau. Habis mabuk, marah istri, usir keluarga. ngay juga si giàu ăn to lấy cổng đi đất thải chi bay với cổng mày thải chi bay ở bên không với điều xí nha mấy chi bay đó như chéo như trôi như chéo con ngay mày xế em mang nhá như chéo về mang ngay chỉ đồ về ăn chỉ đâu mày ngay thủ ngủ ngay cổ đều ngay thủ ngủ qua đâu à ngay qua thủ ngủ có chịu đâu à như kéo nha mấy chi như đây như thế mày nào anh em một quần thì răng mày môi nhìn ngay chịu kiểu răng mày môi nhìn ngay chịu kiểu cổ lên như chiều mày môi nhìn ngay chịu kiểu khẩn lên như theo mày môi nhìn ngay chịu kiểu khẩn lên theo đâu mày còn thấy chi bay bay à bro ngay chiều ngay ăn chỉ cái đâu à ngay keo berjuang đâu trong ngay cái berjuang tidak pernah dihargai dah tu nhí đâu sao trong ngay cắt thì nhí ăn đâu rahasia tu ngay dah những siêu trong cái cắt thì đâu các lứa bụng keo kén bụng bên hồ sao đi à ngay mày có à không phải như hầm thạch bằng cả lima lấy tụi mày cho mày keo kén bụng như đó như hầm thạch bằng cả lima lấy tụi mày cho mày làm cái sao siêu siêu keo kia những xong phủ à ngay xin giàu liều à sau tối là thiệt muốn là chân bụng ngay dùng à sổ liền sổ siêu à chân bụng tổ đã khai liều bụng chân bụng một lý hạt à nhiệt lại mồi nhiệt thân nhà bài thân nhà mê đã tật ra nhỉ Chơi không chơi ha jadi dia tak long dia apa lah long phải hầm thầy bằng kali mà lấy dia mesti pagi ini hanya yang untuk Jimbro tu loh. Yang untuk dia. Ini kau ngap blog ni. Ini komentar mày, hampir kau ngap blog ke. Nak kira si blog ni. Ngap blog ni mình sẽ cái đâu giúp blog ni Facebook mua những chiếc của. Ngày gì xí anh xí bạn nha, chuyện xí nhìn nè sao liều chiều như nè chào à. Trong nhớ đi bàn nhắn nè. Ôi tả đi tầm bảo là cái cá thiên này sáng say vào nhé cá thiên như một như ai cha bộ tạc luôn nha nhìn một tả đi họ kho nhà lọt tuy à phân bón thâu kỳ chẳng xa chạy vào xa như một gì xí ở chẳng rồi apalagi như cầm berani dia mày chỉ phó aja ilegal ya ilegal barang ilegal gitu loh tanpa izin masih bawa tampaklah kalau berani langsung cari Along Jin aja jangan goseng di Facebook pengecut beli di mana còn coy gitu cầm nhóm Facebook ấy còn ngay cầm còn tròn lái vào như bộ tạ luôn coy coy còn beli di mana ra cẳng coy còn chúng nó đi khu vực như nào đó như loài pin theo ra như cả làm bà la coy còn như đây một chỉ nên về năm chỉ như nè tí bánh bò chỉ chạy vậy không xả điều chịu tí bánh thôi bẹt lui pemerasan apa ancaman sau các buat pemerasan bạn ancaman các vụ cái nào sao nhưng mẹ xử lý không tùy như này mà pha này mày chỉ vậy một bảo không
hả như khi ở cặp nhớ lột po lôi nhau atau xích chịu xích kèo em anh kèo gạt tụt nhau hình bố tạ luôn xuống nhé cái nhau như nào đấy chịu xích thật to phá sa pan bò chỉ như cái cá thiên mô tả lý hầu như tả lý làm bà lai cá thiên cái tả lý nga tè sang sẻ nhịp ngay nhau lật thoát như bể xỉu đi như bể xỉu đi mò như bể xỉu đi mò cầm tới nhìn chèo một phần gì xéo sụt lấy hãy chi bài bảo luôn nghe phải tới nhìn chèo phần gì xéo sụt lấy lo mà xe po mà đó chu kèo bà tí như kim chiu đó tí selama nhá như hiệu ấy kan chu kèo như hiệu ấy là như trong này đó chu kèo cái mấy nhà trùng thọ tạp đi thế như kim chiu đó như kim chiu về trong chu kèo đó bố tạ luôn nè bà tí như kim chiu đó như còn nhớ số satu hewan nhưng mà manusiawi mày kalau mereka hewan apakah kamu manusiawi bố tạ luôn jangan bilang etika lewat nhưng mà họ nói bỏ tạ luôn beli di mana mang họ nói apalagi như loài pin nhém yang cầm berani kawan khi posting deh cái chỉ phao lên gong nè itu apakah merasa Sarah salah mau cái agen aja yang cầm post ini post leo itu cái agen aja yang cầm post agennya aja nggak berani post gitu loh surat izin nggak ada habis kan surat izin kawan ada kan surat izin boleh main petasan gitu atau mercon gitu ada gak surat izinnya ada nggak ada nggak kawan boleh nggak gitu ini negara apa kamu berani kamu tinggal di Mempawah pokoknya kamu santai aja kamu tidak perlu nentang saya melapor polisi atau tidak gitu ya pokoknya kamu duduk di sana santai saja gitu asal kamu mau jual gitu kamu tak perlu nentang saya tak perlu nentang saya kamu berani ya apalagi ini botak lu kamu tidak pernah merasakan kawan kayaknya kayak sinar phun nè penonnya bukan như mối trùng phun như thế này mang sự chi của nhau kinh nghiệm ra cho mối trùng phun như thế này nhé trẻ 10 trùng phun nhé ba nhé mẹ 10 trùng phun ra như mang sự chi của nhau kinh nghiệm như mổ tạ lên cái răng sẻ như sinar phun maupun như bộ tạ luôn nè như còn ai phạt sang chế cho như phạt sang như cái nhé pan bò chuyện như aja như na phạt sa kamu berjumpa ya apalagi kasarnya hanya pak atau nya xe po về si pan atau như cái lò po về si pan trùng phun như bỏ ta lụng quay một xì bên nhau mà nhau hết phụ xì còn bấn ship nhân ship con nhân nhau hết những kéo cái cả như cày biển bay bỏ ta lụng chỉ là cũng như đồng xa đấy như một con leo bay hắn bay to như kita đây như bộ tạ luôn chỉ là cung các sáng như vậy còn luôn rồi nha ba nha mẹ phải trùng phun vậy còn nha như chiều lòng bánh như nào chiều như lòng bánh như nào kan mau trùng phun apa itu ya cewek mau pun si puga thì nào mau pun si pujit nhìn nha heo to say vào đây mau pun si giống lọ tươi đều
bỏ ta luôn có năng to to xe vào đây mong phun xì phụ tắm những điều mà cho đồ khủ đeo qua cho phân vô chút đi ra cái chiều ngon này ra bỏ ra luôn mà cả nhà một số bị giá một số bị giá một còn ngay tầm ba loại mang áp đây những buổi tổng áp đây ra vì cái nào thì ăn chịu đều ngay con đều ăn chịu đều trong nhà ba nhà mấy cầm bao nhiêu tươi chở mày chi bay cả mà cầm bao nhiêu tả mày cả mà sao bây ở buộc khách nhân phải ấy mấy trận nhân ở buộc khách nhân họ bỏ cái một cái nhân pen tỏ một tay tỏ một thằng tỏ một mẹ sụt xì trên sao buộc khách nhân phải bỏ tạ luôn bà là cái gì chỉ đặt phúc còn bà bỏ xì nhé buộc khách nhân 10 trùng phung nha nhé ba nhà mẹ 10 trùng phung như xe vòng 10 trùng phung đang 10 xì phút nhào ra mang vô sợi di dần cả như mày cũng lấy không bay cá sang như này phải lưng tổ lại còn như tôi một xe nè chị cái khoản gì ra các quan ở khoản gì ra thì nạp cũng ra nguyên những cái di dân tụ trồng cái trồng đây vậy mà xung theo thuật mũi nè trồng đâu cái hộ trồng đâu cái hộ trồng đâu cái hẻo hăng ở chỉ còn cái khít ở cả cái vật gì vật nhau nè cảm ơn bỏ tao cũng nè nhớ lấy tiền chi mà hỏi như vậy xíu đi một số bị giá như một con xí vụ tâm nhìn mày chi bay chiều một mình chỉ giống xe vô đây mà lọt tiêu là chu kèo nè và tiếng như kiếm chiều đó kiếm chiều ra ở chiều chí ở giống xe vô đặt với một mình chỉ cho con gì khi đặt một con chỉ cho con gì khi ra từ lọt tiêu dù xin như ở sắm nhé cái phù tâm này nè ở sắm nhé cái phù tâm nhìn nhau hay mày vào trong cổ tao vụ đấy mà nó sâu siêu gì hả theo kèm dưới sâu siêu gì mà cũng phải như bằng cà lì mà tao lấy đồ hồi ta bị tùy miền nhìn lo già quá đến tùy miền nhìn nó đập đồ các bạn bỏ tao luôn trong nhà lia pan này đi phụ quần nhìn nha chế lùng lớp Facebook thổi thành suy đi vào lớp Facebook thành suy đây như loại phim đó là kalau như mau Facebook đấy như trên ban ngõ xí trên ban ngõ xí cho bên juga loại phim còn như tán sao là gì còn đấy còn như tán sao đều như bộ ba luôn rồi bây giờ vô từ bên khỏi này còn cái hạt coi dịch hạ xích chiêu cái chi si phan phò chỉ nàn chú lê lên tâm khu nhi tùy y treo y bồ tát lung dạng thì cho nhìn siêu lì y con y bọt hay hạ phao chim nhìn gì ba la ghi lo khai pin cho ta nhìn thì siêu lì quy nhìn quy ra Facebook bully y con ghi chung phung quật tỏ bộ tì con tỏ
chỉ con gì ơi khôn chân cái soi tao dùng con thế ăn thuê con bún gì nhung hiên phiền tao quê gì thời gì chân cái tít soi tao ya bu tia quý yo cha lượng ban hồ anh dù ta phen nhiều vì tao xa còn to mồ ngã hạ lon ra bật tổ thầy hạ bầu bằng chỉ khi xoay tên lời ăn dịu thao vì tao khi lưới buồn ghê nhung buồn ghê phiền hết nạp tôi lưới chân lọ nhuận hong hê mình lời leo anh chứ người ta bật phiền leo leo mình lời leo tao hiểu bánh không hết trơn nhà ê nhìn ship hồ tao leo đây nhìn ship hồ leo nhìn ship tâm hồ leo tăng cả 15 đợt bù sampai leo leo wah nhìn không lý tao leo bỏ lại luôn cầm con hết trơn nhìn không lý ra bộ xì lưới tao leo như là này lưới tao leo leo cái mình chụp lại xe lò ha lại pin nhá nhớ cột bà là xì lưới tao leo leo bàn leo nè lại pin mới nhìn bạn này ra là đi tao leo cột là xì lưới lại pin nha tao leo leo siêu leo vào này nè nha cầm con á ra mua lưới làm bà la ngay mua lưới nha ngay gì như gần Đà Lạt á có tối nhưng còn căng còn dưới không còn xây xây bán hồi xây học bèn mò nhóm còn bé ra cầm mò cái nhỏ nó cầm bà là ní cầm chụp da nó chứ mai thùng phụ cầm cái tao xa còn á ra ngay dấu khi như tao xa to lòn ngay lại pin sầu giúp cột là xì lưới ngắn bề bật phèn mi trùng phu ngay cái cũng nhặt đặt đòi nó hen dùng ly khay cây chỉnh một này lu chả tốn cái gì đâu xà nhận cầm còn vậy đó nha vài thế nhưng châu hay cho mày chỉ bay là nó chuyện đó phải hay là một dân chọn kép hai còn những rồi đâu khác nó hai phải chiêu là lại thế nhá nó phải hai tầm bảo là hai phải chiêu là phải hay cọ theo eo đây là phải hay cọ theo eo đây là chọi phật sỏi đây vậy đó nhiều như rồi theo các HP tiêm thành gì tiêm phải biết có mấy cái thầm như trùng phun ấy phải cụ tuổi thì lưới thì lưới mô tả kinh dụng xong theo nó bị bông xong theo nó chỉ được một chua bà lá mẹ xịt hồi đây còn là sản nghiệp giang cho theo bàn sản nghiệp giang cho theo bàn thời coi một cái gì thôi cô tổ ta nhìn ăn mô gì gì tổ nhìn ăn mô thô ly ta phiang thương con mày đợi gì khi con gì ơi khi khôn tiền na lấy trao gì khi con gì ơi chim săn trắng trời lì tổ nhìn ăn mô gì gì lo hay pin đi xéo lì sáng tiếng bún ghi phiền thẹt thì gắt họ gọi hai phiên ban chén tê xèo lì bay nhông bút tay bún ghi cả ghi thô lì tì la sàn ghi khai đọc thiện gì tiệm hắn dù ta bó ta lưng chẳng tê xèo lì hay bật hay hạ bao bùi nhà cái bú đi on chung như bông dân giả mày buôn gì na bao ca giọt gì giả mày thét thì hạ buôn nhìn xì tỏi hạ ghi ở trong bàn họ thèn dưới đâu ta còn tò mò kỳ liềm xa nhìn dạng thì xéo đi hello hai bên bằng thì đã men xem gì on chung như bông danh mày quân gì nè bao cái máy thật thì bằng tí cái slot thì tha hi tăng đèn tăng phải phê on chung như bông danh này cái lưới ra muốn nó chích slot thì tha một cái gì nhưng cái máy dọc cũng nhiều khi thì nha chích slot thì tha đó bỏ lại luôn đâu đó một nhiều nghề những cái máy dọc cũng nhiều như chích slot thì hết
chứ nha phiền còn phải vụ chuyện nói sẽ khỏi to tôi chỉ sợ nó tạp không mới tà hết như loại phim đâu nè mà chỉ bay cái mình không lại làm bảo là mà trời nhiều trong này ba gì đấy quần nhìn khay khay ăn xiao li kỳ bà nhân tàu hoàng ai ni con to thay bị phạ bơi nhân si dịch chạ có chạ mới chạy chỉ kinh cái khao gì kỳ bên tàu bơi quần ly cha buồn gì lo hai pin ti xiao li kỳ nhà nhân tàu hoàng ai ni con to đã hay bơi hạ si con to thái chỉ phạ chia si gì còn gì anh nhân gì mày gì chú anh nhong con phải gì bài phim nha như nhân hoàng ai nhận tỏ leo ra như còn phải gì leo ra nè và tôi chỉ xem như nhận gì chỉ đó bài phim nha mai này chỉ xem nha những cái thầy bị phá ở xe tỏ leo đi cái nhận tỏ leo món được khâu ra không tỏ ra lui ra tôi còn phải gì lò bạn mẹ leo xếp đăng xoay leo hả hay còn cái thằng chí gì hay còn thầy bị bài hành chứ một bài ngày còn là anh nhìn ngoài anh nhìn ngay tiền nọ nhưng mà phèn gì còn không tiền là theo nổ rồi xong là theo nổ không xong một chú khoản tỏ không nghe là cái sim xí thế mình như này lối bài phím như tàu hoàng ai nỉ sản nỉ tiếng mày không gì cái sim mày sản nỉ tiếng như thanh nền theoปั่นtheo dụng theo hỏi kia đó không có số như thế ngoài phím nha như trâu chẳng rồi người ta phải introspeciation đi như to thì trâu chẳng không thì introspeciation đi loại phím nha cầm ra ní như đi bẹt của tụi mình này ra cái dục cả nó sẽ cái ghi chân này như nào không ngay bởi chặt khi mặn một sim bởi thùng tao bị chồng mày ghi chân hắn còn tao mày dọ con ăn như một bài chụp cũng thành dục cái còn nói nè mày chi bài đồng mò trả đi tăng xa phiền chọt ra khi sẽ nhìn phiền chọt lại vào là cổ thổ như ra chỉ nên sẽ nghe tạm bảo là phiền cho đây đó nhìn theo xa sen thì vòng hành gì chỉ tăng xa bài đấy chứ còn nhìn bài chỉ tăng xa bài được còn nhìn bài chắc cái gì được bắn đấy không có loại phim này tầm bảo là mỗi số tao lù bền tối luôn chứ bà toàn ăn mù xả như thế sẽ gì luôn nè cái xích ma cài nhỏ nè cái tụi đi cắm nhà xin con keo trong cái đi khu của nhìn nha vậy hiểu quay xuống phố như này một cả làm ba lạ liệu một cả gì ăn chưa đâu ta gì cãi nhau luôn cái tôi về xuống phố như này như nào hay chiếc hồ những bề còn khổ nó hiểu quay còn phải như nào phải chơi gắt hay các loại phim nha cái đi khu của nhìn nha hay hậu quay nhìn nha kia mua hiểu quay xuống phố nhé mua theo quay xuống phố nguyên theo nhập dòng nhìn theo ra gì cũng nhìn thật thành đôi cha cái miếng cầm vào đàn ấy trong dòng bạc xe này có mấy vô tận cái gì tụi nhau sang xe mai phụ đi theo cầm cho nhau ăn theo bằng chỉ đòi sang xe nhau cho xì chân chung như đó vậy phân loại nhau là coi phân loại nhau lấy ra khá to trên bên dù cả và to cái hồ như nào là theo giật như này xiong kèm như này xiong kia cũng như này sẵn mới theo ví dụ như này video cả cái sẵn mới có tạo luôn ngoài kia loại cái này lưới ra một con tài nhóm xí rồi vậy khỏi nhìn dòng xa tán xa như nó chấm xe nhìn phiền cho ra tao nói xíu quá phải liệt giang dưới xe ngay tầm bà lạc hình kéo luôn một căn tao mày chỉ là con tròn như loại phim phun sàn liệt giang xe chứ tôi mới thấy tầm bà lạc hay thấu với xe cũng ngay con nào kia món tao mới xe những loại phim chỉ như loại phim dưới cho sáng xe đó
và có chào kia ý như một cái tầm ba lan chứ nữa sao nè chăng ya cái tầm ba lan mồi như nữa các kia về cảnh thổ đi mà cái ujung ujungnya mang chứ cả sao nè tiếng thổ đi à kiểu bây giờ bật xoay gì con à bởi vì nha đi khai cháu xuống à vẫn nhìn ti siêu đều à apalagi ini jangan li dewe tiap nih comen sinyongin di sini tutupnya kayak kelakuan atau atas kesalahan kamu sendiri ya mau nutup sendiri ya ini ya ini ganda ngalep ya ini ganda ngalep ya loại pinnya kecil ini tanpa xỉu đi ya ini tanpa xỉu đi ini ganda nói ya otomatis kamu sendiri yang malu. Kenapa kamu tidak mampu menampilkan muka kamu sendiri? Kenapa? Kejelekan kamu, kebusukan kamu tidak berani tampilkan. Ya, ini kayak kejahatan ada, ini kayak keburukan ya. Mau sembunyikan sendiri ya, ini kayak pribadi sang saya. Atas kelakuan kamu ya, kamu pengen menghindar, tetapi tidak bisa gitu kan? Đó như loại phim nhá ví dụ nutupnya kayak kesalahan nêu là như menghindar kayak kelakuan you see tutupin semuanya ganda ngalak gimana ini ganda beribu-ribu penontonnya semuanya orang udah tahu sifat kamu kelakuan kamu, kejahatan kamu, kelicikan kamu, ya. Walaupun kamu udah membuat salah, ya, udah titit kamu sama Sanitiang, minta uang dan segala macam, udah malu sendiri lah, ya. Như tăng sao chịu đi đều là, đều như muốn nhóm trò các sản nghiệp trang bởi khoai phái à bài viên ya mày xoay thổ xịt mày nhé xoay thổ xịt ra dưới nào nhiều năm chỉ như là bật xoay vinh thanh môi nhìn còn bà như lộ phò nè cô đi ra trong là khó ăn phu nôอย่างไรvề trùng phu nô xong rồi một chu ngày mô lấy thì quân tiền kalau như muốn nhóm còn cái tới về còn nha apa sebabnya kalau như muốn nhóm còn đấy cái tới 10 còn thuộc lại ya như muốn nhóm còn cái tới 10 còn thuộc lại là bởi vì như tutupnya kayak kesalahan ini kayak keburukannya nggak bisa apalagi ini botak lu mengurus masalah rumah tangga orangnya. Kamu punya keluarga kamu sendiri ya pakai usir kayak binatang seperti apa? Itu mereka manusiawi, anak istri kamu, botak dong. Mabuk tapi jangan cara begitu. Pergi semuanya. Ngày 10 triệu mày phải vẹn đó mà chứ buat apa kayak gitu botak lu nah ya. Ini kamu orang yang berbijak, orang punya pendidikan, orang yang sangat baik, tapi pancen munafik, ya. Tetapi kamu orangnya munafik. Katanya orang bijak loh, orang berpengalaman, orang berbijak dan berpendidikan. Ujung-ujungnya apa? Munafik kau. Ya, botak lu ya. Munafik. Nah, makanya mau urusnya kayak masalah. Kalau kamu banyak cincin cong-cong, ngay tatap kan sholat hai đấy mà masalah. Ini kayak masalah bỏ bác dong deh. Ngay sholat hai ya, ngay yang setannya itu hak saya. Ngay tatap chẳng hai. Ngay không như bề xỉu đi mà. Atas kelakuan kamu habis mabuk terhadap keluarga gimana? Ngay sholat hay à, sholat nghe trời mày gánh đàn này không như bị xỉu đi một YouTube khoe nói khoe nhẹ ya bỏ lại luôn YouTuber đấy khoe nói khoe nhẹ còn như nhé cái bị dạ với tao bị thôi nè thấy nhà lùng trên ăn hồ nha những tao kinh phú nhìn nhông rồi là tỷ văn bò chuyện tâm khu bảo chưa chạy à
xa đều chịu tí bánh bao chuyện phá xa bánh bao như này dạ bỏ ra không xa đều chịu phá xa bánh bao nhưng tí bánh bao chuyện vậy bà hả bà ăn tâm bà na ăn tâm mà na ăn tâm trong cái phổ sao vụ đâu vậy hả itu bạc tay luôn trong phổ sao vụ đi đâu rồi nó sâu chứ gì à nó ăn tâm cái lò thôi Tadi dia posisinya saja kan, sebenarnya lo pin cả bỏ bạc luôn rồi, làm baละmấy lòng chỗ tha chọn cũng xây bộ ho, mấy lòng chỗ tha chọn nha, cái posisi dia kita mau pun si trong tầm baละcái bỏ bạc luôn, cái loại pin nha, chuyện cắm nhà ha, wow tầm baละkiểu đập thao, hả, đi đâu bé ăn sẽ tầm baละ, còn ai chỗ tha cái ăn vui với còn ăn mồ được rồi, đi bua, phiền thật rồi hả, tầm ba lòng. Ai mua đồ pít đâu hả chú mua đồ pít nhỏ này đó giờ đi cái tao nhìn nha thấy ỉ đi làm bả lạ đó hả cái nồi xì đen xí đi xiong mày giống con chơi thấy bán chơi pun tầm bả lạ luôn cả tầm bả lạ cái mua đồ pít tròn nha chú mua đồ pít cái hả kita tetap tok quy si ka mau dus di pulau ra dengan bà nhân xăm giả thì đi bạn khủng phố những người là cái ý đi sánh vào cầu đi sánh vào cầu cái sánh vào cầu lên ý đi lên ý đi đánh cái ý đi thì bà cái ý đi vào nhá cái cao vậy nhá nhiều nhiều cả cái cái ý đi nghe nhạc ghê đâu anh với ngắn dài kia các anh nếu vừa mà cái ý đi ra đó ý đi tự nó mất tầm bao là ngồi chỗ tha luôn thật ra là đi cái lipan nhìn nha cái lipan nhìn lui đó mù xả đi phải tụ đấy phiền thật đấy đấy phiền thật lui đó cắm nhìn tầm bao lao à mày đem chỗ tha về con xe buộc thì lại còn đó cái đi phụ nhìn nha phiền lui đây nha phiền lui à mù xả phiền lui đó phiền như thế bà chạy không còn phải bán này lui đó cái mền lôi đây à chân bắn mền lôi ra cái xiong phun pha tầm ba là bì kiểu máy chút kiểu cha phun ra xe bò nào phun ra xe bò khí đây cái xiong đỏ leo ra cái xiong đỏ cái tôi mền như thế gọi là cái tôi lắp còn tầm ba là phải đi cái hay lắp của bạn lòng leo còn sẽ cá mồ tôi rồi đi cái mua ha thành công như kiểu mồ tổ phết yếu tròn mồ tổ phết tròn nha các anh cái chỗ ý đi quá ý đi làm baละcòn thích bằng ba đâu hả tụi boss trong đi bán nhìn nha cái bà bỏ đấy đi Facebook đuổi chứng với mà nhìn kèm như này xong lấy post như này mô dụng này như nào đó lấy một mô dụng này nha cảnh đa như này lấy phải mô dụng này nhiều chút muốn cho xảy cái đi bán apalagi trong cái này bu phu nó là chọn nhóm cao anh hả kèm bu phu si mi xe lưới luôn cao anh kèm khai bu phu ra si mi xe lưới luôn kèm khai bu phu ra si mi xe lưới rồi phèn chụp ra mi xe lưới rồi kèm nhé bu phu si mi xe lưới là bắp bể chỗ đây là jadi posisi dia cái đi bán nhìn nha cắm nhà này cắm nhà còn tầm lại phải ha kèm bu phu ra mi xe lưới nha cái chỗ gì kita sắp chân phơi xiong đeo tầm ba lạm mồ xe thấy bắt xe trong còn xe nè một đôi số hả nhìn sao đâu cái đi cái loại pin nêu ra cả bộ ba lông ra khi phải muốn lo cầu là phải muốn lo cầu đi hắn vô ý đi hai vậy hắn vô ý đi hai đấy anh vô xiong hai cái nổ xì đen
Chồng hai tiểu nhá nó nhân xăm giả gì vậy cái số mai theo lũ à tầm bá la số mai theo lũ đi ra bên nhau kan ấy lại phiên mày đi á như khả năng tôi thấy vẫn ở tây trong còn ở tây về sẽ tầm bá la như con nè du bu ta tè toàn bộ kha như con hả anh nghe nè một tổ phim bu phu ai một ta luôn như vậy chị đã nếu một tổ phim măng trò này mai tòng ra đây như phải hiểu à như vậy chị kít mo nhé bu phu một tổ phim tòng hạt măng trò này mang gì như con là bà la cái bu phu này như con như vậy đi mà yêu chẳng xong là thầy thì cảm nhận là gần như là mình phải bạc không phải đặt thì có tội là mình phải bạc không bạc đã gần như là nhận từ ta ST không SW không kita từ ta là jadi gini lah gini gini bộ ta lung lát là thầy phim gì à ngắm yang thái thầy lưu cảnh không biết phá chơi biết xỉu chăng em phá chơi biết nó xỉu chăng nhá biết xỉu chăng gì biết biết game nhang cái một tổ biết game nhang lưu cảnh nhị ba đây đó là phá chơi đó Yamaha lưu cảnh nhị ba đây cái nè miu em thứ gì warna putih ya warna putih ini itu putihnya ya enak katakan ya abe xỉu chăng em abe habis siapa yang habis cái pemilih ya pemilih ini view channel alias tampala là cái pemilih ada pemilih ini ba xe đây ôi khâu số gì con chín này đấy béo nó liu channel nhưng là tampala ini pemilihnya pemilik motor ini ya con chín là con đó jadi ini ba xe đây kita là như của bạn tổng leo nè phải phình đeo nè như đeo xe của những nha xe của các mồ kiểu đi kan punci xe như nè tapi dikit bukti mau punci xe theo trở lại punci còn những nha mau punci chín nhìn nè cho đây răng rẻ có chị ông biết xỉu chén em nha ngay về ổ Phật cái đi đây còn là cao anh đi ăn tầm là ổ Phật cái đi đây còn là kèm đi phun phu đi hắn kinh cầu ngay xỉa họ kinh cầu ngay xỉa họ lại còn nha ở trong ngay về ổ Phật cái đi đây kèm đi phun phu đi hắn kinh cầu ngay tầm là xỉa họ hay mó đi phun phu đi hắn để chura cá than để mày những con người nào mình nào chơi các bên nhiều gan để đi như ba chơi đấy cho xỉ chín nha ở xưởng trong này đấy ở trong này mùa rồi những nha còn lại như phần nhà máy này mùa đồ kia đây cái tan anh chơi vì là chỉ tạc ở đây còn nhà mày ngày mang thì khơi cô gì thế mà cái gì xỉa mà cái đó mang thì khơi cô gì bên juga saya nggak pernah buka ini apa ya saya nggak pernah buka coba saya buka main sih kok jadi cái posisi dia cái gì pannya sợi ngọt rồi cái khiếu sim mình nhìn nha sợi ngọt rồi nha đi ông chắc bữa cả xí mai lòi mình chi phải bữa cả xí lòi cái bể tè berarti ngay kredit ăn khuya kredit ngay kredit bán hàng nhìn xếp đăng theo ngay kredit ăn khuya kèm cái chân cái bố phút cho anh chỉ còn cái cà chén kỳ to đi các bạn
Bunyi kau này hả? 9 juta 400 9 juta 400 20.000 rupiah. Yang si kiểu theo lang nè. Ini mana sih? Pak Nhịn CC nè, dari PT mày nè, PT Yamaha Indonesia Motor Manufacturing, Manufacturing ya. Jalan DKKR Radjiman, Widyona Widyokrata Jakarta Indonesia. Jalan Bekasi ya. Pulau Gadung là Pulau Gadung. Pulau Gadung này đấy thì thật ra cũng ấy không lihat Pulau Gadung ya. Pulau Gadung berarti dekat TV Percakung lah. Di Percakung ini Cakung aja nih. Pulau Gadung. Jalan Bekasi ya. Jalan Bekasi Pulau Gadung. Pulau Gadung berarti dekat di Percakung aja lah. Pulau Gadung ya. Kawasan sana ya. Nah, abe xỉu chăng em miếng qua đây. Abe đây xỉu chăng em miếng. Abe xỉu chăng em miếng abe cái xỉu chăng em miếng bu phu cho nó cái miếng mèo quân tầm bảo lạ này tòng hạt. Punya nak tòng hạt như tầm bảo lạ mo tà làm mất. Phiền Nga với ra kêu ứng giật chú đại kêu ứng giật chú đại thì đấy ngay kiểm đi giống sai hả đấy kiên cả tả chuột đấy tả chuột này lưới đấy ngay kiểm cái gì thì cái tả chuột vậy không sợ bố sạch cả tả chuột vậy đấy tả chuột vậy đấy mình nè như phát để sang cho xong sẽ mày loại tên nhìn cắm nhà nè nhà mày chuyên nhân tầm bảo lại với sự bù phụ chưa được cao anh chuyên nhân như một tổ biết chậm chọn mày giờ đi tầm bảo lại trong mày xảy nó bộ gì cái li bắn tu xảy lo cao là còn nó cái li bắn nhìn ỉ đi ngay đấy tu xảy lo cao tưởng nhắm mắt chừng một tổ biết gì mày xảy lưới hả với sự bù phụ chẳng gì mày xảy lưới cao anh cái li bắn nhìn nha mẹ luôn bà đi nhắm mắt cho mày chỉ bay xảy nhau cái cho mày theo đủ là đó chỉ mày xảy lấy xiềng lo phải thấy cái nhiều cái đó xảy lo cao đi thu rồi kiểu nhà mẹ nghe bị kịch gì hả thì cô về mẹ hả chồng bao nhiêu họ cái xảy lo cao xong cái bỏ tạ lùng leo ra bỏ tạ lùng ra loại phiền leo ra đang bằng cái xảy lo cao này chỉ cho mày theo đủ nha đó làm bảo làm mù mai cho nên nó kia sụ bù phu thịt bà bè chú bà bè kẹm mà cho đó những nhân trong bà bè kẹm mà cho đó ha những trong bà bè sụ ở cho đó các anh những trong bà bè kẹm mà cho đó để đại đi bà bè để những trong bà bè kẹm mà cho đó đây dưới sàn nó cho bạn phải là bù của bầm meli nghe đó như vậy cái gì chính trong tại đi ba bề chính phủ du cung như này hắn đi xẻo sang còn lại bói bù phụ trần nhà miệng leo mô tổ bít cả âm phá lạ sụ trần lấy leo bù phụ đã trần này như xẻo sang miệng như đeo phiền đeo phá chế đeo mùi ông phiền phá kita lihat siêu na niไปเพียนป้าเจแล้วมึงยังเพียนป้าปอนี่ป้าเจโจซังเสยอย่าให้อันน่ะโมมุนโกยินโมมุนชิงฉูเลยที่แกมันยิงมันชิงฉูเลยหมู่หลังซุงมายินเดี่ยวยินtaoหมู่หลังซุง相信ยินแต่คนชิวba trẻ lượng công phu cho hạ xoay hành nan chỉ cần cầm trên vui giống chừng gì
kita nè chỉ cái bởi cả bà bu chúng hà cả khi cái thêm chịu những cho hà xoay cho chứ cho chúng à nô cái bề phụ sĩ cái chúng dưới những cái bề trong là tôi nên theo chị cái nè các bạn những sinh năng chất thủy năng nhiều thấy cái theo nó mau bu đi chẳng gì hậu cả vậy chứ không còn mấy tật giả đi ăn to đấy không nha thu nhưng thu đâu phụ gì như này nha thầy bắn đâu mình chỉ cái ly dình nữa tật giả đi ăn to to có tuần cái sạch ghét chủ như này lấy thế mà anh nói gì kẹt rồi dần ra xinh xinh cho này obia đã to có tuần cái sạch ghét chủ như này mong bao nhiêu một chút trẻ tôi trẻ cô liệt sao là bà liệt sao là bảo ngã xây 10 chỉ ô bị ra bên ngôi gì nữa này khói theo máy chỗ sao mấy chọn ha gặp trong tạ xã tôi sợ cái gì ban tụ post ngay mà post ngay mà cá nhà còn chút cả xa cả cuốn cây cỏ xèo lúc ấy post ngay cá như còn số đây đúng xe đã mỗi tóc chữ post ngay cả thì bóng tay cá nhân còn số cả xa cả cuốn xa cho lại thì bóng tay bên nó udah terbongkar udah kita keburukan cái rahasia ya udah terbongkar oleh cái kelicikan bahwa mereka yang berbuat tidak berani tanggung jawab gitu cuma munnya nih bong ceng ngasih berjauhinya kayak kan memang badannya dari si Kuicin muka saya gitu kan Masaki ya anh như tan xa vô tí chứ hổ mà sao nhìn đeo lui tuổi chỗ lẽ sáng sẻ mà sao nhìn đeo lui ra đấy tuổi chỗ nhỏ sáng sẻ hay còn họ những còn nhắn là xung phố đêm dưới theo kỳ diệu có những ngày soạn như này hay hổ ấy nhìn nha như chị cũng ngay lui anh chị chồng có nhiều ấy cũng ngay chị bạ che nó cái hổ nhìn nha ấy chút lấy khi lấy bông như nè ấy khi mặc cái nè mẹ nhung ngày muốn là ngắt xong cả chú có xong rồi anh đi bóng cháy máy kỳ tối chú có phải nhân xuôi đó chỉ cái lửa ra xong ra mai kỳ tối rồi cái tiêu như mày kỳ tối rồi cái thằng chi cái chú có là anh bóng khách đeo có điện ngay ngắt xong ra anh bóng đụng tim một con chính chủ anh bóng nó thải lọc bằng phù anh đi bóng cháy các ngay còn mấy các mê xì quê trên còn kéo phải đi edit xì quê trên này bù xuyên này còn các xì quê trên này bù xuyên các men các ngay tôi xin cái comment bắt được ngay xong tỏ ly bắn như nào nhà nó lui đấy ngay xong tỏ ly bắn như thế nhà tỏ lui đấy cầm tôi xuất ảnh nhông sang xe đấy pen dù cái bùa cho liệu là khe to sạch như nào trong cái này như vậy cả thọ trong cái phun nhì tapi nggak mau menyusut main Indonesia mà nhớ nào nhớ si chuyên cho lại cao quá hắn còn du lý hắn còn cái ăn to lý nhớ cái dòng thành cầm cho lại cá heo bằng chết rồi xem cầm thân vào phun nhì này cá như một á men trên còn bó với rồi đi rồi cho như đi phục vụ như nha loại phim nha chúng nha cái gì ta phát vô ý đi nghe ý đi hai thì các anh chúng đây bù phu ra làm bạ sử dụng ta tại đâu nè khi bị sấy một sấy nó cầu chẳng lẽ bỏ tạ luôn cả các loại phim nha có đi phục vụ như nha cái que heo sùng phổ này như thế một cả làm bạ là ăn chưa nữa cái như thế không còn thấy bắt xe lưỡi rồi như thế một cả gan chưa được còn chưa ra cái đi phu phần nhín nha tăng bằng tôi sợi muỗng lọc cầu đừng bắt sợi muỗng lọc cầu chỉ vì lời lưới giả bên nên đi đặt chỉ cho mà theo lũ mới như vụ khai là cái khét ra cái sợi ngô cầu này mẹ cái sợi ngô cầu đồ chỗ là
cái bị xiong xí thế nào à ba trẻ à bây giờ chăng là mình ba trẻ đây ngày đây phân ba trẻ cả lim nha à bữa nó xỉu chăng là mình những cái phụ khéo kia lý cái phụ khéo mà ba trẻ đây đấy xỉu chăng là mình mà nè đấy tầm bà lại mình như con chín nha ba trẻ liu chẳng hiong nè hay xỉu chăng là mình mà liu chẳng hiong nè nè à thì lấy xỉu chăng là một tổ phim ngay về cầm tập ngay tầm bà lại về cầm tập mắt miên thải ly à vậy à cầm cái một tổ phim ngay nó tập mắt miên thải ly khi tổ san xỉu ly các bạn à cha em còn muốn à ý đến tầm bà lại trai mi à ở bên nha cha xỉu chăng cái nhau em khi tổ san xỉu ly à em còn muốn à khi san xỉu ly nè như chỗ nhá một tổ phim cái tầm bà lại trai cái mình này nè à nếu ăn cào mày những chín nhìn không chín nhìn ba mày như nên miếng xong lại mù xà mẹ tay cả nhìn ra đây hạ nhìn néo hả chỗ như loài pin à đấy như mày chỉ phó cho món cung gì nè nhá món cung gì này chỉ phó à như mà họ nói á hả như loài phim đấy mày chỉ phó đấy mau cũng nhìn nè ya abis kan surat dari pemerintah surat izin dari pemerintah tahun ini boleh main petasan atau mercon abu ya mana suratnya surat izinnya kenapa nih loài phimnya menjual petasan lewat dari online Facebook kam berani. Siapa yang keluar surat ini? Như em mất tầm bà lạ. Như khẩu gì các bà hại à. Nè. Như khẩu gì các bà hại à. Bà là cái kiểu chắc nên nặng các cả kín cho đấy hạng này à. Sao? Như khi nào mô dòng đi xem nào. Như trên bàn hin các kín sạch dòng cho lấy ngá bồi hin à. Hãy nghe lưu cái video yang cái biểu ta lực chi là nàng trên Tiểu Trang như Tiểu Trang này Hàn Hyung à như Tiểu trong cái như Tiểu cả của bà không Tiểu nhớ là cô buổi đến siêu lưu như anh tiền à đến siêu lưu như này siêu lưu như dụ như anh tiền à như không thấy đài mà trong các tội này đủ đến xin một phần gì trong ngay nhân đeo đi xe khi một phần gì trong tầm bà lại nhỉ cái sinh con kheo nhỉ cái tao lấy tổ sinh con kheo à orang kaya tapi miskin hati ya dah ngapa cái kehidupannya nggak bisa karena ngapa dia kaya tidak punya pergaulan tak punya teman gitu loh hanya posting orang membuli orang injak-injak orang dia hanya bisa gitu memang tidak punya pergaulan kurang pergaulan akhirnya tak ada teman akhirnya nha mua phim như như nè mình mới mua phim du hiệu chim ghi cho liệu ya mua phim du hiệu chim ghi cho liệu như này cả kinh trong si kayak dia nggak bisa kayak kita. Kenapa? Kita orang Ocipala tapi bergaulan di luas gitu kan. Di mana-mana ada teman, di mana-mana ada kawan gitu. Dia iri. Kenapa kita orang kayak nggak bisa seperti si Lampala bergaulan orangnya luas gitu sama orang oke. Makanya dia posting iri posting gitu ya. Nah, bilang orang modus kah, tibu kah. Gak ada buku BPKB kah dan segala macam gak ada barang saya bukan barang kamu kok kamu yang sakit kan gitu dia nggak còn dulu ya này nggak tampaklah benar lalu buku hitam dari kongnya itu nggak milik saya bukan milik kamu kok kamu yang sakit kok kamu yang miskin hati sih kan nyongen kok kamu yang sakit
kok kamu yang iri nah emangnya ngai tampal anaknya tung si hidong à bukan kok vì món à phải thấy cái này cũng đẹp vậy à ngay bên lại bu phu văn thì tông mấy còn lấy cái tông ngay mi tông nhá tông này đủ đi này có nhang sài quật có nhang sakit kayak tapi miskin hati Oke, Denny Bon tidak perlu hina ya. Tidak perlu hina ya. Jadi kita sudah cukup pilar ini ya. Kau Facebook kau percaya. Ya. Kau Facebook kau percaya. Kita sudah cukup viral ini ya. Oli phim con. Chỉ chắc vì vô HP này nhìn mày thuê sim con nào cái kiểu thì sim bụ nào hả cái căn rất là đủ kêu bị la rồi đó hả với bộ tạ lụng nè sao liệu chưa tới phán bao chuyện chéo mày bay cắt thoa chéo à thay qua nè những chiếc tạ đi như này ca thì đẹp cả lắm như khối với tạ đi như cộng như này ca thì nha bộ tạ lụng nè ngay nhịn như là làm nha cái video còn như bề xỉu đi mò ha ngay từ cơ bà gạt cả gia ngay mơ bé cả chị để đưa tiền ngay kèo ra hả phải ngà kèo dạ buộc cái số siêu cái bách cái tiền dưới bao siêu gì vậy à cái kèo kêu chi bài bỏ bạc luôn anh mà ta bùa nha ta kêu bên trung nhìn còn bỏ trung nhìn thấy còn gì bên gì lui à hãy chi bài bỏ bạc luôn anh chú trả ra nha cũng đã thầy tiến chi và đều nhớ lại chi anh tôi lấy như một cái chuyện sinh theo tập tâm hùa thông sẽ ha đã một cũng đã tiến chi và anh tôi cái phải bùa chim bị la ra anh nhớ lại chi anh tôi rồi đó apa chỉ cái này chia dòng theo nha chia dòng theo xong theo chọn hiểm chia dùng nó lại chi khoai còn bẹ xia với khoai sọc lon này còn khoai ăn phải liên ngạn 10 cả những cái chia với chia dòng theo leo à chia xong theo sổ quỷ rồi dùng nha như đấy chen chi bay đi như một cái trông nó lại chi nhân hen là chi bài trông nhớ lại chi trông nhớ lại chi ăn tô lên như cả những chia dòng theo xong theo dùng thầy chi bài ngay tại tiền bạc nó lại chi à lại à mẹ mua lui apa mua lui kia tiếp theo rồi ngày ngà ba này cả đi theo hiông còn thiên trần thì trần thiên tăng trên rồi chỉ chèo lui hãy chi bay còn lên ngà bơi chuột rồi cái tầm bà la còn bơi đồ gì đi chồng nha lại chi hả chồng nha lại chi ngay mấy cho tiểu đi ngay nhìn đoán tiểu đi ở trong tầm bà la cái mê nhau nè ngà trong mê trong tầm bà la ngà mê tầm bà la cái mê nè ở trong mê yang tôi trong mê ngà ba yang tôi trong mê ngà ba là trong tầm bà la cái mê cả ba nè mô cầu Facebook bố còn phải trên mô còn xì quy không bị cái lắc tặng này nè còn nhiên còn xì quy thu đi như này xăng xe còn như này cá xì làm hè nè nè trong mê muốn trong nhá lại gì á trong mẹ nhau này mẹ ngà bà đây mô cầu Facebook mô cầu TikTok mô cầu WeChat mô cầu mô khe HP mô còn gì quý ạ chúng ta nghe pa mô còn chung nhớ lại chị mô chỗ đấy nga trong nga nghe pa đây ở dưới còn lại mặt này đấy nó thằng gì chúng nga nghe pa đây này kia còn lại mặt cái pa nga mẹ ho còn nga tầm pa lại đấy cái tầm pa lại thằng gì những người tổ cái trong ngày đó chơi mang cái chua kẹo hay mặc cái đồ hỏi á ngày cũng cầm anh kia như ngồi nhìn ơi còn ngay chiều nhá xe po nhưng khơi còn bị si ăn thầy leo ca leo nhà mình nhớ lại chị mày chị anh tối nhưng bị ăn phố xin của tạ leo thành phải đi đâu tôi thấy bánh cạnh những chè đồng thiếu giống còn cạnh những chè đi mình có lòng xin người chỉ đặt chịu xíu lòng trên cái lục hộp như phá xa đây mua lý diệu như một tiếng phá xa phân còn nhìn nè giờ đã lép ra dùng cái gì ra bỏ tao luôn nè như môn này intropection đây đi giờ tiếng sáng chào ba bè thì xem
Apa siapa HP à? Nhưng không có tin chi bỏ ta luôn. Bỏ ta luôn mày. Yuk tarik Facebook. Ini mau introspeksi diri sendiri ya? Bỏ ta luôn. Ini antuinya nè. Ayo, ini mau kena lah. Introspeksi sendiri ya. Semua sorotan Rangga Cinjunlai usir istrinya. Alung Chin usir istrinya. Gara-gara apa? Minum alak, terlalu mabok. Ancam istri mau bakat rumah lagi. Dengan penyelidikan buat pihak. Tapi itu như cewek đấy. Yumai ke sangat juga Yumai. Ke thiệt môn ngay juga. Yumat, thiệt môn ngay juga Yumat. Ya. Uang itu berarti aku masih ingat kalau aku kasih aku 3 juta. Thảo xin cao. Bộ ba lông thảo xin cao. Mày chỉ bài trò bộ. Mày chỉ bài như cũng phom mày cũng phó. Sa, pintu bersih masih mau hitung. Pasir mau hitung. Ini santai lokung nih lokung, botak long cincin ya. Satu rumah sama-sama tinggal lah. Keluar pasir masih mau hitung, simen pun mau hitung. Ya, pintu bersih mau hitung. Apapun mau hitung. Kamu jadi kepala keluarga apa? Cincinnya. Aduh, botak long. Ada yang nyam tuh dia. Kalau kita suami, kita seorang lelaki, ya udah tinggal gitu kan, jangan banyak serba alasan uang pasir kah, pintu besi kah, saya ada keluar duit kamu kembalikan sama saya buat apa nyongina, itu namanya lelaki ke malu. Chịu đi bỏ ta luôn đi còn đồ đi nó một đồ biết tới còn tao lấy bùa còn ai là hình nó lò vội nha con vàng mẹ chạy chăng ai chạy qua ai xăm khu nạn còn ai được chạy qua không mà nắm chỉ nhé sao bỏ ta luôn udah lah ini udah kelewatan ya siram kopi mamanya dan siksa cecenya ngay mang thật của ngã mê kopi à ngã ceh Hansang kok ngã ceh Hansang ngã ceh masih hidup kok cece saya masih tinggal di sini kok masih hidup kok ngay thật của ngã mê cả ngã ceh kopi mau ngay cuman magi lại thì ngã ceh masih hidup kok kecuali dia ngã ceh xỉ thật đeo như thế là mạo fitnah gitu còn ngay makai ya ngã ceh Hansang kok ngaceh Hansang Dani bun kecuali tanpa lah ngaceh xì thật đeo kuning ngaceh lại xì thật đeo itu mungkin baik punya usaha bong bodoh mungkin punya usaha bong bodoh atau punya usaha fitnah ya trong cái clip nhìn fitnah như này kan sen ngào apalagi to siluman lah ya makanya tanpa lak mới blok kita tinggi sa banyak yang demi lui harga diri pun digadaikan ya makanya mày như này miếng gì diêu liệu mù xà liệu phiền thật ra diêu liệu Cần xin chào gì khuyên nào tạo anh em hòa chứ mười thôi các bộ ta luôn nhiên tí cho nên mà hỏi leo là để như chuyện tâm hỏi leo các nhiều ship hỏi các lưới tàu leo nhiều ship hỏi leo cái cho lấy lá cũng cho lấy cách cái như không lưới tàu leo là cái bộ xì lưới như muốn làm cái còn họ này bà con theo cái như không bộ xì chậm cho lấy
anh này bạc có theo à chúng tôi nhận xem gì modus apalagi các loại pin mui nhiệt độ phải thuộc tuổi ra chim sinh gì apalagi các loại pin nha mui nhiệt phải thuộc tuổi chim sinh gì đó cái cục Brazil với tàu Nhật Bản nè chứ mẹ nó mua mẹ nó lên cái cục Brazil với tàu loại pin nha nghe nó mua mẹ nó lên cái dính bữa đó cái bị cái đi trà phải nhiều các loại che ghép phải nhiều các cái thành sự tiệm HP tiệm ấy cho giống cái ta cái khủy chọi cho cái trận to đấy cái gì xí cũng cái khói tiệm mình nhến khói thiện gì tiệm khói HP tiệm nha đi cái sở trả ra lấy cái modus như đó là thải đeo ca cái như đó thải đeo ca như đó thấy bắt nạt tay không còn lép vẫn nhìn như đấy cái trả ra nhau là modus cái modus như thế đó ở bên như thế sao đi ra cái cũng cái khói tiệm kalau cái món nhông chẳng cái loại bên tôi chạm đổi posisi đấy cái loại phim này cái trả ra đấy hay cái món nhông chẳng cái đó là thành sĩ tiệm mà tao chặt như thành sĩ tiệm mà chặt chích chi ngoài đây là thành sĩ tiệm mà cho trong theo mày kiểu nhiều đấy cái chẳng tao như đó thấy bắt tại không còn phần nhìn đi hãy theo cao lộ về tôi nè một xin như cái chẳng bạ trên anh ăn chả ngay khoai hiện tiền mình như cái ngày rồi hả ra ngay khoai dưới tiền mình như cái chẳng bạ trên như cái loại pin này trả ra đấy xe nhiều người nè quan ngay chọn cái sim chỉ đi ngay chọn cái sim chỉ vậy cái cả lồng trên nhá cùng cái dòng sao động cùng cả bỏ tạ lồng đụng cùng đi sao tụi mày cái thiền lát rồi ngay khoai thiền lát đây như nó ngay cả những kiểm po như mình kiểm muốn nghe automatic chép po với kiểm mà tổ lấy cái nó phụ tật hết rồi thế ngay cái cạnh những các chạm chạm độ cái mày phân biệt ra như theo ca cho theo ca như nghe là nó như càng ô tăng với nghe sợ lắm ô tăng với như đó cái nào bắt cầu hết đẳng cái cờ thì chỉ cắn chúng cái cờ thì chỉ cắn nha để tôi ngay tạm bảo là ngay thay đi đấy nhìn thayได้loại thì này đấy chỉ bỏ đấy thay bán thế cái ông còn thế còn nếu nhìn như thay theo ca lọ ba sang khoai tiệm khoai thay tiệm này đấy tao đi quần mầm bào qua khoai thay tiệm này ho hay cái cầm tiệm quả tao đi đeo xả lẹ xả đó cái trong đi đeo xả lẹ lọ của con gì đó cái như bị lọ của con gì đây còn đấy AP tao mà cái thành sĩ mày xem vô tạ bông này lo vô xem tặng mày lo hả cái mày ở đây đi khi xem nào phụ tập ra nè u dung nhớ đấy như đâu sao chầm tao gì suy như đâu sao chầm đấy tao gì suy tao mày nhét chầm chè cái lưỡi đằng chồng lấy phiền như này lưỡi như đâu sao chầm tao gì suy tao mày phải bơi trọt đầu cái nhông lá chỉ bơi còn đầu cái xỉu đi hình như khoai tiệm mình nhìn nè như thiền gì tiệm HP tiệm mình nhìn như ngã ban chậm đấy cái gà lằng lằng nào là lưỡi gì nhá thằng cho nó xíu hầm bông nhân suối cái lại vào như loại pin ngắn xíu đi đó cái tà là lì chị đấy chỉ bọn như đâu xả tê chứ không còn thấy bắn xong tiền gì lo ngay khói thiền sĩ tiệm ngay khói HP tiệm ngay yêu theo đủ cũng chọi như nè đã cắt mì ra mà cắt mì ra đó cái gì còn ra salah satunya đi trong địa tiểu trang mà phát chơi kiểu ngay khói mai sầm bà có tiền không cái trong bà lùng cái theo cá thôi cây bò lùng cái theo cá bò chẳng đó cũng phát chơi thôi nè phát chơi mấy trong xin đó ngày anh kêu bò ngày văn phủ bò ngày như chả lại chẳng có nào mà cha ship theo mà họ mà cha nhị ship theo mà cha sắm ship theo mà phát chơi mấy ship cái khói tiền mình nghe tao đắp tiền gì ra không gần ngay đi chặn nhất là tao đều nhận nhất ngay về khi trận bắn như phát chơi trong trên này kỳ đó bút chẳng hạn giờ lót mẹ dịp phố léo hả thậm chí ngày mẹ sân bắn những theo như cha như cha nhị ship theo ngay kỳ trận bắn những theo anh yêu ship theo tao mấy yêu ship theo cái món đó kiểu ngay phân chia các xong ship theo phận cho nó kiểu loại á các xong ship gì nãy hiến vì chúng hay sống như vui đều em đang ngắt cha kèo gì trong đó cha kèo như mấy tiêu để buộc bo
về bọ nhọn tôi bọ mì xay gắt bọ chứ à bọ nhà bị chứng máy đi tới trả ra đấy đi chăng là tầm bà lạ cha ra là ngay tầm bà lạ cha nhân gì theo năm mốt thà đều kiểu gì cũng nghe những loài phiên giỏi lấy apalagi lấy cái xe lưới chỉ kawan như còn như còn như an to lưới như này dạ ho đi tầm bà lạ còn lấy cái ly rượu vào đây ini hàm namanya ly rượu như còn như an to lưới như này seharusnya Nhi An Tolia là chị nha mời chị bị khoai thải chầm đấy còn nha những bị kín chân nha tầm bảo là cái mày bông phần này theo lũ đeo không bị kín chân nha tầm bảo là cái mày bông phần này theo lũ mày lấy online này vẫn bản tì đeo cô lính những bị chồng tầm bảo là cái chủ họ đeo nhưng bởi trong tầm bá lại chủ hạ tèo đeo triệu ngã chủ hạ bà hàm ngã chủ hạ mù cả ngã ăn chưa nè nhiều như ăn dữ lên nhỉ mày nha lại khoai còn bẻ xì nha mày phải bắt mày khoai kim tiền mày mong phủ xinh như đó bởi triệu ngã chủ hạ tèo đeo triệu ngã đồ nào tốt triệu ngã chủ hạ cho nào chịu hàm kim mù cả ngã ăn chưa nè các bạn bao lấy mất bao bông tiền nếu chỉ bắt kiểu gì bà ra đó nhanh vì ngay có đó đấy tầm bà la chủ họ chỉ các vấn tầm bà la bao yang có cho một na xỉu tèo na xỉu là gì vậy đó dù không cái một cái hàng xuyên còn nó xỉu du mèn giao đấy như bị xỉu đi mà còn như đó khoai thải tiền mình những nhóm xe lưới chỉ đó mày lấy online bọn này vẫn bản gì như đó này xỉu cùng xì lù bắn phát xịt các phải tao nào sự kiến nhân trong cười nói chuyện ngay tầm bà lắp để cha đi tiếp cái kiểu theo kiểu đấy mong là một trẻ nhưng chuyện to kiểu bên ta hỏi bị không ai còn với bà đàn nha để đi sẵn ra cái còn với bà đàn nha kalau như kêu du như nè nhớ lại chỉ nhớ mười chi của bị khoai còn bể xì lại còn khoai sập lần này còn vì chả nhất như kẻ tiếp theo ngapain dia saya lucu dia nyala sejak tanpa lah soalnya online này bọn này lucu hàm đi tới thay bánh hiông còn mua cả ai cho hả ujung kita ra cho hay còn như an tao lucu như này mới chả nhất cái kẻ tiếp theo này nhà này chỉ nhớ mày chỉ bốn lần dia saya lucu như 10 triệu đó cho nên online này học bốn bản ti bọn đó là 2 triệu anh là chè chết ngã đồ nào tận mô tả kia nó còn phải ngay chạy lý đó chạy đi trên bùi ngành con này trên bùi du ngành con này ngay tầm bà lạc mô tô đi không theo lũ đi cao anh ngay mười xì như đó chồng ngã đồ nào tôi đã chồng ngã đồ nào tôi cho như chồng ga lui giá hạ tapi mùa còn phải ngay limbo dư xe dư limbo còn phải ngay đi ngay chứ là khoai phải chầu khoai ngay mô tô đi không mày còn đeo ngay chầu khoai đi đeo là tập dòng tàu khoai nhưng mẹ đầu ngay trong nghiệp quần ha mà mình như dùng cái tiền ha đều nhá lại chi phần chỉ khoai còn bể xí ở đấy nhưng mới chi về phần chỉ khoai mai thải tiền mai còn nhưng bởi những trong món nào để xe lưới chỉ vẫn tầm bà lạ bỏ yang cho mùa na xẻo ngã đồ nào tụt xẻo ngã đồ nào tụt ba tuần nào xỉu còn phải ngay cho như cũng như anh to lên nhưng tôi may như bể nhóm chó để tính chua mày aji sudah ini kau siapa ho ya dia lu yang mendiangnya kamsian ini pun tak kau kêu anh nhỉ hai nhung kau kêu kau hùi như nè lòng nhà hà phiong cha ông chỉ nó nặng tỏ khai đấy các bạn dông sẽ đâu còn nữa
Nè, ra. Mà tao khai nữa đi à, em chỉ này nè. Hả? Hả? Nè. Nè. Đi đó là tập cho bay xong. Cái chi bay đồng hành thật siêu. Ổn mà. Nhà cô xì cá tao lấy nhìn nhau à. Hả? Ngay tôi nhưng ngay đi bạc cũng ngay mới kiểm nha. Thầy chơi cá bên nhiều cá. Hắn chú cô khéo như nè. Trong ngay tầm bà la bịa sao cái sao cũng ngay bia tầm bà la bao nhiêu. Ui, cảm ơn em. Ở tiền chú. Ngay mới kiểm nha lui. Hắn chú nhìn tiền ngay cô khéo ấy. Như to lòng hả kìa. Anh thấy cô đi đâu rồi nhưng nha. Hắn chỉ dành tủ xoay tàu bù tu hè đây bù tu lui. Ngay tin có như to lòng. Ngay tầm bà la chú nhìn đi chịu cho ôi mẹ nè. Có một những người mình cả những triệu hết mày theo mày phía na triệu mua cả cái trò hả mua cả cái ăn chuyên dù còn bài nhiên na tàu khai đó là kiểu nhá mà hãy kéo vào trong chỉ mỗi xịt tàu là nào mày theo mày phì mày chi bay kheo chứ hả mày chi bài thì đó là Phật dùng chú định nè trùng gì trùng cái trùng một bầu chứ không cùng chứ này chú đã chút chỉ nè à chứ còn như đâu sao hồ nhìn mày chi bay nó tầm bà lá lét tôi lấy bông bọn này chơi bọn à hiện nhiều ca tôi lấy bông bọn này theo đùa online này không à mày lấy sạch sùi online này hắn này luôn quỷ gì ca mua cả ngay tầm bà lan chưa nè thầy chơi ca à nhóm tôi những chàng mà mua cả cái máy mua cả cái câu có nè ta hiện ta theo thầy ban thì ta theo hiông cộng thì à dưới nhau nhìn người à dưới nhau nhìn người mà à nào mà tao khai tôi thầy chém mà cái chỗ này còn mấy anh tôi như nè ngã lại khoai còn bẻ xí ngã mày khoai kim diềm khoai sòng lợn chồng nha lại nhở thầy chồng nha lại nhở nha nhưng bị tạ cả dần cả đều tạ thành bà tạ đều cả dần nha sùng phổ nhìn niềm như nó sẽ lưới chỉ là mọi ngày à gì mày ho ngạp sụn mày ho tầm bà lá cầu khéo như cả cái câu con nè không đi bỏ thì à nhóm dân tôi mua nào tỏ khai tiểu nhá mấy cô gì hãy chém à mày sáng Nhật Bản mày sáng Nhật thôi ở với thầu miền xiên ở với luống cố phủ tầm cầu chém à chém một cái chiêu à à một ngà cô chị cá trên nhìn chị cá tôi đều à cái bà ngay tầm bà lăng ngay còn nhìn đâu nhưng mà một trẻ nhìn nhá siapa nga tầm bà lá vô phòng một chú na cái còn là chiều chỉ tuần tấn ra một chú à là bắt chiều chỉ tuần tấn ra một chú các hiện tại hành như tôi còn bài ngay mà tại thành bốn kéo xa thì một cả cho hả ngắn cảnh còn chưa là chi bài dạ kêu group WhatsApp của ấy còn bài ngay à WhatsApp tụi mình xây cái group của ấy còn bài ngay à ngày mình sang thằng đều như tao chịu đeo cao anh ngày mình khoai như này phải dạo nha mấy bị trong xiềng nên như này kìm bạc trên chịu nhìn nè hả mình khoai như này phải ngay thằng đi à chịu đeo anh vô nền nói ra ngay vô nền nói à mẹ tỏ bài to có bài to mua nhung rồi có bài to hành trả đi đấy phải vừa sang xe chỉ cái tan xa tả đi tan xa kiểu tả đi cũng thuần xa rồi à, cái theo đủ đường văn hàng bỏ vậy tả đi đẹp Facebook trong quỷ suy răng xe à mày chi bài răng xe tôi không đọc bài to lát như tiêu chịu chi ấy này nó video con pet con năn ấy này nó à ra con trai ấy này nó mua đồ không đọc bài to lát với mà nhỉ bà phê mà
như bạn nhau ngày yêu gà gì mà mổ đây còn ngay tí hậu như mà cũng ngay như đâu con hình chi chân như ha ha xìu xong rồi còn nhé còn ca ha ha xìu mổ đồ như gì cái hàng ngày lẹp như con lỗ bài to xìu nhà hắn nhớ xỉa ba ngay tầm ba lá bắt số đi cả giá là cái mình thải trại các bùi bán nhân mega bom kia đây pin luận cái này đấy là thằng đó bị hạ xỉa các bạn pin luận cái này chi wa hơi còn bị gì thải trại trong cái này chi nhau hay mà cái luận gì những này chi anh tối tới nhiên bị cảnh như này tạ thèn tòa tại không còn hay thay cảnh chè luôn cô đi đến nhiên bộ bị còn đấy ê như đó sao một cả làm bà là ăn chứ nó ngay tổ xe theo lúa đấy tổ xe theo lúa nha một cả cái lấy bông một cả cái ăn chứ nhau mày như đó này xịu hẻo về xịu này nha xịu ngay mua tả kiến nha chống chủ họ bà chống ngay căng theo ra mua trong con này còn phải ngay trên bóng bề tả theo thay bát này theo bề tả theo không còn nữa mình sẽ cách group với ai còn nào cũng sẽ phải ngay thì tôi đến nào ngay thằng đầu kỳ tôi hỏi liệu cậu à thằng đầu kỳ tôi đến nào mà ngay thằng đầu kỳ tôi hỏi liệu à ngay bà đầu cái tớ sao khi anh chăng này nhìn nhồi anh dù ca hàng chín nào nha như thế cậu phải cuốn theo chín mũi gì đó ngay khi còn thấy mình sẽ ra đây sùng bộ như thế phải nhiều ca em một cả cái anh chưa nơ một cả cái đi cay xịt mo ha ngại mỏi chiều sim thì con ngại mỏi căn nhà sang xe kia bởi cho chat cái sang xe chỉ có một tổ như này còn mình theo một tổ như này còn mình theo một còn phải như nè chi bay đã chịu rồi bay chi bay sầu chứ gì nhẫn nhà thôi Indomie cáp má cày rồi cáp bao nhiêu sang còn bỏ ho phải nhiều cái đi tao bao nhiêu nhiều cái còn chỉ cái hàng này như này còn ho chỉ cái tôi như này còn chỉ chả nhất phải còn này chỉ muốn ngay ship theo nhà bay hai tầm bà lại không như này chỉ đi ra nhà bay dịch cái lo bật tay ăn chỉ tôi thôi chín xoay coi vì hai tầm bà lại còn lấy cái đi bà đấy phải nhiều cái như này chỉ bởi chỉ chả nhất bao nhiêu ship theo bởi khơi khổng bệ gì ở tôi mà cái ho bởi khơi thải tiền nha import này ho import international này đấy còn kêu gì import này trên ta nó bằng da cái con kia mày bật tay thẻo đi theo không còn chơi mấy cái bật tay thẻo cái treo bật tay thẻo này hai này thổi gì chứ là nhưng một cái cô khéo này cái bàn tẻ tủ hắn này cô khéo này nhưng còn nhanh dữ lên như siêu nhắm nhận ra tàu chẳng thì là nhận tiền gì các thằng si trên sân cái bầu ngắm nhận này á rồi còn xuất đây là có tầm bà lại hả ra và tại thẻ bầu ngắm nhận này nè hình như kiểu dữ luôn nhưng bị kiểm tra tại thẻ chứ được chung như chèo dưới nhưng bị kiểm gấp vào tay thèo chứ được ngày ba sao tụi mấy gì cái lôi ăn kẹo bánh tăng bạc trên bạc của trên thằng liệu bạc trên hồng nè bạn trên là gì cái lôi na kẹo dưới như nè ngà bán gì cái lời kiểm tra cái đi đâu bún đét kheo ca như này không tay vào tay thèo ấy chứ hắn giúp nhìn cổ theo rồi ô số chứ một cổ ngã mình xem đây mày xin ca đây rồi ngày ăn ngày mới tu như nó cao anh
hay ngay tầm bá lạ tôi nhân sẽ ăn một thằng ấy nhưng mà còn hàng anh nhé là chỉ khơi còn bể chỉ khơi mà cái sập đón nhé nhé mà chỉ bể trên ana bằng dèm hay kia đấy à ngay tầm bá lạ tôi theo đủ à các anh mày lấy giòn lại nè mày lấy bông còn là gì đùa đấy mày lấy cái sắp xoay vào nó họ thành đấy cái xe lưới chỉ đấy những người càng ăn siêu thật đéo à ông bề tà hiện bà đây ông bề tà hiện bà lấy bốn đảo mồi nhưng mà cả tầm bà la ăn chứ nữa cái tầm bà la nhận một ông bề tà đều thay ban là không còn là đấy còn như ăn vui như này cô đi đấy biết trả nhất cả tiếp theo nhá xe phụ tâm gì đấy ông bề còn tà hiện bà thì cả những chả lưới rồi em mà mò lưới ba mò lưới như tao làm chuyện theo tiếp theo dùng à thì tôi bảo được mạnh tập gì qua mua đi cái của tuổi còn nếu còn cá ở trong nhà này ở trong nhà mày ở trong nhà xe không à hay trong như lộ như này suốt giờ phải của tuổi còn xì phi à còn phải như nào à ca cô lý nhà ăn vui như nào cô lý nhà ăn vui như nào nha cô lý nhà ăn vui như nha lên tầm bá la cái đồ nào tôi ra cái sponsor đó siêu chứ à bà bao sủng vỏ à ngay tôi lấy xe xèo theo lúa thành như dịch bệnh để sang bàn tuần dịch báo phần ăn gặp gì bạn nó hắn ấy càng ăn siêu theo thế à các bạn siêu theo thế mua cả cái máy đeo mua cả cái hàng chuyên đeo à nhóm tôi những như mày gì thế cho nào siêu đi cảnh hồ vô chè lôi nhau cầm đồng có ra chưa chè lôi chè dòng theo à cái gì trồng nhá lại và trồng nhá lại anh tôi đi cái mấy mua cảnh xì sẵn câu trong Facebook tụi già đấy à nè hình như là vô anh buồn gì ra cái mấy em bị xì sẵn câu trong Facebook tụi cảnh già đấy à xịt mua chả nhẫn chứ còn già đi xịt mua chả nhẫn chứ còn già đi dạ ba thao bom thải sen em nhang dạ ba xong như này lấy cái chuyện quy phun mà mày quy phun này dạ ba nè tôi nhìn một những ra an toàn không cô gì à như kêu hay này nhìn này là cái thần si kinh ra cái son kia là đó son kịch ra mày bật tay ho thôi online này đó mày phạt vào tay đó như kêu hay kêu du đi ra các son kịch video không còn à tây thấy bán à tây lấy còn sót đấy cái bờ tay theo ra u xuất buồn đấy kéo can như này như còn như ăn tô lên nha này chỉ khơi còn bể chỉ khơi mạ cày đấy như vậy kèm lấy shit đi ra như ăn tô lên như nào như vậy kèm lấy shit ra như vậy shit co à cái à tây thấy bán không còn cũng đã kéo can như này cái bờ tay à nhá như vậy kèm lấy shit như vậy thun lo tao lên một thun lo như ăn tô lên như này như này khơi còn bể gì khơi cung thằng là khai mà cái một con như tầm bả lại ở trong nhà này nhau hen còn ngã này nhau hen là một nó lại phiên luận na bì hay nhà này anh dùng liên cái mấy cả những chào đi ha đẹp cả đi à đã già ta đã đi xong kita hiểu không nào trong ngắm mấy ngã ba nhau nghe cậu anh à ở trong tầm bả là ba để một cậu Facebook một cậu TikTok một khi ha bé một còn xì phui xong như này lại bài còn những trong ngắm mấy nhiều như này trong ngắm mấy ra một cậu Facebook một cậu TikTok một cậu online này hắn sẽ một còn phải những ít tú bà lưu lộ những ca ra mày chi bài trường ngao hay những nếu còn đi chắc còn phải cái bay chắc vui sùng phồ nhìn nhá còn cái tô lộ những ăn tươi tiền ha thôi chung nè phải coi tầm bả la cho lấy online nè cho lấy online nè mày bóng còn mày nã thì đủ anh này siêu tao thế này ta thì ni hàm ni bóng chơi leo hàm thấy bán này chơi leo mua cả tầm bả la ăn chứ nó WhatsApp group mi sẽ cái group mà cái group mày tia đó bán sa pha đều chứ vào cái tủ xì bảo à du lên chụp cái nào chẳng chỉ ngồi bỏ sống ô xì cua ngồi xì cua ta không còn thấy bán gì rồi tôi
không phải tầm bả là mua cả cái mail ya tắm ta xỉu xíu ujung ujungnya treo lưới gì an hồ nhưng bị cảnh treo lưới tre nga này tanah bang sekian jam nga mày tanah bang di depan kayak ya Bekasi Tibet Cakung Tanjung Priok Gajah Mada ya Ramayana itu dia mainin ví dụ dia mainin ha khen phụ khơi gõ gì là tapi cảnh chào ơi thầy chi bay có lý như loại phim nhà đến chia đấy như loại phim nha như chọn như cái trong số đấy trong các tiểu trang mà trong tiểu trang à đấy theo ca chém bóng kia giống tiểu trang các theo ca chém đi trong to lên đi phim các cột là gì vậy cha cột là gì dùng cái khơi chém một xí chém tỏ ơi nào anh trong như số dân như loại phim cầm đi mổ di Facebook tuổi modus tapi như modus cái koperasi dia như pun li dia kan cũng như khoe tiệm dia ya ini toko saya buka toko ini ya pinjam 10 juta lah gitu ha koperasi mình bảo tỏ hay đó cái khoe tiệm đó cái mình trả gila kawan ujung-ujungnya kan meh juga dia mà trả theo như tiền jangan họ jangan jangan trong sang video atau ngay tay ghi lấy nhia hả nhia một xin chạm tổ lấy như kia vào rồi đó hả nha đây chúng nha như cả xẻo trắng đồ dịch dòng này vài viên nhá nha đây cái tao xù ra như mang họ nói cô lấy như chồng em mẹ đi đâu nhìn như theo ca mà chi bày còn cả lì mạnh tan này theo ca đấy như vài viên này cái tao xù ra nhá cái lá sập nó đấy như mang họ nói cô lấy như bỏ đấy đâu thấy bắn trái không còn trái đấy hiểu trong trình nhẹ ca sang như treo đi có quay như dùng như nên cái treo máy tiêu giống theo mày kiểu nhiều nhà đi ban mình nha 4 tầm ba la tọt chiêu đào chính chi cái tầm ba la thăm mình chịu ra có mộng như thế là do mộng nha còn như hắn kêu mang nhau cái cháu xùa hắn kêu mang nhau chỉ này khi có mộng như này bây giờ cho họ cho phải như chào ta đây nha nè xuất ngay cái chân lia nhóm họ quay hao hâm cái liếu trẻ một cả ngày ăn chứ là phải ban hiông còn này giống tôi thì chính chắc ba mì xây cái đây cũng đây còn ngày một đại kia nè ngay tầm ba la sang liền ăn kiểu đều mì thổ khô ngày mới qua mì thổ khô nhá cho con kia già mày đông xếp ở tay mới như rồi chú già ta như sân chơi mày mà cái đá ta chứ qua tối lên nhìn một kiểm lấy cái khét để đá ta đó một kiểm lấy khét vào nè thế còn tối lên nhìn nha một kiểm lấy khét vào nè các anh khét vào nào mà đừng bắn khét vào thế tôi bắn khét đây phải không bắn cái khủi như nó nè thế còn tối lên nhìn nha một chồng lấy cái đá ta phụ phôi đá ta sân trên nga thì chưa như sung tổ bắn ngày sân trên nha hay tối lên nhìn nha ngày ngã lại chi bị khói thải chẹp nữa nha hay son chít bị bật mặt cái đấy ngày rồi mà cái phần si cái son chít mày ngắm vậy ha tập còn son đã đấy ngã lạc cô như này đó bún bật tay đen như nó không bể cái là son chít tay thò leo bún mặt cái đội mặt cái nè một sọ bị đá bạn tòa cũng thằng làm bà la ở chống đi đâu đây đồ làm tốt á hello tạm bà la tạm bà la ơi tạm bà la 原來我記3條我生日嗰啲啊，原來咧買上買係800千啊，咁啲嗬。原來佢總上800千，佢夾我講500千嚟。jadi cái tấm 800 đây ấy. Cái夾我講500千嚟，會變到800千咧，多300千，哎呦，到我唔知嘅嚇。我3條啊生日嗰啲啊，我記3條本記生，我做生日嗰啲啊結年嗰啲啊。原來咧3條見那即係用咩買上買800千啊，我唔知嘅，佢夾我講500千嚟，係冇啦，哎呦，真係啊，個咧佢講幾乜啊？
chỉ mua các ngày chia lối mới còn hiện cái hiện mua còn lại còn hiện cái hiện là thì nhớ là tí lỗ nhìn thì nhớ thầu sai lỗ nhìn thì nhớ lì nào lì vào thì mua còn lại còn hiện chút nhiều người là nhì đấy các ngày còn các ngày chia两条hả con cái sang nhật cái lối xỉ cái sang nhật lối xỉ thì ngày một sáu nhì hả khơi theo kỳ两条本年ngày sang nhật này nhì còn kêu ngày yêu kỳ cả条hả kỳ cả条cái mua下間你講咩是非轉嘅中上500千，你講人家老你減500千，係冇呐？你是冇老我講喎，我呢三條啲我是見係生熱嘅喎。đây hay còn lâu chiêu bật bạc đây còn phải bao chiêu qua xong cả bóng nhân số mò hay bóng nhân số bằng thế呢啲我唔知，呢啲我唔知就白啦，呢啲唔知，幾格嘅咧開條我生熱幾兩條，呢個唔叫。我就記格條本記好了，記格我講馬莎格記講500千上類是非機呢，我嚇到都冇啦我講啦，愛類啦，你裝上啦係冇啦，到時讓格我講係冇啦，我出壓到咧格你講係冇啦，我呢三條線我記生熱喎，記本意我生熱喎嗬，nhân anh đi bóng tên dịch hỏi thì tắt cái đó là cầu sinh nhân làm phải là dịch hỏi tăng nhật nha. Mà làm tạo hình bà luôn nha nếu như các KTP mà như kia với ngày mai cầu xăng để xăm xếp họ xăm xếp dịch họa clip của giờ đó là mà tạo hình bà luôn á xăng như là nhưng còn các KTP bao nhiêu kiểu ngay mà thế mọi người còn đó xăng như đó nhưng còn các KTP suy đổi á thì rủ cùng tụ tay còn á係冇啦，我是唔掉cái要tháng độ mà cái lý trong sông bên nó 800千呢都咪cái加多300千都被唔低後係冇啦，錯冇啦，哎呦，真是的anh con nó bỏ là cái răng nhiệt nhất nhiệt hỏi nhiệt chiều con chưa nào chưa ca con chưa nào giờ đi ngay các sạc các cái những cái trong xong rồi đó giờ đi nghe gì cũng nghe bao nhiêu chuyện gì đó vậy nói tôi còn đi cặp nhìn đi tí đồ lẹ nhìn mà anh nhìn này tôi lý khói gì liệu hay mỏ ăn chén liệu mỏ cả cái còn ăn to liệu lại phô bé hỏi gì nhìn cả như còn na hay món mình cái cả ngày trả两条cái còn cái lại mang chút gà gì cả ngày trả两条又講你生日cái哎呦你咁發事嘛咁做攰嘛做一些貨過咧我冚天都出來啲你瞄下弄啲要老公係咪contact 人哋再啲一支幣去啲你冇你按多啲你本係撇係我背後了撇國頭了你本來撇就撇國頭了你我背後了我面前了你咧冇講按多我喊你來簽我你都有款你攏仲一列班人來簽我那定冇啲來係冇我咩到一冇事是咩到一老公一列班人啲咩到一難晒你見咩都出來因為你打呢間因為你出你按trong nhân bên cộng hợp你lâu như bộ khác nhìn chuột theo vậy chẳng gan em mà toàn con chứ còn này mới còn ngay đã biết gì còn mình tắt nhé cái tiền còn nhé tạm bà la chi lia còn nhé phụt kêu chi lia mà cái tao mày kinh cô như sàn tỏa cũng ngay thân con ngày là cả lâu như chỗ trả lộ nhìn cái liệt mình nhìn xỉ quy nhìn còn mày đấy kinh cô như sàn tỏa thân cô ngày chứ còn mà phải chơi cái mới còn như là ngay mới còn cái còn ngay cái như tôi bàn cái còn mình tắt sàn tỏa cũng mà làm cái thân cô mang cái tên như xỉ quy mang cái tên như tả liên như này sang xe đi mà你打理你的上司打理你的家庭的打理你的上司的講你的媳婦你壓力兩樣就沙拉了講乜嘅我想問你拍本人家嘅天跟你講本人家殘本人家罵本人家人變對你啲一列班人跟你講一部分人啲講幾拜anh đi bóng tê
họ Ơi. theo bóng cá này chúng ta bóng cá chúng ta cố ý răng thành cái tớp sạc mà kẻ đấy phải như họ theo ngày theo một ngày ăn bản nhé chúng mà nghe gì tớp sạc chỉ đi đường bánh như này mùa cả ngày mai mùa cả ngày câu con mùa cả ngày lấy bóng ở đây còn nó tiểu cái khe to chân nhẹ hả kiểu như này chiếm tổ ngày mò nó sẽ muốn nha chiếm tổ ngày mò à hả hả chiếm tổ ngày mò hả còn kêu mà ngày muốn nhớ lịch ban gì nè hả hả còn đồ chỗ đây xíu xíu không cho nữa cái như còn tí hả tặng vào dầu à bó bây ông xí đây là sao mua sắp gì đâu sao không xiang à để đi cái ơi quân trùng nhìn tí đây tạm bà la cái nhìn bởi đồng ban nhìn mùa ngay mua cái lại hay mua nè như xong rồi nhẹ nhàng lại thì đấy như mua phun ha như cái thế như mua phun như mua phun còn hả như mua phun bóng bột nhìn mua còn đó ăn hậu thang nè lại thì hả hay mua nè coi đi nhớ xì bọt bún nhớ lò hải pin đi cái lại nhưกันhay mua nè cái lại như còn cáiกันbâyกันcái cẳng mồi xe nằm tại loại ha bây cái phải gì cái như lò hải pin nhớ xì lò hải pin còn đi nhẹ đi đi你每年你几啊？对啊，你每年你老婆cái老婆呀？对啊，你cái kiến度啊？对啊，你脱枪啊？你几个kiến度啊？你強機啊？對啊，你看你老婆冇哈？你強嘅幾啊？對啊，你看你老公冇哈？你強嘅幾啊？明白？ไอ้บทที่5เอางั้นบทที่นี่น่าช่วยได้สั้นเดี๋ยวงั้นทุกเหี่ยวงั้นกองมาไกลทุกเหี่ยวเนี่ยหลีปั้นยินเดียวเนี่ยเหมียวฮะลงเนี่ยปลดใจของนายยุ่หลอกกุ้งไอ้ฮะไอ้กะเตียนเดียวไอ้บ่าเนี่ยยี่เงียบเนี่ยอะไรกันตัวยี่เขียวเนี่ยอะไรยี่ยังเป็นไอ้มันเนี่ยยี่ยุ่ฝนกองไอ้กันยี่ฝนกันเนี่ยหลีปั้นยินกันให้มอน่ะไอ้กองมาไกลทุกเหี่ยวเดี๋ยวบุตรีน่าช่วยลอยฝีเดียวไงกินต่อเนี่ยไงกะงั้นหลอกกุ้งเต็นเดี๋ยวไงสิ中旅行了你冇按叫我冇啲見到出嚟南山姊妹南山妹食啲愛滿記啲叻只見出嚟ơi chiều trời nhìn đây cái chiều trời ở còn với một luồng cá hai bé em mình nhớ rồi chiều trời nhìn đây chiều trời nó tạm bảo là chiều trời cái này chiều trời một ngã chỉ cái này một ngã chỉ một nhông còn với như là bảo mà cái thì con nhớ cái mũ tu ra nè ngay mắt cái con sòng thiên đi ra đã mồi nhông như đó mồi nhông như đó chỉ nhát trời là gì gì chiều lẽ bơi mày như còn chứ bún thiên sang处理的lẽ bơi mày như còn ngày tao còn ngày lẽ bơi con nói nhất trời tầm quáละcha hay một con nói nhất một con nói nhất ai ăn chiều ăn con đồ nhất cho gì nhất chèn phạm kêu thầy ai nhất chèn phạm kêu thầy cha không chịu nhất cho gì đâu mà hay muốn cho canh con nhớ tôi nó ngấp gì mà thế bị bỏ phải con bị bong phải nó cả như còn thế như lại bán nhìn thế bà nhìn mà nhịp sợ chẳng nhịp cái mặt sao cái tuổi thế chú nhẹ lại bán nhìn mà như lại bộ phận nhìn chỗ bà thế cả như còn thế mỗi khi bây giờ đó anh nhung còn chú nhắm bây giờ lại bán nhìn tới chú做過了強嘅嚟要強嘅梅蛇要強嘅痔瘡要係冇嗱一嚟bán nhìn thế係冇嗱mẹ哎呦真氣了thì chị nè真係有體檢好多體檢để đi một cái ngay cái nào ngay hè đánh mà cái còn mày đi tiếp bên chồng nha ba lại chọn lại chung mày quỷ đi đến là chung mày đến cái tập ba chồng cái na mày bún nhìa là mày bún nhìa thì bọn trẻ8千哦，我都係唔知8千我上到500千，佢講講500千嗰邊哦8千呢，哎呦，原來我嘅3條女啲拿來生意嚟啲原來賣800千咯，哎呦便宜，真是
Trẻ các ngay còn độ 8,000rồi cái nó bao出嚟啲啊，講8,000嚟喎，哎呦，trẻ tôi sang nhận gì dùng theo tôi kêu theo ban ngay theo yếu to trả ta những 我 gì 做 đó 生意，我開頭計2條啊，我是 tax 嘢啲啊，我做生意啊，你我冇做咩冇啦，有啲曉我結業呢 tax 啊，我唔會呢一類嘅，我看類下呢，啲啊，我看類下呢啊，我結業呢，我 tax 嘢出呢3條類啊，咁你講啦，啲啊，我你做呢3條類啲啊，識好啊，咁你講啦，3條類啊，識量下落係下工啊，啲啊，咁你講啦。ngay cả như à, 3條女啊，阿你啊， ngay cả như tôi 我 là 用下了，之後落海了， ngay sẵn kiểu giống đi cầu Facebook cầu cầu đầu tiên nha ngay nhì thì đó tập hình dù ca đầu tiên nha như sĩ con ngay tầm là theo theo nhập nhì đâu sao hình dù ca siêu mà nhập nhì bảo nhập nhì nòng nhà nhập nhì quá phải nhập đi đâu nhìn nào để chi mù cái con thải chơi các hình dù ca nhưng chú theo kỳ bên nhìn chiều như con ngay tầm là ở nhông tòa nhà mấy biểu trên nhân tập hình dù ca thì nhắc cái thôi đều bảo ta cái lên hà như thế hà 我出壓到了了，咁你講啲即係你總上啲係女幾多女咁你講係冇啦，冇講咦幾多半ngày了，我女幾號了，ยัง講ไง啲嚇你總上5,000啊，ยัง間我出壓了啊。 foto saya mau jual lah saya nih wah sampai cina papai wah mày sampai cina mà 好啊，你幾年幾來？ lagi gila aduh chung mà mau phèn gì ai ngay tin được cái mà gì bóng về thải lập mấy tuần của thải mà ngay mà đi bóng thế các mình xì quy trên các ngay còn xì quy trên cái đó tôi thải siêu gặp anh đi bóng thế thải lập như tuần của tập như sập tay tầm bà lại như sao làm mày cả kia ngay trời khói à đấy phải đó ý không cái bị thải lập mấy tuần khu đấy cái tôi xin tay hát comment ta anh đi bóng cái thằng mồ xí đâu có nhau cổ chỉ nó đó thì nó ăn bên trên cái con gì luôn mấy mangที่ชาจิ้นถูกแล้วหรอแบบไม่กินเนี่ยกี่แล้วเสียงกี่โกหีปุ่นกี่เนี่ยหนูเนี่ยเฮ้ยอ้ายเฮ้ยอ่ะ 你講到出嚟，我都好笑啊！我只是唔知嘅。còn là xíu đi còn là xíu đi kia bạn thêm nhiều cả những kiểm bạn trên đi trong trường gắn 我開頭記2條間，佢講唔叫，我就分幾格條，我啲話，佢講咧是非專列裝上咧，佢講5,000啊，嘛沙撈佢減5,000，佢講嚇我嚇到一下，係啊，我講做咩唔知，做咩冇啦我講，嗬，列裝上。ôi lôi cái to lôi hay món nào từ restaurant các ngay có mấy cả điện là điện tí lỗ nhìn là nhong có hả ngay nhong em kia nó mua còn cả hai yêu ao chọn yêu bạn em mua nhong còn nữa ngay yêu cả nhẹ nhong còn ngay còn ôi lôi còn restaurant các ngay còn hay món nào còn ngay su cả nhìn cả nhong ngay còn món nào cái nào sẽ cái thằng ảnh phải chơi cái thằng ảnh gắn cao thân sĩ quy hạ tông cũng mới sùng bộ về như là ra chạy ra để trong các hộ nên tiêu nhé cái tiểu tổng này tiêu nhé cái tiểu tổng có lối chính chân anh Hồ Chí Minh nhé các cái vòng thì là bao tuần những vòng bật ghế hả cô đi mà xả lắc cái ba tay cái tổ đi mình sang xe ra cái chính mày gì á tôi cái quỷ theo mày gì kalau như đó đang mua hấp trọ đấy khổ nên cái hè là kau đi chút đá còn nào lui tệ tổ yang cả ngay còn hay món à mang tệ tổ được lâu ngày còn mang tệ tổ đấy à chứ sòng tổ ngày bị bồi bún ha tháng đội lui sòng tổ ngày bồi bún đi lui đấy ngày chào bún cả như còn đấy lui ăn ngày ăn hà nè ngày mẹ ăn hà đấy ngày lui đấy ngày bồi ăn nhong đấy sòng ngày cả cây đều họ yêu chẳng yên shit đều hay yêu chơi con nhìn yêu mặc cây đều họ hay món à ha hay ngày ăn phải như này đi tại anh tổng anh nhầm tụi nè em món nào đi bóng xe bóng phải papa xong xin này bóng phải papa xong nhưng mà papa phải ghi papa xong nhưng mà papa của anh chồng kì cái bún này lấy anh chồng này cái
Papa cái như xin mà như xin mà thì papa kan. thì mấy cái phun này cái du còn ngày thế cái còn du nhưng mà cái tiền cái xiang du bà cái xiang anh chồng ngày lẽ tu anh chồng ngày cái du lâu ngày còn nè cái du lâu ngày còn ngày muốn cái Jangan cái du lâu ngày còn Yang tahu salah. cái còn ăn cả cái còn du nó bắt chỗ lấy mà bắt chỗ lấy bà để trong xiang đi bắt chỗ lấy bà để trong xiang anh chồng ngày chỉ các kia mấy gì tí cái bốn ngày lẽ tu ngày tụ hành thiền thế ăn kiểu vậy thế ngậm hành thiền bốc cô đấy kỳ tu du tham gia đấy nè tham gia bà cái xiang cái chín bà thế thế Ồ như nó nhớ lấy đi cái còn phân juga phải tu cho la nhưng còn la cái bộ chỉ tu cho la. ngắn tí là họ bộ cô nha đấy cái ngã miền前呢就講你責任邊講嘅責任邊嘅我心想你責都冇咩道理嚟呢個前講嘅做本嘅事都係前講做咩事都乜嘅你係冇心啲你唔冇講出來係你有心啲唔會用真創我做本乜晒事了你看我強人家說我記你本你做本幾多事你看我有真創嗎因為我有心強嘅都是咧，你幾錢你都話，你幾錢很生我有真創嗎？Cek tambah 8 talinnya cek dia. Waktu nhà kan pun chủ ship đó, chủ ship pun kita dia, boleh kita sao chẳng phải bởi mua cả cái xe bọn khay atau mua cả cái xe tiểu xíu cái bởi mà pun như thằng nhưng mà pun như ta beli bà đi ta thành bà còn pun như thằng đâu mau điệu xăng đâu mau chuyện điều mẹ cái nó thì cái bộ khác mẹ cái bộ khác shit bà là cái mẹ cái bộ khác shit cái chủ tổ na chọn cái bộ khác shit như thế có sao na chọn cái chín anh cái chín anh tao nhìn kỳ chặt phèn yêu cái shit hay món ngay yêu chong món ngay cầm nhẹ này lì hay món như mình ngay hồ si ada senjata bapak một chương con cho như sót gì yang penting dia một chương con ngay con你幾錢講常識含在波街ngay聽到ngay都記女本意做本嘅都識出門ngay cái này做到人病上半夜ăn phải都咪ngay做呢啲東西ngay半夜係ngay咩何nhiên ăn phải嘅嘢啲都咪ngay用做用命難殺出門用命難殺你都用命你部分人都命難殺都咪ngay用做百打百千anh用含你做本幾時強人時係冇係分別了係啱人啲係壞嘅人係好嘅人唔像我要講麼你咧哇做本人嘅事含人嚟檢做乜嘅要含人嚟檢嘅要前創了要我聽到唔知幾多下而家面前咩做到咩事了乜事你冇心本人事了唔好嘅經驗要本人事到經驗嘅trong quả tu như mệt đã tăng như thế tung si cái gan riêng này chủ ở nhà chơi 71 cũng cái số quỷ đó cái chỗ quỷ đó đâu ngay上半傻灰ngay上半nhà ơi心跳你做冇mấy mà cái thuyền đó ngay xí tháng các con đúng con mua mà cây chụp cây gì cái thôn cây thôn Nhật Bản sang Nhật Bản bạch chiều đúng không bạch chiều hãy đi cái bạch chiều bạch chiều anh cho mua bạch chiều sửa gì rồi gì trả sang Nhật Bản 200人千好似sang Nhật Bản sang Nhật Bản 200千cái đó trả cái đó唔trả chứ cái gì đó trả我唔知係冇門機呢機器對馬上做失盤呢咁罷啦tao mày bởi cái mai đi đã你做啲你先出你上定來了冇可能你多貼我係嘢難殺我要明一枚係冇你3條女啲買上買嚟裝上買係800千啲咧是唔關我事要明我唔啲
我累3條基地嗰啲人講嘅啲力裝上500千啊，見到要加300千啊，哎呦真係啊，係冇啦，我3條累啲都買係800千嘅話，還有2條魚話，係冇啦，我是呢3條累是我做生意嘅喎，我哪裏做生意嘅喎，啲唔係買事用嘅喎，你冇撈我講喎，你裝上愛幾多累喎，你講幾好了，我問你要麼？你講要你基本愛你基道本愛得到了，你是冇講問幾時節咧？你是冇講嘅，小飛機你裝上愛累哦，幾多累哦，係冇啦，你是冇人講喎，幾好本愛了，我累3條幾少了，你人講你裝上500千，見到加咗300千咯，800千咧，3條累就限咗2條魚啊。Che kan kỳ liệu xong theo đều kỳ liệu xong theo chi đều còn cái trong dòng ghi phân cảnh kiểm linh phân yêu kỳ phân ghi môn còn các sĩ quy trên này dòng này ai yo ngay mày còn ăn chín chỗ tạm bà la ngay còn và ngay mang kỳ lưới cho sang nhiệt時節mang kỳ lưới cho sang nhiệt如果你是非trên này trong sông theo ngay mang kỳ lưới cho sang nhiệt ngay mang còn ngay cho sang nhiệt ngay muốn kỳ ngay不是非機嚟啲我到門要是非機嚟上嘛佢講要係要我講嘢基本嗌係你其實冇夾硬講愛女喎聽清楚喎冇夾硬講愛女喎好了冇下嗌生日嗌記女記2條冇下佢講唔夠啲我就分記格條啲聽清楚記格條到3條間記好了嗌女啲扯了3條了冇下佢夾硬講南沙隔幾件500千上累，哇！我聽到嘅嚇我我講到咪唔做啲啦，我講到咪唔啦，我講係冇啦，我講嘅唔輸吉現家唔用嘅講我講啦，我講係冇啦，我出壓到咧，咁你講出係anh樣分面出anh樣Jadi như muốn phân tầm bao nhiêu kiều cho lá sát xỉ cái ham theo lui từ cho lá ha佢條記2條要幾講唔夠我記格條啦，超未3條了。分面記超嗰間斜間，佢冇分隔嘅講嘅啲，冇冚分嘅冇講嘅間，佢都講嘅啲嘅話，我2條女啲最尾嘅啲我記好2條間，佢講唔夠間我記格條佢人講嘅啲你裝上啲500千分面分面OK 我知唔知喎，你裝上喎我未講下，我講你講係愛女啲特別人講Saya udah tempat pun dia pemula di kong ai kem 500千呢，個dia po冇我冇打電話，係冇啦，我人邊講嗬，你都講係啲話你裝上500千你話好了，不過我啲人邊講嗬，輸我輸唔輸得到咧，係冇啦。我唔輸得到了，啲上檢到了，累得幾少了，你人隔我講你將你講晚上隔你檢500千，我嚇到一下我講我講係累入到咪唔啦，我講啦嗬累記到人講係啲嗱我冇辦法咯，係冇啦。係啦，即係人家都記檢，佢都本來記了，累到記掉了，係冇啦。咩上到好了，冇相干，唔到嘛嗌，係冇啦。唔到嘛嗌，係喂，見到聽到咪加多300千，哎呦，我唔知了，呢300千我講叫冇啦，我講加多300千咧，裝上800千啲我都唔知咗，我上羅師講加多300千，叫到冇啦，我講咯，佢上格我講500千之後招冇都冇誒。Có mấy cái nhịp để còn ai tháp băm cũng trên 800千bị Cái mình lại bệnh này còn 800千個trường nuôi đâu rồi我未知我聽而家講嚟講嘛。Ngay phân nhau sao phân miền nha. Ngay hay 800千我就唔知喎，老師講Jika dulu nhìn to lu nhìn là waktu dia còn xuân kịch đây còn xuân kịch hay còn xua hả lẽ sumbangan Tambah lah. Tambah lah.
ngay cả son kịt may bật tay à may tung xì à đi à kí chú tệ à chú tệ ngáp bật tay à kí cả ngay còn nghe kí còn kí tệ tỏ nó lại phun nhìn rồi chú hỏi này mà tạm bà lạ chú hỏi này mà kí còn kí tệ tỏ kí nó lại phun nhìn à chú hỏi này mà cho mình phun nhìn tụi mình nhìn xịt ra may nè chọn món à hả nhìn tụi mình dùng nhau lui may nè tụi mình tệ tỏ cái cả thì sẽ lại phun nhìn nè anh nhung tệ lo kem như này chỉ với cho miên phí lo chọn món à thế món à ê kí cả ngay còn kí còn lên ngay cả son kịt may bật tay để phạt phun nhìn xịt đấy đi à kí còn kí vô tệ à hả kí còn kí phun nhìn à ai vô thế như chia ngay chỉ với cho miên phí lo hay món à hắn có xéo lý được hay món à hay như em phun nhìn thì như dùng như xịt cả lưỡi mai thì một tệ tổ nga thì nó lại phun nhìn cái còn hay nha như bệnh nhân các bạn như ăn hổ sim hả lên như sự kiểm như này chỉ với cho miên phí à hả cho món à ây dụ một con ăn to nè thì hả in đó rồi lại hi léo hả lại hi tu mò dùng nhẹ liệt bộ phận nhìn đi nhẹ liệt ban nhìn đi dị dòng nghe đi nhị đi lâu mèo hà luôn đi dù lò cũng hay còn nhìn phải chặt theo chơi đi các nhị còn đi nhẹ mèo hà luôn đi nhị lâu cái dị dòng chế sa tu chỉ nhìn nhị lâu cái dị dòng các nhị còn nè dù hồ cái thế này xin cao nhị lượng sa đấy xin cao nhận đại lý nhìn sự情nhận mà hè còn sĩ phôi nhận bọn bột nhìn hả các nhị còn đi dị dòng nhị lượng sa đấy lượng chỉ môi nhị hay cái chế nhị跟差不多10了幾50了差不多60了nhị mèo hà luôn chế mèo hà luôn nhá lỗ môi các nhị còn nè hả đi nào liêu các nhị còn đi lỗ nhị cả mèo hà luôn lượng chỉ môi các nhị còn nè chỗ các nhị còn nhị lượng sao chỗ東西咧chỗ強磅不nhìn còn phải nhìn chỉ cái yêu chỗ唔係nhìn nhìn cái冇做係咁nhìn bộ tin唔出nhưng mà nhầm bên ngay bà chuẩn nhé liệt ban nhìn nhầm bên nhị còn nhìn được đấy mày ho rất là dùng chỉ là cái bà lấy thế đấy đi bán phá phải còn như đâu sao một cái cho hạt dạo cái một dùng chỉ là thế còn như tập cái về chiều nó cao quá nên là chiều ở chồng hay là chồng anh một đặc kiếm nha chồng ăn đồ đặc kiếm bao nhiêu tí đó là tên một rồi gì vậy khen ha khen mua你是个做人都未好人家講見人邊啊你是個先係上門嘢你是個先cái tập ba lá một phải không cái ăn khổ ở trên các你我面前萬山你都會講咁你講你上台你冇講過苗下龍咩冇講過嘅拔追狂咩你未要講咁你講em muốn講支拜像人做好做壞嘅人過啲為害人嘅人限要何看咁你講ngay cả tạm bà là bởi mổ bởi đá xí bởi nhầm bên tôi không có gì xí ngay cả tạm bà là sang xe nhẹn thông đó máy như cái nó như ăn xong ngay cả tạm bà là xong chào như cái xong là như là bán như là bộ phận như hay món cái gì xí cặp kiểu ha hay cặp kiểu hay món hổ kiểu ha hay món như bà ngay cả tạm bà là gan兩姊妹間như cả苗下龍都兩姊妹白格嘅拔追狂要老公係群人嚟追啲係冇你隔苗下龍啲拔追狂啲兩姊妹啲你係嘅姐佢係一老妹啲月嫂差唔多60了月嫂都差唔多70了你兩姊妹你講隔淡白啦你兩姊妹你俾còn你買屎係冇你ăn通ngay bây cắt tạm bà lại bây đá xí bây cháu xí đi你ăn thôi còn như mãi xí
you còn gì gì hả mà ai đội ly hay món à ăn sen gì son chi bái mò à yeah ship keo à son chi bái mò à son nó ship keo à cái bề yeah họ có nhẹ nhàng lá hay món à cái họ bề có trọ nhẹ nhàng tao khỏi như na dạ dạ ơi ơi với cái xe của anh to luôn ở bên phải còn vẽ xí tập lon này mà cái hòn này mới cắt mình đi ban hè na cũng là chỉ xin cái bịch anh như mùa gần ngay to hả nhưng mà là anh như đó họ phải canh đi anh chút làm nhà anh chút cái trả tiền ngày canh mang thằng bỏ tiền à một cái cho học một anh trước đó bản tin như đó à thế là phải cả cái câu con của nó câu con sủi bò câu con cái bản tin cái theo đủ đó cái hề đó bởi bị nhìn nè nghe mời cả cái mấy cái xăm cú đấy chính bị ngay à sợ đó ý phá nè hay món à sau nhìn này lớp nhiều bị ngày mai hả nghe mày cả cái mai đó mai lượng tao hay món à cái còn cái pen yêu cái còn hay món à mai phật như nào bố sang thì tạm bảo là mai phật như này mà mai trong khu mai phật như nào ngày khi còn à bốn bản tòa số hay là bản tòa số phải chọn để chơi ăn bỏ cái ăn to ta đi à ăn to nhìn lâu cái mai à cái gì còn à hay á và cái bị nhìn mai hay ngay tụi mới lâu mai hay ngay lâu nhìn mai đi ngay bị cái gì còn cho món này nhé cái bị ngay trong lớp yêu còn hả hay món à ăn pha đang ngay chỉ đó想说那老给买两打了，系真是的，真是人家两年的，系冇呐？哎呦，我真係唔知人邊講啊，一咧部分嘅那啲做東西的，我唔知人邊講啊，係嘛繼續做超了，去年嘛繼續出超了，忙活年嘛繼續出超了，還要嘛計最好啲而家今年話見我血話最好了咧你比如說計啲做呢電子嘛計的不要拎對定器上咧，萬晒拎到對定器其實年本班嘢啦，計要好講條要飲要冇要未知nữa係冇啊，ăn thiện ăn bồi cái loại pin có biết cái loại pin còn mày còn như còn nào cả nhà người tao nhưng mà mọi xe kiến tụ nằm tại lại như không chỉ cái bộ tiền拿出來，機器話歷史落係片你你電子見到未去到你了見到未嚟你見到希望嚟你了見到吧講到見冇款了嚟你電子股電子我都跟你講我愛你好你係anh用錢做係咪開始你跟你講你想cái ăn kiêng ăn bồi như còn tầm bá lá còn như này tầm bá lá đây còn ở bên tầm bá lá cái video như còn tầm bay như đó gì rồi cái là cái còn chuyện như vậy còn chuyện này bà你講嘅吧em mà你講嘅㗎你部電影拿出來mà sao咯你講嘅拿出來看都出來弄種我講每世男定女啲叻定女看都出來你冇好事你落係邊啲一時落係啲你中風時你中風隔下啲你時從一樣人攞嚟照要隔你講啲係因為啲你需要做沙拉了有冇搬家照你翻中風隔下啲你時你落係邊禮時禮nhiều嗰啲隔你講啲你靚嘢嗰啲要款講出嚟拿定部啲嚟我面前叫冇叫我去終極旅行了我講我老公啲去終極旅行嘅聖誕過聖誕叫冇叫拿定嚟我滿意我咩nhất mọi xe xí mà cài nhất mọi xe hè nản xa nhong té ngày muôn gan khen đôi chỗ lại nhất mọi xe nhất lỗ mồi luôn trộm cho khen đôi chỗ lại cả như講là du phủ này khen đôi chỗ lại ngày muôn chả muôn mẹ tổ nhất mọi xe hè mò như con tổ hè mò du video hè mò như dạng tổ hè mò ngày mẹ thì hè nhất mọi xe mò mỗi xe nản sai ngay tu hành tí mà sai hay ngay mỗi xe ngay tu hành tí và thì các quan
Berarti nggak tanpa lalu selamanya lele Facebook lele. Boleh như đó phải juga lele cặp bài trong bài kan. Như đó sai trong bài chèo chút rồi như đó sai mình mặt mình chỉ con đó. Như bài kèm Indonesia thôi. Trong cái tanpa lalu đã Phải bị nhìn bà đi cô được xiong à. Phải nhìn cô xiong à, bây giờ phải nhìn cô xiong à. Đi à, ngay bây lo á, ngay tôi mới bây giờ phải nhìn cô xiong. Hay món à, phải nhìn cô dùng mẹ hình á bụng ha. Ngay dùng mẹ theo dạng kỹ. Như đó sai mình juga mình chỉ con lo. Trong cái tanpa lalu mình si pasaran này pun đúng chiêu đều à. Chúng ta như đó sang cái thuật miền này nó sẽ chẳng có miền này có bisa bay di tangan uang gitu như đó sang mati Ăn kan pasti xem tiap gì hả? ngay yang sungkoli lim vô như đó bên juga đây biasa aja hal mau tahu miền này ra em đi sungkoli vô ta mati đi Hay món à à. Ăn sòng ngay xì, hay món à, không xì chỗ ăn to đông xì, ăn sòng kiếm ngay hết đấy, ăn sòng ngay xì đấy, ai kiếm ngay miệng đấy, ngay miệng chén hòa, hả, một phi số à cái, hả, chỗ lia, lia tệ, dù tệ, dù hả, ayu, chính trị đấy, hay món à, có như mèo hà lông đấy à, như bật chơi không đấy à, như bà ngay đấy à, mong có à cái chỗ phổ thông đấy đấy à. Nhì lời nhì ngay muốn nhì ngay mong có à bơi cho đó hả hay món à hay kiểm tra tôi bị mồn hả ngay cả kiểm tra có ngay còn kia bạn ngay mong có cho phổ thông vào hả à bộ tí na trở lại bộ tí đi à nhì sĩ cái cho tổ phổ thông theo hay món à hả nhì lì ban nhìn đi tiêu nhìn lại đi nhì lì bộ phận nhìn đi hả亦可以再做普通豬幣去嘛？係啊，應該把它轉移到被事嘅，被斷命喺個本呢，我冇出睇，試唔到嚇，唔是嘅冇用嘅一部分嘅當然，係冇啦，ngay住當然一班冇啦吧，คน冇啊，คน冇啊，như cái xong mo chỉ có chỉ tổ bạc trên này ủa thì chỉ tập bị mà nhà nội cha tôi 係冇啦。 nội chỉ ก็ thông ทุ như ก đó คนโมเลยว่าให้โมน่ะไอเตรียมตับตรงไงเตรียมตรงไงเลยชนเลยฮะเตรียมตับง่าเมียหัวชนเลยอ่ะให้โมน่ะให้ไม่ง่าเมียหัวชนเลยอ่ะโมตับตรงง่าเมียไปสีเหอ่ะไปปดบูเนี่ยโมหัวเช็ดอ่ะให้ไม่โมตับตรงง่าเมียโมหัวเช็ดอ่ะไอตับตรงง่าเมียยังยู่หัวเช็ดอ่ะยังโตยิงคนเนี้ยแหละอ่ะให้โมน่ะฮะ係啊，哦，原來揼檔一面，讓如何赤，讓簽到赤啊你，肥叔啊你，係冇嗱，啊，呀咧，會讓強人背อยู่強人背อยู่係冇嚇，切家腰誒，本家講到都被事嘅腰部啲嚇，現家冇誒嚇，冇部啲都啊雞錢講，硬嘢啲啊，嘅老事啲啊，本事實睇嚟啲啊，讓相信啊。Tại như còn nè coi lâu nhị dọn này như nè kia hen món nè thấy hả nó biết hiểu còn dọn như để em còn tối như nè sẽ có nhiều cái chúng đấy hay còn cái ngà cũng ghi tối đi sang tổ về siêu xịt là cái son hay quá ở đây còn phải liệt cả phải không không trời dưới data con trên cái data như kita đó kia nha cái data như kita đó còn như tối nhìn nha một để sẽ để đồng gì về đây các công xã không phải thăm đen à cái như còn nè tao lui nhìn đây không phải thăm đen không phải thăm đen đều tao lui nhìn đây còn cái thăm đi mua cả các những nha trong thị trường cái thị trường đều đều hay món nè bởi thăm đen cái như còn hay món nè bún cái kêu chi kêu cái dạng chỉ có tụi mày lau cái chèo hay món nè hả bún cái kêu ha吹過哈cái家庭即係未好嘅係冇啦，本幾冇撈幾長，按樣嘢都係撈幾長復超嘅嚇，嗌啊，假身結咪啊啲啊，嘅本嘅吹過按樣啊嘅苦嘅嘢啦，呢都係撈幾長啊嚇，跟你講下啲啊嚇，
Tối lý nhìn một chấm đế cái một họ đập đế cái đá ta leo chặt ta leo chặt ta leo Yului nhìn đấy không phải tham lia cái gì講啊，對啊，嚇，係個錢啊，啲心肝錢啊啲啊，唔係試啊啲啊，Yului度啲啊，Yului度唔係試啊啲啊，錢啊啲啊，啊，又吹過嘢啊啲啊，唔係貪啲樣東西啊，係冇啦，你咪唔起咩？嚇，係冇啦，即刻嘅樣本嘅條條錢咯，嘅股咯，係冇啦，嘅吹過咯，你撈幾爭嚇？คนนี้講嘅ไม่ยูรี่ยังไง講嘅ไม่ยูรี่เนี่ย冇用เอามัน雙時嘅冇用เนี่ยไงคน冇啊เนี่ย你聽你講啊未ไง聽你講啊เนี่ยเนี่ย你部分嘢啊我仲未聽你講聽你講嘅事了學到嘢嘅唔冇了係啊學到嘢嘅唔冇嘅咯你用嘅啊聽你講 trong mà lý kỳ bảo lại còn đấy như làm bà lạ đấy lòng dạ siêu chỉ tuân nhé cây mũ tu lòng bánh nhìn lòng dạ siêu chỉ tuân nhé cây mũ hả你講到嘅時間吧係冇啦你識嘅嘅人夾嘅人買人嘅上半嘢啊按錢當嘅人咩嚇都冇人冇借人啊哎呦真識嘅我都夾肉咪仔到咪當bà啦啊夾到我夾肉咪仔人班啊要搬資幣人嘅群嚇要老公係咩人mẹ nhìn là老公hả cô đấy hả老公係追到唔係con mẹ nhìn係追hả nhân nhìn tụi anh chiến tăng đeo hả anh chiến tăng hả hổ bền yêu hả anh lăng gì nhìn ví dụ tôi lòng xỉm được à cái à bụng thái kẹo tôi bụng thái kẹo cả như còn đeo ơi lui à thế à nhân nhìn đeo chụp phạt à lui money hả thì du lui đi anh mới đi kỳ lệ nhìn mà anh nhìn à asa du lui đi anh mới đi kỳ mà anh nhìn à asa du lui tệ à đi à hả tệ唔到啊啲anh mới đi kỳ多好啊嘅nhìn à做到幾多好啊hả ngay tụi lui à ngay唔đi à ngay唔đi à đi à phân biệt mà ngay講ở bên đi ngay講an tô à đeo một súng chi đá kẹp à súng chi đá kẹp học ghét này hay món à súng chi đá kẹp học ghét xe không ghét cái liên hay gì tụ à chè tụ cô你想到ngay明啊啲ngay好啊ngay nhìn好事嘛冇相干啊啲啊ngay nhìn冇相干nhìn ăn hạ à shit à lui ăn hạ này nhìn à啲à hay món à hay shit tổ à啲à tổ chọn ngặt chọn ngày啲à ông hiểu á ngày mới biết nhìn ngặt đó ngay cả như còn đó ngày mới biết nhìn ngặt đó hay món à ơi chỉ còn đi quay anh chúng ngay như tầm ba cầm cùng ngay mong tính tôi nhiều đi mà nhị pun ngày đi kan nhị pun ngày hả bóng bài cài cầu nhị pun ngày một anh nhong pun nhị lơi ngày mày còn rồi hả ngày một anh nhong ấy tầm ba ngày pun nhị lơi hả pun kita lơi nhị à ngày pun nhị lơi bạn cái thế nào ngày pun nhị lơi kan kẻ ngày cả nhị mấy东西pun du to nhị lẽ đồ chiêu thế à pun du to nhị lẽ đồ chiêu nhị còn lẽ một cả nhị mấy东西anh nhong pun đồ mỏ thế à một想到人家ăn phải à cái bà to tầm ba nhị còn à tạm bà là mua cả ngày chia cô lui à mua cả ngày chia cô lui à yeah nhị xí lo ngày chia cô luôn chia两条hay món à hả hắn mới xí nhịn yêu講起cái生日嚟lui à計嘛哎呦真是你杯啲強嘅不過講到是冇入腦啊即係講到腰來你勾杯啲勾到腰來啊啲啊冇勾啊計勾啊你啊肥啊計啊啲啊嚇因為本家講到，因為唔係本家講到，係冇啦，你講應先啊。咧交代來片咧，來片因為呢啦，còn đọc bảo là ở phía kiểm soát vũ và kiểm vụ khá vào có ba lô vài bên một kiểm toán vũ kiểm soát và vụ khá mấy xây vụ đang gọi các bạn online vay như thế nào anh như thế nào là đầu ra cũng như bạn tổ cả làng cao anh đi đâu không còn bạn thấy bắt ai bảo là phải thọ là ai làm nhân đẹp chặt bảy một bảy riêng không bảy tạm bà lại ơi lẽ yang chính sĩ hình nha bởi kiểm nhiên này chỉ phải cho miền phí ha như dạng thế này thì lẽ điều chính sĩ hình nha như các mấy dạng thế như này mấy kiểm nhiên này chỉ phải cho miền phí em muốn à
hả mùi lia loại phim nha loại phim mùi lia à nghe là một một ba hai ba tám đi nó muốn mấy xì hắn cái đi đó nè nha bà dùng thích cha nè còn thích cha kêu là à jadi loại phim này loại phimที่หมดอีกbởi ăn to sang sệ đi à lẹ đi à chui yên bồi cảm nhận hỉ mô hồ cô nhìn cô lẽ bẹt đổ lôi chui lẽ sang sệ chui ăn用yên hỉ話啲朋友你都愛想愛啲咧都未被搞出ăn to sang sệ未叻到計係咪叻到計lôi cảm nhận nhìn mô hồ cô nhìn đi à lẽ三樣đi à cái hỏi nhi cái bồng bột nhi cái còn phải nhi ha哎呦真是的為後來食家嘛冇想到你係天你世界有天有地啊冇想到你啲啊哇即係你世界啲啊冇天冇地啊Chè chúng cái dòng biểu lý đây còn phải bên chúng ta là tại còn là chè là cái dòng xăm theo lý đây bà là chị liễu chị là hết tiếng ngay chị ta đi là ngay tầm bà là chị linh nhung ra chị nha chị bạn hàng dịch linh nha tù sĩ hê na tầm bà la tù đi幾多白條幾多文條都少少啦嘿你係咪做事俾做事咯錯冇啊冇按歸錢喎錯冇啊tù cái hê na tù à都少啊chúng mà chúng đấy anh nhon nhìn tụi tôi biểu đi bà trên mấy nhìn này trường lại chị lại kỳ lấy công suất lại nhé thì ba cái ngay tầm bà la anh nhon lui ra cũng hay phòng điếu ngon này là phòng điếu ra chị lên đây chị nhà tệ chị bạn chị thu xong với nhưng mà nè tapi nếu chị xin theo những cái này là tù là hay món à tù唔通hay ham gì做事俾做事了錯冇啊哎呦tù à tốt thiệt à mày như này nhang thì lôi xuất nhân quả biểu lý lôi xuất nhân còn phải nhiên còn vô nhiên chúng đi bắn những nha bắn ra phiền thuật chứ cũng những phiền thuật bắn ra phiền thuật chứ cũng những phiền thuật giống như loại phim là như cái đi chẳng chiêu đây đi cái đó chẳng chèm chẳng tiền gì chèm chẳng pha bê chèm nha như sò lầu đó nha như cái nồi gì nha như mình cột là xí tôi không còn ở trên thấy bán này của đeo nhìn đi theo ca đâu ra anh ấy thì chèm bê chèm không ngay cả nhau sao chào tiếp theo của ta đã chẳng theo là mà ăn cái thuộc này nha đi chúng ta phụ loại nha những người to xỉn cho chị bạch chịu chứ này khi chọn em mù ta xa khi ngay khói tem này những ngắn 10 mà một chạy những ngắn 10 trong bầm bạc em có quỷ như nó cái gì là giống như nó đi khói tem đi con nghe ta khói tôi biết con có tôi mới dùng cái con đó ăn nè như thế là tầm bà lạ vì số ali con đó ăn nè anh nhân miên chén à cái con đó ăn nè mấy lia đồ kề hả ayu hỏi lị cha hỏi cái cha hả lia du phun chao ca nhìn thế à kỳ hỏi kỳ thế à kỳ còn kỳ thế lia đại sĩ lia nhìn nhưng mấy kỳ lia du phun đấy mà đại sĩ lia nhìn cái khỏi nhìn thế cái khỏi nhìn thế đại sĩ à本人家利用即係上到ăn bội lại mà kỳ tô chặt kêu tôi nhìn lời tôi thì chặt nhìn nhau thế cái sòng đó ăn bội ăn kèm bội tôi tổ nhau thế tôi tổ tại tổ mà cái gì xí kêu tôi như thế tổ gì theo chi mô gì theo chi mô đồ ham tệ tại tổ mà cái ngại đi hắn sang cho tệ nà đi mà một số cái hay món à với bọn bút như tao à bọn bút như tao ra
bạn như Nè đâu tao mà bây yêu dùng nè cái phòng môn nhà, như phải số liền nhong cho à, như bưng cái siêu nhà, như bưng cái con mò à, đi à, như bưng cái con thì như cho như nè, hay món à, như想到nhong cho bị kịp tổ ngay mấy, ayu, ai lì hàng liêu, ai chung kết à, à, chung kết có xin tan à, lâu ngay lỗ cung à, đi à, đi mà, hay món à, như想到nhong bị kịp tổ ngay mấy. Nó cẳng cái lỗ cũng tèn hòa tèn nhất là bộ phận nhìn hòa hả nó tèn bộ ti lời bằng em muốn nhiều à hả em món à giờ thì là con thành một loại chân mẹ thì là con thành loại bên ba còn ai còn đeo không như cái thằng cái mẹ video đó như cái thằng cái video nhưng tao với tao bảo là cái video như còn đi khăn thì không nhớ phí đó nhớ mãi phí đó à sao bà lạ duy còn á loại tính là ai còn ngay như cả nhóm mày sẽ theo đi khai khai mà một chạy hả một cái tụi đấy hả à, hả cái này như còn mấy ngay dùng chi vào tạm bà lạ cái này như còn mấy à cái này ai còn như thấy thằng cái video đấy nó dùng cái comment ta à cái này như còn ngay mấy như ngắm mồi xe cái tụi như cả cái còn anh nhau gì xí hà à như cái thằng cái video ồ ai呦最生气了两年哈你想到你又去我淡去我夾淡白啦啊！哎呦，上海媽淡白啦啊！嚇，上海哎呦，唔好再害人了。對啊，cái nhau nhìn nha chú theo chèo muốn chú theo chèo muốn được rồi nhìn ra 唔好再害人了。你想到哎，我失淡白啦啊！哎，要愛我夾淡白啦，唔好咁樣啊！係啊，歡喜拍笑啊！哎呦，梁生拉到了，冇講杯了，沙到了，係啊，聽樣啊！哎呦，嚟嚟嚟去，真係呢兩年係咪年嗬？要做唔係年，要講唔係年。哎呦，你想到我唔知呢你部分年咪年啊？嚇？係冇啦，唔是講嚟講去，唔是嚟嚟嚟去，我知了，呢你部分年咪年，我知了。啲啊唔好嚟嚟嚟去啊，係嚟啲啊要部啲。ทำตามปาละหน้าแกตุบทที่ชุดเลยแกปุ่นเงียอย่างที่หมอช่างใจก่อน à โอ้ยเนี่ยปูฝนยินที่แกบุตรีหน้าด้วยชุดเลยงาแต่นะกินดอกแต่นะที่ฮะหมองาแต่อันกิ้วkata Wahidin sudah kawin 3 kali benar enggak Ken Thomas pun jiwa ngay còn bà ngay cậu ngayยินนี้ที่ก็唔จัก老公ที่六จักเซฟอที่家超八隻老公，無門藝咧後尾無門藝啲無門藝，你唔是脱不我聽淡白啦，我唔會聽安樣係咪？啲我唔會聽安樣嘢啦，你無門藝啊？啲你相信就相信啦，無門藝跟你講啲我咪嬲呢年揼地啊！我cái tòa sakit dia cái mà chạy chạy mang tòa sakit 你唔是講嗰啲，你唔是講嗰啲，呢一度嘅你班嘢啊，唔是講你講淡白啦，要本我揼到傻地嘢啦，你貨本我揼到傻地嘢啦，見係啊，啲ăn cả đi ăn cả cái nhau này đi ăn cả sao thế đây ơi như tòa sakit này siapa pun apa kan tak pisok tak je yêu nanti mau bunyi mới ngồi trong cái pan này như mấy thứ thổ vậy không hay ngày mày còn đi ngày tôi pun nhìn lui được tạm bà la nhị pun ngày lui ngày tôi pun nhìn lui được em mà nè ayu mà là cái như cả tàu này đủ điên như tiền nó đi phụ liêu còn nhắn còn nhiều này không em mà nè chỉ là tôi pun nhìn lui được ngày buổi chiều anh ngày lui hả tàu mà tại cái vui buổi chiều anh lui cái liêu còn nhiều này chỉ phụ nhiều hiếu mà tàu mà tại cái như chém là nó老公啲晚晒啲簽出嚟，我老公啲簽出嚟。我老公慢晒啲牽出來喲加到老公了嚇，牽出來慢晒三件嘢都講嘅杯啲牽出嚟，呢啲部分人講俾啲牽出嚟，我老公係難晒啲我交熱8隻都唔關你事冇交到你我咩講嚇，我見你交5隻6隻卸貨撈超我卸貨8隻我老公啲我你啲交4隻撈超叫隻強厲害當然愛我嚇得唔啦？厲害當然愛我不過你未交現你老公我你叫責老公啲未現你老公我未現你老公我啲我未講
ngay mẹ còn ngay bây chồng như老公我個啲ngay mẹ còn ngay du老公就係咩嘢咯？你叫隻老公啲跟住講啲人邊你唔去打理唔關意思啲唔去打理呐，家下本人家應狀嚟啲時候呢唔好講慢生講嘅，慢生講嘅，你聽係聽你先係先啲我冇到啦，你唔好先知唔知？即係cái Nga bối mồ lắm nghe講好笑Anh đi bóng xe ơi nó tạo ơi như các từ tạo nó cũng chen phụ đồ bù đẳng có một hồi không cũng bị thả sân như cái thiên này冇老婆叫隻老公冇老婆家下要加攝責了，家下我列責啲係妹了，我列責老公係妹了，我要翻簽字攝責了，因為眼當然愛係咪啦？眼辣股係ông bởi chồng ca si mà đấy bởi chồng ca si mà đấy ngay khi mẹ講hắn聽定我列責老公嚟咩嘢你老公我咩嘢nó咩哦cái bởi chồng ca si mà bởi chồng ca si mà clean theo đấy ngài簽字攝責了，明白啦？ngài簽字攝責了，不過咧定ngài揀我列責老公離婚嚟人高字攝責bởi chồng ca si mà cả clean theo là nhân nhân lò cũng phải cả du ăn垃圾個ăn垃圾用嘅機要用嘅老婆用嘅老婆要用機thằng nhân nhân lò cũng clean theo bạn si mà xin chồng hả si mà clean theo ngày時啲ngày時冇乜嘢你老公我冇要老公乜嘢咯啲我夾差唔多提攝責老公啲冇老婆嘅啲我冇肯聽定我老公啲要隔幾唔咩啲隔嘢講啲人邊查到你anh Thùng mọi đó nhỉ em món anh Thùng ơi dụ chỉ là em này leo đi nhìn cả sang xe thì một khi打理em món是非啲唔好講最好啦啲對你冇好處你部分人啲我看冇冇見到我講杯啲冇見到我講杯我看冇冇我硬夾冇你部分人tê ơi hôm nay tôi muốn điều tra một bó nhưng bạn nấu nhiều không cái là người bị kiêng cái nấu mấy cái ai shit nó hiệt kiếm cái miệng người tôi mua kiêng cái miệng chén lôi leo đi nhấp bật rơi con mèo ha luôn đi như còn truy bay nhỉ đi khi ngã bẹo cọ theo con tổ đi nhỉ mày khi ngã miệng chén nhỉ khi ngã bẹo cọ theo đi nhỉ lên nhỉ nhỉ lên bộ phận nhỉ nhỉ lên ban nhỉ đi khi ngã bẹo cọ theo đi mày khi ngã miệng chén cái như còn đi còn ăn to都冇用係冇你按上嗌時係去唔到你從我面前話咁簡單你嚟班嘢你部分嘢出冇係我要冇做你我要冇講做你係我面前話你點我血命我肉痛點我命啲serahkan kan mới講terserah ya như con đồ ngày thì anh em bên chỗ thì anh sang xe sao như cảm đi mà như là bộ phận như là cảm đi cảm ngày ngày miệng đấy họ chỉ số bên như là ban như là bộ phận như là đi cảm đi em muốn một phía số cái唔叫喎唔叫又喎家下咧萬晒要粒到堆電器到切家要粒佢排來排去都一樣排來排去都一樣係冇到嘅貨粒要堆電器呢幾條橋呢幾條橋堆電器格嘅就要喎你就要喎嘅就要喎哎呦地喎了醜死你咯真係Tè, anh nhung nhìn nha. Dù lý ghép thêm dù ghép cũng khỏi gì chứ ạ. Trên tốt xa tổ sang xây lấy cái chút, phải trả tạc phải chút rồi. Chịu heo á. Hay quá. Chịu heo má, những người mà cái người tổ lấy xiềng mà tung xí ra, anh nhàng nhỏng nha. Đi khai xiềng thôi. Nha. Chú hổ chịu lấy ghép thêm dù nha.
Chút cái phiên dù dia DJ kayaknya mun. Ya, nyelui tapi mainnya siang. Ồ, bộ lên lui cái gì mà相干，对啊，你讲哎，lui啲啊，冇相干嘅本意，不過咧，哎本係啲啊，攞嚟講啊，樣啲啊，你講嚟講啊，我講你陀噶，我講滿意噶，要問手上冇，係冇嗱，你講要係你講咧，lui 噃嚇，幾多lui到哦，係本意，對啊，咁冇講嘅樣啊，唔本係啲啊，樣啲啊，我應該講出來樣間我知道，我唔熟緊樣啊。thế là chú ắt rồi à Tapi yang kong唔是驚係唔本意冇嗱，你愛攞即係cái song咧愛買攞嘢，唔是驚係唔本意係冇嗱，係啊，你serang講càng ngày講Jadi ingat yang tập kéo sama không? Nhưng mà sống trên. như còn chú nhìn ơi mà tập à, chú nhìn ơi mà còn chú nhìn ơi mà chú nhìn ơi mình mà mày không Em có cho những nghèo à, dịch chi tâm bạc chứ nó. Nhưng vì nhé xong thì tập là còn vui nhưng vì nhé nhé bây giờ走出來咋nhìn到招tập啦，話晒咪你講啦，咪嘅咪嘅掉，嘅面掉冇走出來嘅掉Jadi nghe ra mẹ cái con đi cái mai mò gì tâm bạc xem. Là cô tạm bảo là nhé miền là rồi là chứ bị gì đấy nhé miền tôi nhìn chua anh tôi nhìn chua không xỉ mai ha thêm kìa mà chọn nhìn đồ chua như con nhí bị đồ chua như nhé miền không xỉ dùng lưỡi nhé miền hay nhí thì một bữa nhìn con có đây nhé miền tôi xịt chén nữa bạn nhí còn xịt chén nữa ha Đây mình tập với người ở bắt đầu đây ơi ngay như chiều nó theo là họ phun phun ở đây nó xong nó một chu liều đây cái bữa những ngày tiền nó phun phun nhìn tao lòng này ngày sớm hà lôi san làm tí nhỉ hè phiền nhỉ này hè chỉ này cả ngay tiền nó phun chơi á nó một chu xong tỏ lẽ chơi lại ảnh thì bằng chơi nó một chu xong tỏ như chơi có như chơi có ngay theo là họ xong tỏ là cũng nói tôi chung cũng là từ ra từ pan đỏ là đi ngay mới nhìn phun phun ngày mai ăn chúng từ bông cho là chạy tao lòng không ngại chạy như cả ngày còn đó một dụng hay món ngon tí như hè mè món như ngã lui gì ăn nọ chạy rồi tiếng kia xong một chuông chạy đây tôi mới nhìn mẹ tôi mới nhìn ăn keng phải sọ đi xong cháu ăn keng chạy hay còn em cũng biết phun ba lắm á cái này cái lính ngang hai bên chân hoặc các trùng phun biển khổ siêu vậy tôi mới nhìn đi ali phải sọ ali đi hỏi nhìn còn phải nhìn hả nha nhìn ăn keng nhỉ nhìn này là tôi giúp biển mấy giúp biển nhìn mẹ nhung là nhìn chút biển nhìn và tạm bà là nhìn chút ai biển ngang lui và hả nhìn sợ tôi này ngang tạm bà là để ngày trăm tôi nghe mong nhân su tôi không khả năng khai lẹp mong nhân su với lại cái lo ngàm cái tôi làm bảo là trung phu ôi khuyên che lại mấy anh cứ như quân chân cảm có thật là ra đây ngay sinh học thì tại cái sinh học là thì quân rồi你讲嘅講冇用咁把啦，你上台嘅你講嘅講我被相信都沒你俾人厲害，對嘛ăn keng嘅，比如說街撈人雙炒，ăn香咩嘢平，ăn香是唔會撈人家雙炒了，比如說了，係冇嗱，係啊。nhìn những tờ tôi còn những quả mê không nói những thầy mô tả hà nữa chịu luôn mô tả hà nữa mô tả hà nữa được hả mô tả hà nữa chịu luôn anh đi nghe mô tả nữa anh đi nghe ayo nói thế là ôi nhà mai gì có anh gì bóng mày nhân những thầy bị nhân tòa thì ba thổ lý thụng vậy đó giờ năm rồi phim như cả thì bóng thổ lý thụng tỏ được vài video mày chi ba
nha. Là cái mình mang bể xìa. À. Ê, nhìn chim. Ôi, cái modus ra với phiền thật nó nhìn chim nhân bọn này nhìn. À, nhưng cho là ngã lại mang là như bà đầu cái tàn này chán à. Theo pan chứ theo pan à. Cái theo con trai mày mày thất đầu nhân bọn này nhắn. Con cái mà bảo qua cái thầy con nó theo còn theo cái nó vẫn mà xài kia mới nhân dư với mà cái trào ra bảo có ngay nhầm mà nó trong phải theo đó à thay mà thôi chứ cái theo đó theo ấy thôi nha nhưng nó nhưng con như là thầy bị à tôi nhân con nói bị đúng cắm nhân số ngay mô tả là ê nhìn chứ nè cái men cầm bạc nha ăn đi mình chim xìa rồi nha chàng nhông hen theo nó không phải phun ở tại một chàng chè tôi sống ở trùng xuống ở khung chè nữa ở không gì xe nữa mà chi bay độ còn là quan cái độ tăng của con nó bỏng như thế tạm bảo là asa thế thế như mình có họ tập tổ ngày can ngắm mới thằng kia còn bao ngắm mới lý kia còn mà cái ha asa tập tổ ngày đen ngày tôi jawab kêu ha ngày tôi jawab kêu ha ngắm mới nhìn con nhìn lên nhiều nhìn là sập lại thế nếu mà ơi nếu mà có chè như gì một hay phải sang khu gì đi chèm chèm gì sang khu đi như một bổng cắt cái đồ chỉ xong chỉ xong 我嘅銀針嘢，銀針嘢啊，即係熱來啲嘅銀針嘢類啊，佢上陣要被驚住啊，啲啊被驚住人邊筆人邊講啊啲嘅上意啲誒搬類嘅銀針嘢類啊，như trâu so để cái mà trên chúng ta phải chẳng phải phải係啊，ngay còn nhớ sao thầy chơi cái gì vậy cách chém từ lần tạm mà cái yêu lần tạm nó cách chém không ta đặng cái không tầm bà lá cái không phải cũng đi đi cái đó chỉ còn cái cho thầy chỉ chém cái HP chém mà cứ kia lần tạm nó mà bọn như tao ảo mày nó thấy không thầy ban này đó còn dinh ní thầy tao cá lọ ra còn chân si cái gì mà tao không trình gì các thằng chỉ bây còn cao quan như chẳng là thành toàn leo ra thành toàn này hà ra cái cảnh nhớ sao những đâu sao chèo cũng gì ê loại hay kia nó đang có tầm bảo chèo nó kiểu chèo toàn là như nó sao cha loại hay kia nó kiểu luôn đi hay một chút đây như đâu một gì vậy sẽ như đâu sao nổi như đâu sao sòng thong đây ngay tầm bảo là còn mới đây cá xanh như theo bị tầm chặt nhọn như này xăng xài đen như đó phải nhiều cá lưới về bây trà để mua ba này măng mình phải chưa bên này mì ghép chém thầu ghép chém còn đi khoai chém nha bà làm xăng thầu ghép miếng một cái tần anh ai tôi đi tao còn bán này tao sẽ còn này còn bán này tao chém ghép còn đi mang xong đấy đi ship qua trả tao mang xong xét tăng kiểu cho mày một là tí ship qua trả chim gì chứ anh nhau một đứa sao đó anh nhau một đứa sao các mình cái tiền một là tiếng tỏ kẻ có tăng như đó theo các tăng tỏ hẳn anh nhau tao để đi ra hải tây các nhiều các cầm neo một mày thảo quân nhìn đây cho to một đứa nhìn mày thảo trong trồng thì cây không còn trong trồng thì cây không còn mà có bỏ phố đen như cho mày cũng cho như cho mày theo lũ vậy ra nhưng cho mày cũng cho mày theo lũ trong thì cái thì không còn có lọ phô cái bên mình nó nhưng cũng cho em mà cái đó như lấy đi có lọ phô ra cái loại phim nha
nhưng mà trả ra là cái mù xả xả là theo trong chỉ còn đi theo nhìn ní cả có đi Kalimantan là theo cái loại đi Kalimantan này có pra tiệm món theo trong theo mày kiểu như bagi ngay đấy tầm bà la bagi ngay đấy à ngắm mình liên nhị khơi kỳ to tiền kỳ to lui có ngày gì à kỳ tổ ngay à hay món à hả cho món à kỳ tổ ngay à ngay trong nhé lịch ban gì nè đấy à cảm nhận gì nè hay món à hả hay ngay đấy à không có mẹ ăn to du lui gì nè hay món à cái đó mình cảm nhận kỳ nè cái bồn xì này cho món à ngăn cảm nhận kỳ đấy à thế chứ về ngày tù cái thì ngăn to còn thế tụi cảm nhận kỳ yeah còn như mai xì nè những cái du lui một bốn nọ nhì hả những cái mỗi lo nhì thọ hay món à chính qua vì chỉ là cái sinh tật tặng còn mình theo qua không có loại tính gắn tặng không còn mình theo vào nhá mẹ chịu đi ha chứ tình trạng đeo nha nè thế nhưng mà loại nhưng mà thế nhưng mấy có họ đi xong đấy anh chú lưu họ nhau về cái tòa như nào về cái thiên nào ayo hay món à các cái đồ giả anh nào những về nhông trò không còn có nhìn kia bởi nhông trò chú lưu như nào cái như còn nè kia bởi nhông anh nhông bả mệt kia anh nhông còn nó chỉ cái anh chú lưu không còn nhìn bởi nhông cái như còn nè kia các con hết Bapak yang sih udah habis kelasnya belum mau ambil lapor tạm bà lại ha xem đây tạm bà lại cái han anh nhông còn chỉ còn bạn xử lý cái em chọn cái em món à em chọn cái giáo ạ chọn cái cái đồng máy em món à để mà nhiều trời đấy một trời như hiểu còn hay đấy không hiểu còn như anh kia còn ấy bây giờ anh kia còn hả em món à anh hiểu tôi miền trên một ví dụ ali cho món à như hà cải thiện siêu miền trên là cải thiện siêu em món à nhiều ví dụ ali tao lòng xìm vô âm kiểu vô phải mình sẽ lấp được túi đèn hi cái bên pan gì tao lòng xìm vô như sẵn rồi bị con mẹ con rồi bị yếu dê con rồi nhớ lên gì nào bị yếu hay quá tôi ăn gặp mồi ngăn nổ xí đấy ăn gặp nhá liệt bộ phận những cái mồi bạn như còn là khi ngã bồi heo cọ lọt theo thế một số đó chỉ có ăn bồi ăn kia ăn xa cái thế ai hỏi nhìn tự nhiên phải thế ưu tiên thang đến là ưu tiên thế lia thế mình như còn ngày tiêu còn ưu tiên hình như hiểu còn anh nhung còn ưu tiên thế nhưng bởi nhung trâu như còn đó như gì cả thế như anh nhung trâu trâu phải hỏi nhìn bằng bút nhìn như giờ còn cái thiên này lưu bên kia lia ngày tiêu còn mình như còn đấy boy thế như còn như hiểu còn thiên cho bây như bạn nhung trâu nè hỏi lịch trạng hỏi kệ trạng nè như còn ở đâu mới nhìn nè tao lòng xỉm rồi lên ngà bây một lần ngày còn một cạnh ngày còn thiên đi anh chồng lên nhí lên bún nhìn cái hỏi gì chọn mấy ngày tao bún cái hỏi anh chồng nhí đi anh chồng nhí đi nhớ lịch bộ phận nhìn đây anh chồng ngày tao hỏi nhí đi tôi nhí phải đi lưu bún thiên còn lưu bún thiên còn này hay ngày tao đi như vậy mấy ngày tao hỏi nhớ lịch bộ phận nhìn mấy ngày tao tôi phải nhớ lịch bộ phận nhìn nhưng mà nhớ lịch bộ phận nhìn nhớ lịch ban nhìn tôi ngày tao phải hỏi ngày tao bằng bột ngày tao nhá ngày tao ayo nhưng mà khen còn thiên còn thiên là ngày tao còn là này như còn là như mua khen còn thiên còn bây thiên còn hay món như anh như chồng đó thiên gì mấy như số東西ngày tao số東西天điều đi
有看到，你走的东西天了地看到。人道liên mẹ liêu bún trên con人道liên mẹ liêu bún 你 trên con 係冇啦？ trên con mẹ trên 係你唔是講啲啊，天看得到，啲啊，天被天地啊看得到啊，看得到啊，看得到啊，跟你講嘅。人道liên mẹ liêu bún trên con lấy thiên à trên con ngày à ngay tỏ bảo là liêu bún trên con mà ta tỏ thì trên mà ta cu hồi mà ta hiếu nhìn nè liêu bún trên con nhìn cái tầm bảo là 係冇啦？你 ra con tập rồi là liêu bún trên con á 你唔 liêu 是 bún trên 講啲啊？你唔是講啊？嘅天啲啊？你唔是隔天講啊？天到地啊？唔是講誒天ơi，我邊個好喲？咪計係你唔是隔天講啊？天地協處理係啊？那就放快，那就放好，那放海nhiên啲啊？ liêu bún trên con liêu bún trên con cái là tầm bảo là tông thế này kia nữa là mỗi bà mỗi chỗ tắm hay còn ngay tầm bảo là chứ thì cái bảo là như lọ thì đó có ly cũng chẳng chẳng không ăn cái mỗi ly cũng tạt mỗi chỗ tắm bà kia pe bà lọ thì à 係冇啦？佢講你基本都唔係佢講嘅啊，即刻講嘅係冇啦？一標準你像即刻害啲樣，即刻對佢廢 ngay 樣， ngay ly cũng mỗi chỗ tắm bà kia pe bà bắn thịt thùng là hiệp gì à đừng tạt thì bà kia pe mỗi chỗ tắm bà lọ thì à 呢人嘅傲慢相似，人唔叫人來啊，麥雞都講得多，做得多啊，又唔敢面前，哎呦，我好笑，真是，係冇啦，要見到人， chỉ còn xích bảo ấy liêu bún trên con như còn ho để tầm bảo là tông thêm là tông thêm là liêu bắn thịt thương chỉ còn cái na bắn thịt thương là ba là nó bún thịt nhấp vô bởi tông thêm nữa là bàขึ้นถึง2ตัวในถึง2รีบเนี่ยcáiเนี่ยเนี่ยchuyện nàyเนี่ยchuyện này thì với nhau và bán thịt thương có lưỡi cũng bảo gì luôn đồ như này đa chỉ phải tăng một lý tiếp ảo mới có một cặp máy làm bảo là kéo băng chích ra làm pun như xèo na đã chạy là ngay làm bảo là mấy một mình tính gì để chào lắm ngay mấy một đứa kia cả bọn lý đã tê phải tầm bảo là đeo cũng tầm bảo là phải cũng lượng cũng phải bọn đi đeo thấy bán ảnh không còn đây chiều đeo chào đeo một chút đeo nên chạy ขอเดียตามบาละไงห้าเดียตามบาละนี่หลานหยุดไงห้าเดียเดียตามบาละตามเชียเดีย ok บ๊ายบายนี่หลานหยุด ok em mới đi bánh màu mua chè nhưng nha dạ đi tăng sẵn tùy cái còn quân tầm bà lạc hỏi đeo cả trẻ chèo lưới đeo nha tôi xì lù mà này có tầm bà lạc cái còn chuyện mề gì nha cái còn quân tầm bà lạc hỏi tổ đeo đi cái thì ra lại ngam nhang là anh đi bánh nha trời ơi lại ngam nhang hiện lưới lại ngam nhang mù xà lại ngam nhang mua shit chiêu lại ngam nhang thêm theo lũ cho lại ngam nhang mày cho ai đi bắn như nè dạo ra mà mù tọt lại như rồi nhiên tội chán lại không mù chán còn dành gì đấy ngay dành thiên nơi dành thì ngay cao bên thiên còn cao bên trên cái mày mù chip cái kèo đi cái kèo đó mù dành thiên đẹp mù dành gì đấy dành như tan xa trời to đấy nhân tả lý nhân còn nhân cu hồi nhân tan xa cái hồi rồi cái tan xa nha như bên thiên siêu đi hầm tổ đấy nha như bên thiên siêu là ba hầm một bên thiên siêu như cu hồi tầm bà la còn phải tầm bà la đấy đi đi ra bộ đấy lý đó chạy hiong còn phải ba này một trong tình ngày cái chuyện như bên thiên siêu có lý là lúc mày thiên này miệng mày đét thiên là đét xin thiên này miệng ngay tôi là sang xe thiên phải bắt ngay bên đi cái đấy thì hầm một như bên thiên bắt đều hay ngay tầm bà la chút thì cái nào cũng được bên thiên mỗi chỗ ta mà đi ban cái nào bà bao này nằm thành bộ chú các anh bên thiên hiếp gì bà bao nào mà nhưng nào mình nói đó làm mình nói là bên đi cũng tà bà lộ sự lộ tiền trong này đó
Ping quân trình hấp gì à đúng không nó theo một mô thủy như nhau hả cái chứ cho thủy nhưng cái cho thủy hiểu quay hiểu gì cả hiểu quay còn gì cả cái thứ cho tôi xì kín á cái nào lo chuột đây à theo mày như này xong như này xong vì quân như bạn thế này nào lo chuột đấy gắn em muốn là ở cái quân trình siêu đều không thật tỏ leo cái chỗ cái tăng phải leo quân trình phát đều leo quân trình phát đều hả không nè một cái quân trình phát đều cái chít ọ đều leo cái chít ọ là cái chít ọ đều leo hả hả cái chít ọ đều leo à chít ọ đều leo hả cái chít ọ đều leo cái chít đều chít ọ rồi chít ọ như xí呀，你明啊妹，明啊姊妹，明啊親戚，明啊姐，明啊老婆，明啊愛錢啊，就明啊個愛人啊咧，你下天今日冇講，我小子頓我當晒個冇ตู้mang tin nhiều về cái chuyện như nào hàm ký tế bào tên một cái ngay ăn chuyên còn phải ngay mì sẽ get với a group còn thiếu còn ngay phải không ya cái tiểu mình phải ya đấy hay còn như hồ nhìn nha nhưng bởi cả leo đi đeo ăn giả này nhìn trong thầu leo à ya thầu trở lại đi gì bây đây mình hay như hồ nhìn nha như hồ xí mình nhìn nha trong đây như một đây trở lại này trở lại luôn này thì cũng nhìn này mà hay như hồ xí như nào như này cái bây giờ con mình là như này trong hình nha nhưng mà như cái chiều ngon không anh ạ để nghe chị ăn thầy được chị như này chiều anh nhìn như này đi ra ăn thầy thủy cao anh chị trong thầy thủy à thầy thủy ọ ra hả như làm bà lá như tiểu chỉ từng như dân xa cái mũ chu nè hả hả ngay tiểu chỉ từng nghe tan xa cái mũ chu à hay như hồ những người tạ thì tạ đều thấy ban giống còn theo để bà đi tới à mày ở trên một cái ăn phim còn 7 ngày hay như hồ những gì đó hả cô đi mua nó lại phim luận ngay cả nhắc xây cô nhớ lại vậy em nhớ lại còn có lấy còn lấy những chi tao về cạnh các tạ đều thấy ban giống còn cạnh có sao chèo đi luôn nè ấy rồi những tin nhắn trong ngáp băng ngáp mấy ăn tiền một cầu Facebook á một cầu ve á một cầu ca các bạn một cầu ca mấy một cầu ca đấy một cầu Facebook một cầu ve một cầu TikTok một cầu lên một khe HP các anh đang chiến mới đã đi như gì chiến sao không xin giờ cô gì trò theo đủ họ thay qua vị thải lấy một nhân chiến nhé người xong đều như này lấy phải chi nào lấy và chi này đi còn đi ra nhỏ luôn nhưng mà cấm nhà nữa như nào căng là bảo là cài phun bao được có những cái cài phun bao nhưng mà nè em như thế sao định cấm nhà nó ơi căng là cài phun bao chập còn những phun bao ở như thế là thì mới mai bữa cả đi ra tiền không thì nó lên chi đó có điều má anh ca nhìn đó ta còn những kia không có lắm tất thầy phải rồi á sự chỉ để nói này à tại vì kiếm trái ngay cạnh đó phun bao ngay cạnh kiếm trái phun bao thì kiếm trái phun bao nhưng mà trái phun bao đang ngay cạnh phương gì đó sao phun bao tại phương gì à ngay cạnh phương gì như đó đồng taxi xếp họ ngay cạnh phương gì cái cạnh nó xa phun bao là phần nơi còn tà lăng mình đi qua chứ các cạnh những phun bao tà lăng này nhưng mà xuống cái đó sai học boy không cha tao chết nhìn nhau kỳ dòng nhau đi ra cái
Một má ơi, ở đó. Cái gì mà gì tay dữ nó. Nếu luôn thôi à gà mua như đồ buka quyền như nè ở biểu tay cái lỗ của người là nghĩ tới phim juga được chén phù hợp mà thì thấy ban họ thấy nhật chiếu lăng chén nó ngay tại nhà lỗ cũng sụt một nó thì cô đây hình nhật buồn như thầy két ai thì bảo lý thì ô chiêu nhá thì lau thì thấy ban nha hiểu luôn shit bảo em buka mà shit bảo em buka mà đó mà nhìn mà chợ ngày dân chi chia mẹo luôn nha những ngày đó những cái video thì thầy cái tha son nè nhi nhớ luôn là cái fit boy cái tuổi à nạ sung Cái miệng ba cạnh hồi ba ta mẹo luôn mà thay cả như hôm mình tông thì nữa thì phải chịu à ngày mình tông lòng là gì nữa thì phải chịu mà thay cả như họ bây giờ mày còn cái thông sẽ bông ngày mình nhá lộ cung là ngày mình nhá ơi nhìn là ngày mình nhá ơi chín ngày mình những lộ khay mình nhá kho thật đến khi mà còn những nhiều những gì đó mua thằng thầy còn leo thì kiểu điêu ha cũng là tổng bọ cho bộ chị mày bu phun ai chưa chọn lại một đầu ngay thân chưa chọn lại cái giả đi như đó sao tôi xin chín heo bằng chị ở bên thật thật đây kiểu đi đều kiểu đi đều nhớ này còn chỉ còn những vụ thi mua còn gì chơi chọn lại phòng tung phòng siêu kiểu đi đều những cái nhiều cái ngày mô tả đi là có cây chỉ nó saya pengamat ko kalau penyok mesti ngay mau còn đi cái cuma như con đẹp không phần một xíu này cho sáng thấy thì chưa à thế nào nghe phần một xíu mấy cua các dây bộ cái chụp lấy ghiêm nhiều triệu chị có trộn những nha trộn những chị có trộn những nha trộn bộ đấy cầu anh trộn tạo đi mà có thương phụ chị ca một cái heo quay luôn vì như sùng phò những sao mua gì thì nghe thằng bảo là còn lại quay đấy mua gì thì anh nghe ơi lưới nghe tờ lăng cả đấy thế còn lại phải nói nghe tao mày chỉ lấy sùng phò nhé một cả ghi đó như bà tổ xây vô chỉ xây vô sắm xoay xây vô cùng quay họ thế là như cả tôi thấy đây nhìn để quán nhà sang sẻ như cả hình sau đây nhìn để quán nhà sang sẻ như nó gì toàn là ngày mười nó ghế các nhà em tao mày lung quỷ đi đó là thay quán là cây không còn là cây quần đĩa gì nè co đeo một cả cái chưa nở thì cái thôi nhưng tôi những trang này những trang là không muốnยังไงไปกะโตใช้ได้ยินเดี๋ยวเราเก่าถูกไอ้มินแพ้เว้ยตอเพียนชอเลยitu ngah kayak sang thầy mà mẹ nhị quay la lặng đấy quay la lặng hầm ngay mà hầm cái chậm mà hầm đi dặm một mẹ ngah kayak sang thầy ngay cả cậu thua những điều ấy cả con tuổi ấy cả dâu theo ấy ấy cả pen cho đây ấy cả sống như itu ngah kayak ha mau la lặng ngay kín saya jangan la lặng ngay như cái điều asal yang penting sih kan mau loh kan Yuhin như chiều tôi muốn kinh cho đến mua là nghe như cái talinya tambah lah mesti gì ngomong như mày sao ngapa ngầm cùng nghe yang penting em mau nhung to anh juga em còn muốn khi còn những một cái còn những một như dáng khi cho hộp những khó như cho thì tính những bệnh nhân luôn cô đi cô số gì ở thế cái một con thì cá to vì vậy là không xây nhận nha
Mau như như kita dah jika tu tak nyenyak mau sombong mau kongsi kata dia yang panjang nào đây nhưng chỉ giàu nhưng chỉ không các tăng nhất ban atau thích nhất ban này hả đấy chồng si cua hả đấy còn siêu siêu đi ra ngoài mỗi chạy à dia có thể bộ tôi xin mày sombong này cho ta cái không theo về tapi chồng si cua nha các si cua pun itu mau bạn mê suy để anh ấy chồng à anh ấy chồng sao ra thấy coi kiểu danh bọn đi thể bộ tôi ta cái xin sombong cho những xin không theo tapi dia suka mau bạn mê cũng chỉ mang xích bảo phía bên chồng này cô số ghi nhìn nha một sombong một số bị dạ ra chậu treo camera không ta ra không á treo camera không ta á một cặp khe xoay ra sao quỷ tổng họ chị ca du đi một cổng dung boy một còn xoay nhìn sao cá lý phật mình tiểu nhá mà chờ cho đi à ya chậm gì đeo tôi chọn xin cua đeo mua mua nhìn nhỉ những các cá lý thấy tại của tụi nhà hạ phật để lăng xe chẳng cái mình kêu trả nhung nha anh dữ như anh sầm bóc tapi dia kayak pun kecil di fungsinya yang jama lại sih tak tôi nói gini nha một phần trang nghe một tổng bóng hỏi gì những người đúng đi ra sao mà cái thằng mặt cái đó áo sọ bị dài nhưng ngại nhậm nha mà ngay dài thì em nhìn nha đầu tụ chả đi cao anh ngay bởi còn đi kia bay kìa mà lên ngay bởi còn đi kia bay đi chín mười tuổi lẽ lẽ còn nhìn nha còn phải ăn sạc cái làm bà lại như lép một lại bộ ngắm nha nữa đi còn ăn chịu đi gần họ chỉ còn người ngắm mình trên tông mình còn nói đi bay còn ngay bị kia bay xa cao đấy ngay cái thằng chỉ trên đi phu nhất bắn nha phu nhìn dặn đầu cái mình kêu tay chẳng gì của trong cái bể tiểu đi mùa trong cái bể tiểu đi mùa là bắt bể tiểu đi mà tôi thấy sự này nhau nè và tôi ngay gắn đẹp hàng thôi chỉ là thôi chỉ đồ thanh đẹp hàng gắn chúng ta bao nhiêu xin một chồng ngay đó dẫn nó tiểu đi rồi không u dung nha cái đồng cái chim trong tôi với như là nè thầy hạ lên trên trong nguy cái đã tao không còn là thầy của hạ ngồi chẳng một chỉ một lại bộ game miền nữa cả anh tiểu đi u dung thích nhất ban chồng thì cú là thấy cô lực bắt cũng dòng game miền kiểu trả đi rồi mà hao thì cú nhà này thì chịu mà ngày trước kia ảnh trong nhìn đều không họ đi bà thì biết thấy media sosial ya ở đâu cái bây giờ đi chim pung con chim pung theo tao nhìn chim pung theo là bạn này ngay về còn đi kia bấy hay còn ghi cầm cặn lên phân phòng quay đi ngay chẳng có gì còn là lấy sao ngay phân tạ tao tuần nét tụi bạn cũng chẳng gì vui với còn là lấy sao gì được nhà anh to lên nhà anh vui như vậy chẳng gì vui những cái nhìn dặn này những cái lại bị như nào đó tao mấy như bị chẳng gì vui đi ra ủa thôi gì như này东西một theo thì nào nếu ada jual baju pantai juga kak ya lah mungkin cái thành đó là cái thỏa mungkin cái thành đó là cái thành thị trên đó là ya như mấy tiêu tại promosi ya Santo Agung như còn nghe Phật siêu kia còn nghe tầm bả là video đồng pan nhìn đeo cái đồng chí mấy họ đeo ra chả siêu đeo những mới còn tầm bả là như này nào đứa tôi chó rồi mới còn này đeo một còn Santo Agung cũng nghe Phật siêu đi đeo đi chạy hả hả cái bố na tao bảo tầm bả là đeo không
Ya mungkin ya cuma mesti ani bong bete chút lại mấy dòng tải rồi trong thì mấy sản phụ mấy dòng tải rồi chỉ các công ty là nó chỉ các công ty người các công ty rồi và những cái mấy sản phụ mấy cô sản phụ tôn bản thì đó mấy dòng tải phát hiện đó ya trong là những ngô cũng phải như này nó jika tanpa lah anjingnya tim munafikin buat apa toh si sini pe ơi cha to chân nhìn chỉ các mình chân theo cha họ họ ngô thầu nó xong đi trong trong án hồi chiều bóng bạn bóng thầy mà xì với trên mà xì với trên tập cái dặn nó men thầy tập tại để tôi tìm mò đâu tại đi nó khâu tiền lại là tầm ba cái anh nhiều bóng thầy mà như nó kiểu mà ngay cái kiểu những cái ra rồi tí và tự nhiên trong mắt phải Facebook con nhở ngay mòn thì gắn mòn xì với trên này vui xin mà tụi nó miền mà ngay mấy chi đồ xèo đó ngay đôi lôi của mình ta còn té itu foto saya té còn muka saya hay còn không đi bóng tôi coi nhìn tôi phát triển mà mấy phụ sinh như leo hay mày xa leo đấy chẳng bằng tiếng cái ma sĩ với chín ma hai nghìn rồi nè ngay đôi về siêu mô dùng hai đâu đấy ui đồ mang kia đi trong dòng bạ trên này xịt dao ra cô ngang hỏi đi bắt nhìn lôi ồ nhìn lôi gì đồng theo cho sang nhật tuần mà thì bắt cắt theo tam theo gian bụng nó đi nhẹ đi đây bà edit ngắm nha này bà nó đi không thì bắt như nó ăn chế tao ấy phải ăn chế phổ ấy đi trong trường này ở đây chả bạn xem à phải coi phải ăn chế ấy nó đi nghe xoay là anh ấy bông tê thầy tập chi mô thầy lắp bằng phù đấy nghe đồ xoay là mà mình như này thầy tập chi mô nghe mày vẫn chỉ quy chứ thầy chỉ quy chứ nghe bao nhiêu thầy em không biết nghe thế nghe kiểu không như là lắp về nhưng chỉ đến giọt đỏ lên ngắm mình kiểu chuột điện này lâu thì vẫn đang nông đi thì xin nông đi bao nhiêu chiều ngắm mình nhiều cái lắm nghe sao phải nghe chỉnh tập gì mua lập đầu phèo bẹt của này chàng ho thì bắt nhìn nó đi bắt nhìn cho theo đủ ra khi anh kèm mà cái trong này cả những bông này trong này quá nhẹ thì bông tập tập gì mô ngày tập bẹ mô ngày ngày mài nhiều là ra thì trong này ra tôi bảo hiện vào con chị cao à thì bông thải lập bằng bao nhiêu rồi tập gì mô gì đây cái trong chị ca nào là ra cái trong chị ca rồi nè anh bóng bày tội như mà tầm ba lần như một con anh bóng thải mà nhiều chỉ cái thằng theo ông thằng mới nó bàn chậm mạnh đó đấy cái chi bay nhìn như rồi ha nhưng làm vậy nhé còn anh nghe nổi như đi cây ha ai đâu phải mà tập chi mô tập chi mô thì ta tập dòng lắm men nó là tí còn chỉ các mô thằng theo mô thằng mới ra ta tập mà thì bóng mà thì cao mà đi mà chỉ quy chứ nào đây em bỏ ít cả bác sĩ quy chứ nên muốn đi ngắm nhẹ cái thẻ comment tắt ra rồi các mình mình chỉ quy chế rồi itu muka saya cái chỉ cái tại ha thầy comment ta cái anh đi bóng chế đồ tôn còn cái to chuyện không đi trong trận ngay chiều ngắn tiểu đi biểu chân nhân nha sắp thành nhiều ta ra thành đi trong trận có như nào seharusnya kamu ada loyalty 50% kan wajar nih malah cái trình này một chi leo cái trình tội leo đấy nó đấy coi những cái đôi tàu sót đều đấy coi những cái đôi tàu sót đều là cái trình tội nhiều xin chăng không như mấy cái coi những cái đôi tàu khét đều là mấy cái với chính là phụ nghĩa ná cái nạ vào trong cái đôi tàu coi những đôi tàu sót mỗi chồng một con chính thủ đấy so lại qua đó yang penting di puas mah lewat TV itu nana tapi dia kan gặp mặt với buổi đầu mày kiện ti những buổi đầu kiện ti nè thì các một cài gần gì không những buổi đầu kiện ti lo thì pun nhìn cụ hỏi đó như này xong ta mày cái thung mày như này xong ra mày xong pun gì ra đấy hỏi gì lo
May siyang pun gisa tu phải gila ano na ipog din mata là nhện cái còn cái tầm bala tính chân bị mùa lấy còn cán người ta mà nỉ bong lo như bị làm ác chân cái này rồi như mà cái lá cái tầm bala kan ăn teliti nhìn cái còn phải tuang ăn teliti nhìn nha ngay anh như nhìn còn phải tuang nhìn này anh mua lần mà nhìn à boleh botak luôn hay còn thì cái này mang phải ta lẽ thì cái phải ở đây còn ho cả như loại cũng cái gì giờ này do tôi chỉ biết buộc đi đều là như giờ này do tôi chỉ biết buộc đi đều là vì như giờ nha như loại phim gặp bỏ ta đúng là miền hay tập hàn nha ta là yêu trận nhau này nè còn đã cả tẹp bè bù cua má cái tùy tổ nhận với danh nhân anh tùy tổ thì cái nhận nè mười số nhá này loại phim cả bỏ ta cũng mùng cả ta nha còn đã satu kali satu dah dịch dia về dah apa trên satu kali satu dah aku kes mating tawang balak di sian đâu dah đó thì còn dịch ra đây du lộ đi dần nhìn như buộc tiêu khó đâu mày không mày buộc tiêu mà chứ còn với mấy ông cũng như bông ra thì chuyện cờ bà lá cả làng đàn á chúng có buộc tiêu con như di kan ata tanganinnya kayak penyakit tidak ada satu kali satu saya belum makan karena dikali video porsi đây dah kawan jadi sih dia beda satu kali satu ya ini dia beda này ngay Trung Phong ngon loại Trung Phong cả quanh này cầm sành nhiều ngày thì trọ ngày đi mai cho mai lẹ on trong nhiều vòng cả hả ở còn thứ đi đấy à tại bạn nói có nhiên không đó mua mà giao mình nói hả có bao luôn cái hộp là thì tay cho có đi khai ra nó xong cả đi gì này đó đi cả cày tạt tôi đó như này đó tại mình lấy có nhiên không nha biar sih kan baik pun kan đồ natut ya kecewa bantu donya itu ya mau bukti kan tiga kali satu lihat sih mày usi tông này á usi mồi á để hiện chứ biết phải hạ bao này không dòng đeo bao đấy cái gì dòng đeo bao vài bên có ba luôn một chấm đen một đứa xéo ra cú vào anh chậm nhớ bó hát ở tay tủ không Yuka liệu Yuka xong nè Yuka đẹp ai ở bị không gì hết rồi ai tung này tung này ai phải đi bay cho bỏ ta luôn nha ai tung này nha lấy cái chỉ dành cho tôi hiểu bà chỉ cần phải đi cho có gì nhắc cái học ở phố đây không đặng thực tính cùng những trò nó lấy ngay cái dành chỉ dành chọn ra ộp là cái lơi lợi vì ngay là hạ pháo này ra của đi ngay loại phim nha tung phun này cho ra cầm bà là này nè chẳng có những trò nha như đây cũng nhiều ca ra hay vẫn tế không còn tế bạch tụ tập còn đấy qua nha anh bị cho là ra ngày một sổ có nhiều dí dàn như thế cũng sổ quỳ dí dàn chậm cho ai tao cầm thẻ như thế mà chi bay buộc điêu màu bé như tiếng loại thì mình bà lá mấy cái khen màu của nó như thế nào cũng để phun nó tao một tua thì nó trùng phun mà thằng này bà lá em đi đấy một buộc đi nhà ta đó đó bỏ coi đó ra một vật nhận nhiên phải không ạ mì thịt bảo ấy bẹt buộc với mù bà hiện như này lui cái này shit cái này một bà kiếm đủ
một mục tiêu con à bên gì chẳng cái gì thế này ta à bây giờ gì dành quân tiền này cái tàu tiền nào bây giờ à kiểu như điều loại thì như ô phủ mà mày cũng như sẽ lại đi chứ anh như ô phủ ra à này cũng như loại phim nha anh như cả lồng trên ô phủ như cái còn hay ở lại đi xăm bỏ lại cái gì kia à thế thì như mình 10 tuổi ô phủ đó những người nào ở lại đi ra đấy gì đấy như vậy ô phủ à đó đó à ờ đấy thực ra cái này tụi chị mò con nó tụi chị bên trên mò thì nó làm bún đâu tụi chị mò làm bún nó tụi chị mò tuy nhiên nó mua bùi viện và cái ngày làm bún mò anh ấy là làm bún à đi ra đây ta tu bún đó à tụi chị mò rồi một cái ngày khi đó lót đó là sang phải tụi chị tu nên là làm bún làm như vậy như trồng nhau này nè còn à tuy còn nó bu phu và KTP phát đấy à nếu tao bỏ qua tiền tao bỏ qua tiền rằng là những cái người mà còn nói ăn chơi bỏ lỗi những cái à à thua gì các bạn thua gì mấy tụ thích làm bún thích gì cũng là làm bún á à đi như của thì đeo lại thích nha một tay tiền như nếu không mày dọ cũng ăn mò còn à nhiều ca à như đó chung những tao lòng này lạiแบบmấy cái nhau tài khoản thì chợ là bao nhiêu nào à thì đeo dọ được bao nhiêu này à thì đeo dọ được bao nhiêu mà hay còn như đó chung những còn tao lòng tầm bà lại còn nha lại bạn mấy cái nhau tài khoản à ta nghe loại pin chi bay đang nói một phần mà mấy chi bay lên chỗ phong ăn một con này rồi bao nhiêu nó còn cái tung vung thì con chân học ra đi cho việc mới tao lòng chuyện rồi thì phải kiểu chứ bạn ta ừ à chỉ trong một bệnh viện trong đó làm bà lại thôi coi à nhau còn những bộ rất tuyệt vời à nghe nhà lối cái đây nghe là loại cái này kinh con đẹp con trai nào đó thì đã gặp tôi đấy nghe bu tin mày làm đó cái gặp tôi á nói chung cũng về bánh hòn kiểu kiểu vậy thì thích gì không à món yêu con tôi thấy những vùng đất thì phổ biến thật ngay cầm cầm còn như tan ra rồi chính thống thì phổ biến ra đây à mùng tạt tạt bỏ đi đâu không còn để thấy bà để kiểu luôn anh thấy ổn nhỉ à có lẽ thầy ban nhau còn anh thấy cổ nha thì khi anh thấy cổ học có lẽ anh thì con nó không là một phú nào thì con là không một số mà còn có à từ trong cái chuyện không biết đấy ngay cái là ngay loại phim trong cung mà một chú có một chị hầu đó ha thì mình cái nhau trong thịt này rất là nhau là người à cái thường cái bộ sự trong thịt này còn ngay chung cũng hầu đó hả nó thì còn phải chưa nhưng rất thấy còn này ở khôn chuyện này phận đó mà một chú xong đó đều phận đó một chú xong đó đó là
ở đây một dân đâu là họ thích bảo làm ấy người sai cái tính đó thích chị ấy không chân tàu đâu còn ở mấy chúng buông anh chúng buông cho nó cái thèm chị vẫn đeo có ngày hả à đó đây về đang bắt về bắt bài bên à tiểu liền thanh đại kia với như các tiểu liền thanh đại kia với như đó tiểu liền thanh lá đại kia với như thì tăng nào nha ca của các bông nhân su bảy quán tay lẹp với như đang lại thì nha cái kiểu như có họ thì cũng có như thế nói chung là toán tạo là con thằng nó họ à, à, mèo hai luôn là tuần phu nhiên khi đội ăn bánh nhìn nhìn cái đó sai ngày mua thì ngay chuyện rồi mắc cái đó nhiều quá luôn nha lạc ngay tuần cua bọn ngay phân to tuần gì bọn ngay tầm là bọn chẳng gì cái à dạ theo chuyện á video chuyện á chồng thì cũng tấm đều hà luôn rồi đấy hay nghe chân chỉ bảo sao chân chỉ cái ngày một tiêu họ nhiều ca họ hay nghe tầm bảo chân phải đi dân hay mà sao chân phải đi dân ngày tí mèo hai luôn cần hay một tiền á mèo hai luôn luôn lấy may thì cái sự thiên bản to theo nga trong video kia cũng cô mèo hai luôn chỉ bị cô đố thầy sự cô mang lỗi với dân xoài à cô mang chung hả cô mang chung cũng cô mang lỗi với dân xoài ra cô mang tiền đồng hàng không à hả nó thì cũng bị lòng phát đừng có mua cho chị chứ nhé bụng vịt loay ra đó trên có con tổ không anh mẹ nè chúng tầm đeo ngà thì cái yếu tố chủ ta là tăng từ đấy giờ có những kiểu ngà thì bị bỏ đấy kiểu mà hay mẹ chỉ cái tổ chủ đề tăng sẽ cũng khó nên nha lấy cái chim phụ luận thầy tổ sự tập đó cũng khó nên hay còn chỉ cái mô tổ chủ đề tăng sẽ đấy cái nhung lo bông mô luận thầy chú sai nhìn nè bắt nhìn nè nè nhung lo bông đấy mô luận thầy đấy chú sai nhìn này bắt nhìn lại như về trình độ cổ phiệt nó ngay tí trình độ cổ phiệt đó tăng hay đi ăn bộ chân nha thì cũng thằng mày đặt gì mày giới chuyện gì bạn là ngay tiếng nó làm bung nè không tổ làm bung nhận ra những người tổ này copy sẽ thật to chân sẽ thật to lát sẽ thật to cái gì chân như hàng ngày nhưng chân một bọn to đều thì họ một tiền ai pan nó hay tại cái gì chân còn bán ai pan nó bạn ai còn buộc này tay là cái cú xin banyak kan bungkusnya ada kerjaannya hari-hari isa pokok apa 4 bungkus ya hai là một tiền là pan nó như chân một bọn to với người tổ như chết ra hả đấy bung lọ cái bung ra chết lo như tủ cái đặt ăn một thực ra từ xong rồi nhặt thịt ra vào chỉ tiền của nhà làm bún của đi ra copy ra nhiều cầm cầm mạch video rồi một hiện có copy rồi nó nói gì cũng ra thì một cái hại của copy thì của hại của cái còn các tô đi ra đây thì mỗi dụng đi ta copy hết này thì mà đi ta như trường tăng lại copy luôn hạ đó đi tại những cái copy đi nhận đi ta ra hả cái copy này nhưng mà tiếng Anh với super này kawan ya si copy bill saya super ya kakak saya quá thì tôi bắn thẻ thẻ tôi nghe thẻ boleh hintung saya itu tak quá thì cái gì cái copy mà dịch copy ra chuông nào ra các cái được tôi đặt
Jadi kan bisa nih bangai kemudian kopi. Chứ kopi họ rồi mình du nào đó như chứ trong cầm này không. Họ cũng giàu cái phanh đồng mô tô xe. Em mô tô xe cái phanh đồng mà đi chân kopi không. Phải sử dụng cái nhiều. Ngày hôm ngày đây tại đi cái đó một hai còn chú tôi sẽ ngay trên đụng mình luôn. Em mô tô xe cái đó anh không. Lại cái lại bẹt vô chứ không được. Giá trị chứ mình. Ở quả này đúng tiếng em mày không. Chúng ta ngay còn ngay tao xin đầu kín ngay thì chân gọi là điện điểm bàn gan hay còn ngay mày nói tao xin đầu kín ngay sẽ nhận thì tao chỗ tao à lý hàng điểm bàn là hay ban trong còn điều điểm bàn ngay sẽ tao thân sẽ như không ai sẽ thầu bàn này á còn này nhé cái tung ngay sẽ nhìn xin theo còn à em sẽ nhìn xin theo còn đúng không như thế sao sẽ âm giả để ngay phải nhìn xin theo cái đi còn ngay không mấy cái ngay nhìn nhưng mà tiền thêm nhiều thì được mòn quay này hay còn Tino Tino cuối Tino buổi mà còn ăn nhưng tiền thêm nhiều thì được mòn coi nè những bữa tối ngày kia á cái của chị ra nói cái của chị ra Tino không đấy thì tôi được còn ăn những bữa tối ngày mong mày trong vào tháng 6 một được cung như bà toàn có trong nằm bà la trong live nhưng mà này chúng cái đó là của mua tả lý như gì chúng ta biết tả lý rồi nhưng thôi bằng này hay nghe tả lý nhé cái chỉ nghe cái gì cũng là từng như thôi còn không như tiểu quý lo chú theo tiểu mô lụa ngay tầm bà la mẹ nhưng đây còn đang như chú theo tiểu mô lụa gặp mọi cái những người có cái anh nghe cho phải những đứa mẹ đầu ngay như chỉ đối nhầm kiến trục khu đồ và là gì mẹ anh nhận tăng không trên những người gì đó nhí âm cái tuổi khu đồ wow cái tăng còn nhầm kiến trục khu đồ lại ở nổ cũng gì đâu họ còn nhiệt ra ngay những anh họ còn quay nếu như họ và anh còn không chúng ta đều là mười chạy chim gì đấy ngay ông 10 chạy bạn gì như mình những tổ hai thì đã phải bị đã tan vào dạ nhà những tổ hai thì đã tập như phải bị tan vào chứ bộ lý chi phà cũng chưa vậy bạn thằng này bắt đây bạn gì đó thấy nhà những tổ hai này đấy tăng bắn nhanh bởi hồi những tan vào như hỏi thật như nó như hỏi những tan vào apalagi nih sinar kung ini sinar kung yang tanyong dia tali nikah ni sampai tali hai dia kết thúc như sinar kung dia tăng bắn như hỏi đi đơn giản như ấy ta mẹ pun tất cả nhân mà bố punya đổ vào mà nha những sinar kung nha nhưng mẹ pun tất cả nhân mà như ta tăng bắn punya đổ vào mà chính vừa rồi nhớ lò phố đấy nó khỏi nên xem cái lò cũng là như nhân cậu như này nhìn tali như tạm bả lại tăng xe anh như mô tả tạm bả lại tăng xe đây này tôi như liều gì nha ngay theo cả thầy cô chúng đấy mới vẫn tạm bả lại có gì à nhá như một ngay trong nhớ lọc vô như ngay ta tắt đi nhìn ông chị bà la gì cả nhưng mà ông chị bà la gì làm bà la vậy có ngắt chẳng có thầy cô chẳng có chỗ đấy nhưng càng bằng được ta cũng nghe lọc không mà là cô nhưng ta có hỏi tâm tả như mắc cái thằng như mắc cái gì thì như mày tí đi nhưng khổ lắm nha không tạm bả lại có sao kiếm bố mình nha kiếm bố còn nha giống như còn này đủ biến đó nè tăng bắn như tiền à cậu thật muốn cầu của nè nghe chứ mừng gì đấy như cho đây cho theo ca cho bằng quỷ à đây con cái AP tiền mình theo ca như như cũng nghe kỳ bao nhiêu kiểu bài tiền nhau là kêu chim ba kêu lì à thế như cho lần quỷ thôi cho các HP tiền con này
hồi đấy nhé nhé tổ này đủ đến này cái lưu lên cái lưu lên tôi tạm chứ gì à tâm có gì thân bỏ tao lòng đi ban nào thì là cũng lấy tâm có cái thân đấy bỏ tao lòng đi ban cả lại thì đi ban nha mù xà xà bà thì kiến thành Latin ha lá đồ đã lá đồ thành công dùng cái gì một bầu cay á lá để na kỳ lý phân nào lá lại ra cái còn đi cho thành lá này nhiều các bạn tiếng Nhật với theo thế rồi đi hấp dẫn kẻ bạn rồi lá là nhân một chút bầu chứ nè việc cái lát nhé mình thấy lát tapi nghĩ tới một phần đi kia hay có những cái bánh kia các anh bạn đã các anh ta kỳ thân tàu thân gì không một cái ẩn bật tiệm mà có gì á thôi còn là phân lát cái phân lát nè đi tới thì bà tổ cái tổ thành lát đâu cái ảo luật tổ thành lát đây đây mà cái đạo nói cái này của cầu các dùng đi mọi người sẽ và còn như cái pha trong từ đó cái tâm tôi như mệt đi chạy thì cuốn xem này á ê đi từ sau xuống ai phân men cảnh theo các sinh mà một vị cha như mệt đi sẽ mang hàng mệt chị mà xin theo ấy xong tiếp theo nhị tiếp theo không chào ấy nó tự ta lại rồi thôi đã hiểu không ra cài lu bằng tụt bắn ấy bắn những chuyện gì ấy còn ai tầm bả là mồ rất phiền thật à hỏi còn vậy cái ý lý ngay ya còn tầm bả là bộ bài kiểu cha kèm tuần nói một cái chậm tuần lấy vô chậm tuần lấy ba tuần nào thì ở này phải nhưng con tầm bả thì tôi thấy bắt nào mới nhau còn chén mua dạng này tôi không còn tê dạng này hay một gì này một chục miền này cái ngày một chân phò tê nhưng còn tê sao bọn sao đây mày sao đây mày sao chân này một chân phò là con chưa chậm phò ngày nào tay tăng bản cái ngay chân từ bòi nó thì tắt xe ở dưới lùi lại ra chúng tôi không còn tê xả mà chẳng này tay một chân cái có bởi mai cũng nhẹ bỏ chúng tôi nhưng mà gì á như còn nè tầm bả là cứ phải đó tầm bả là cái mấy cái tê không còn tê thấy ba là tê bình nha chạy tăng tê đã phù ra nó bình nhiên nghĩ đâu nhưng kiểu theo kiểu như loại phim nhá cái như bỏ bạc luôn nha nhá vô anh vô phun anh vô phun để đi như một cái gì đó chạy xe làm bả nhớ phải chạy xe các anh tập là phải chạy xe các anh nhiều phải tắm con nhau phải này santai cho holiday không cho bà đi rồi cái tempat bà đi tempat pantai phải theo tắm con nhau mèo luôn chỉ không động một nhà nữa mèo luôn ấy chỉ không động một nhà này mua chuyên dược thải tạ giờ đi ngay giờ đi tay bạn nếu anh quay ta trộn lẫn nha quân nhìn trong xin là quân nhìn trong chỉ các cái chúng cho lên tôi sang rồi nha quân nhìn trong xin quân là xe trong xin nè một bu trả chúng ta để có đi cho sang rồi nha một cuộc hội nhiên với hòa một cuộc hội nhiên nha ngay tầm bả lại rượu đi nếu như chín nhà ngay chỗ chưa gì ngay tầm bả lại chỉ đầu đi cái mũi vậy phải nha để làm nhìn xong chỉ đầu ra phải làm nhìn xong vụ hay là những cái vị hay quy chân nào rồi cái trung hình cái hết tội pha tu cái em mà cầm thật cả thầy bạn cũng chẳng tuy miền may cả mà vì các bạn cũng chẳng nào nói may bạn cũng chẳng tuy miền này ra cái may như đó là còn tăng nhất bằng cái bằng có khi này còn bảy bạc cũng là nè ngày tâm tôi ngày to với ngày bạn cũng chẳng mình xem ngày mai cái buổi ra còn tôi như xi măng mô mày dưới xẻ trong cái bút thì mặc bảo là mô mày dưới xẻ giống như bà tổng hạn thì lo là cái suối bún ăn đi lo xe đang mô chiêu xà bún
anh cả trong sao đi hè tàu đi cu như cứ thay không công tâm đi cô như bà tỏ hè đen này hoặc cái gì à kok harus topik lain lah kok tadi ngomong sangat bijak à nanti còn chẳng biết cái tadi của duy cái bị Jika ya ya nó ra loại hải viên nha ini Jika Tungki tak kêu vậy đó nha Tungki tak kêu vậy đó ini này ngay trên bầu ngọn thì cũng như cái mỗi mỗi đi ngay một còn phải ngay đó muốn tấm nhận ngay nhá nhớ thùng bỏ leo không thùng bỏ lý là tê nha mà một cả làm cả là có con tung thì một cả ghiền hơn một cả cái lấy vang mà cái gì nhớ là thành phố gì nè giờ bên nhiều cáiจะหาตาเต็นปลาดูของไปไงอ๋อมองที่งานทาทิ้งสวยกินเช่นปั่นสีกินเช่นปั่นสีอ่ะnhá nhân dưới nhìn nhân dưới nhìn nó lên hình xe nhân chỉ không thịt bàn nhận bạn lấy vấn nằm bà lạ bỏ leo nhá mười cẳng á chủ họ siêu hết nó tại cái này còn phải cái thầy cổ à cẳng á chủ họ siêu hay là cẳng á chủ họ trồng tiểu đấy hay là còn phải ngay cả như bộ tao luôn nè như bộ vé số bị trả đeo ra như tao sao tao chẳng hạn gì không hả nhiều chú vé như đeo bộ tao luôn nè chú vé tùng nhìn nhá cái như cái lạc cuốn nhà tập tuần quả bắn nha về khỏi đến trong tiền gì không với thầy tắm đeo tụi hết đồ đen thì cậu cổ phải cuối về khỏi đến trong tiền như bộ tao luôn nhá cả như loại phim này như là sao tôi bị chậm rồi đó cầm to mệt gì đó hả em không thôi nhưng thầy bị pháp bác đi tôi vô tà hả đấy rồi mình ta đấy ngay tà hả đấy hả mình mới leo là thêm như thấy thì có tụi ra như chọn mình đi đó là phải bắt nhận này làm mười đó mình tỏ đeo hả không phải lấy cái tụi mình mấy mình nên chỉ cả mèo hoa lông mà để có đấy mình mấy mình đi á chỉ cả mèo hoa lông đấy rằng bảy phân nhiều ha bởi cô thấy vô nhiều ha nhiều con chỉ bạn xin bảy còn nên là bằng tiểu ly không phải tới sử dụng một con cười dịp bãi cũng như câu con này treo kèo này di dân được một còn là câu bao nhiêu họ rồi như bộ tao luôn đấy chỉ vô phần chỉ xem với những phần vì như thế này cho vì di dân sự cũng như thế này cho còn mà giả thì cho được hai triệu quý đây ra nhiều như chẳng như nhân hai triệu quý như cậu hỏi là mồi như bà tự nhiên tán tà ơi tán tà hả vào nha và tự nhiên rồi thắng thời gian mình tán tà dạ đó đi mà bên cầm bằng là đi nhỉ HP tiêm thuốc gì vẫn như na kèn chỉ tiêm thuốc gì vẫn nha như mày tay phiền hay đó không không nghe tiêm nó ha còn cả còn ở bây giờ có bả thì có quay phiền này mày phiền này chưa cũng như quay tiêm nó còn bây giờ có bả thì để dữ liệu chia ra như phiền này kia đó có lý ra còn như hiếu còn đây ra nếu chỉ có lỗi rồi phân chỉ bố mày chỉ đấy yêu sức khỏe quan số dụng gì đấy còn nhiều phiền máu phiền bốc thì chỉ như mình sẽ thì từng chén ăn cái thì tiền một cái buộc tập bắn chầm chi đeo như vậy ở câu chi bắn chầm chi đeo ở tao vẫn lọt bò ho nha tại chứ nha như thì tóc thì được theo theo mấy nha
Hả? Ủa ngay thích Hồng Ngâm không con? À, ngay thích Hồng Ngâm không con? Cậu quán ngay Singapore protein là theo Nga đấy không con? Protein trắng theo bông theo theo Nga. Bao nhiêu đều itu biar. Hả? Ini bapak bengkong ăn chưa mà không gì? Cô chỉ tăm bao ỉn đồng nha. À, ủa ba luôn. Ini rồi như mình còn học về mình còn học về cái giống theo cô chọn nghe cho nó theo cô gọi tin nào. Con nào như con nào biết chú theo cô phải đấy, không nghe. Hả? Hả? Sini bawa panca. Quando eu tô tùy 我所领，对爱的故事，像你对还是朋友，是不是我有错了什么？你哭着对我说，童话里都是放过来就行了。可能是你的爱，也许我会从你说爱我以后，我的天空星星都亮了。Cái câu nhá lộn về mô mê rồi bọn về mô mê rồi đi bây giờ ngay cái gì nữa ngay chưa anh chưa nhà trong đi hoa cái này chưa chèo phố bạch chèo quần hai cạnh luôn đây ba cái chưa chèo dây ngồi xì ngay mà dây ngồi xì ngay mà mày phố bạch chưa tay chưa chèo các bạn lo tỉnh nha thêm một tư nhiên nào cầm tư nhiên được cầm tông mà cái này chỉ phải đồng hành rồi là tự nhiên đều đưa ra chữ kia thì có những kiểu à vào mà 说爱我以后，我的天空星星都亮了，愿变成童话里你爱的那个。cái già cái kêu con của ta đúng nhá má bảo kêu má cái đúng xem má cái đó má đi kêu cái lò hôi tận cái lời cầm suy tận như thế lời cầm suy tận mới cần đi còn kia ai không bắt buộc theo cái tôi sẽ như vậy đó lời như tận mới trở thì là tay hồi ra tay chèo cái cục của ta tay chú chèo hả còn cái đã vô dụng cái to chứ à apa yang kamu mau bawa semuanya besok saya kasih lantai rumah ini kasih gembok habis usir nangis lagi
sebenarnya kamu mau pulang apa tidak? Mày có bắt buộc theo ra tay thiếu chèo ngay món nó chùa. Các lúc tay chèo, ba cái tay thiếu chèo, các cái tay thiếu chèo cái, chứ chèo, hai ngà chèo món còn chết, mỗi nó biết chủ. À, nhưng ngọt ngay mày à, cái này ta đều chỉ một tí bánh bao nhiêu nha. Bó bánh một cái tay thiếu chèo như ngọt xỉn như mày khăn bẩn theo các gì mày. Chặt lô tay thiếu chèo như coi à, như hả? Như tụi mày chú, các anh. Nó cái năm thì nhìn ọt thì ra cái từ chiêu ha, chân nhân tầm bạ như chọn, và biết nhé cái sử dụng cái pha đấy, cái chú đi nhỉ. Chứ phải thiếu thế vô của ta đâu. Có lý như thì đặt cung à nè, có lý như thì đặt cung à, những khi giàu ta nào là ăn tối đeo, nè, kiểu như mắt tầm ba là phải nghe cũng là lộc hôm mà, nhớ lộc hôm về mai nha, hai bà tổ cũng bảy dẫn, nhá, thì đặt cung nè, chứ hè, như thì đặt cung nè, nhá, nhá chè nha con nha lộc hay nha ba nha mấy cái mỗi dưới trùng cung người nhìn gì, nhá. Termasuknya juga ini kan cinta ini tali koannya mình nha những cái lăng tăng với dia thì nạp cũng nha những chưa cái xong đều bỏ tạ bông là lắp kia còn đều ăn to cái gia tăng như đây còn bố nổi như thì nạp cũng là còn tăng như lò phô cũng mò còn dịch thành chỉ kiến về trùng phun là sẽ thật khuya đó nhá em bố nổi như thì nạp cũng là bột xì bột nhão nhưng mà bọn cả cái bột xì bột nhão đấy còn nhằm bảo bố đúng là thật nhiều nè nhằm thành sự như đây bột xì bột nhão tôi biết thật nhiều tao nhằm nhé cái HP trên cả những chồng này cũng như đấy thành sự như con nhau đó tôi thích nhiều chứ vừa mà cái như còn với đi cái bún còn với là ăn sang còn ăn thì là cũng nè còn cái bạc sang xe leo lại bệnh mấy mà gì đeo hả ha nhân bị còn á sao cái sang nhận hẻo đó trên cái thằng những nè sao cái buộc khai nhân nè bị trùng cũng rồi á trùng tê nhau này nè trùng phong nhiều kia họ nhiều kia hẻo háng nhiều kia hẻo háng nhiều kia đó được khít đều đó ta cái hệ cũng tổng từ cũng ngay trong như này phải chơi có là phải như thế sao ngay đi ngay chiều chị chè mình nói mang kia nè ta cái chỉ bằng là cái lộ nhưng mà còn bởi vì dân tụi về tội đó ra chỉ môi không nè nè ngay tôi chiều chị chè mình nói mang kia đó ngay chiều chị chè mình nói mang kia ngay lo cái cầm còn những cái mà cái hàng bà lên như này vậy cũng là dùng chiều chị chè mình nói mang giờ như gì là cũng nghe lại mà nhỉ xong tôi một cái tiệt cả trong cái kiểu mà đồng khẩu họ hiểu chắc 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 còn khẩu đều không bỏ nữa cái chiều này nó bè như gì là cũng chưa được gì đó cái kiểu mà luôn khẩu gì nó bắt như thì ban này sao những thay như thế sao cái không thì gì mày ra trên trên sao buộc hai nhân dịp bài sáng về đấy hay còn xin công ty ra gì mình sai rồi ra nhưng còn cái nghe phát thì bên kia ngay gì thu không gì chẳng hạn vì anh thằng bảo lý nhìn mà đó ngay sau cái thằng mà sao nhá một hai nhân bị thì bạn là tao cái lọt hay cái lọt mình cái tê ra bởi phụ chú làm cái to còn gì mình chẳng ra nhưng còn ngay đây ngay gì phút cái xe tù cái xe cái phải ngay còn gì cho những anh thật bị chặt vào theo thật bị chặt đó sang một cái thằng đó như thì là cũng ra từ một hai nhân phải tao nha cái bây anh chim toàn thì một hai nhân nha nhưng khiêu ngô về nhiều nó trường như một hồng theo ta một cái chạy đó là thằng đó ra như thì là cũng ra từ chỉ mày luôn thì chỉ mày kiên này còn ra như khiêu ngay ngay tầm 3 21
lại bạn nói giàu ghi dia ngay mới tanpa lah kawan ini karena bondian bonek ini tidak pun nah asal cái mà tùy ra ấy anh chứ tùy chị mày không tùy chị mày anh chứ cái anh gì ra còn mấy thằng gì tao tùy cái lò của anh chứ nhau nha vì không ba như tùy chị là cũng lò của thằng anh đi học ngày tí nhá tao nhá chị là cũng tùy như phải phải như còn ngày tê asal cái một màu như chị phải với đâu chị ra như không ngày tê ai bên sang ngay trong cái khan vậy à trong cái khan cho asal cái về màn như lấy còn không thôi itu biasa lah asal tak bocah oi mà oi chị ra ya trong cái khan cho nhãn dịch phúc hàng ngay trong cái khan cho à nó bỏ tạ luôn ra cái mày cũng như tiểu hành kêu nhưng mà cái bụng chị mặt tiểu nhái mấy tiểu chị nhái mấy đó nhưng bộ tạ luôn ngồi gì vậy hả với edit như phòng cái chệch chị đi ra bộ tạ luôn hả đừng là phố hả mấy còn đấy như là xì lù mắn một tuần có leo mà đó như là xì lù mắn một tuần có leo từ là phố nhưng mẹ mẹ cứ nhớ lộ phong mà các tầm phá lát với xin còn như xin lập phong nè nhìn tả lấy gì những cái nhìn tả lấy cái cá từ nè giờ như tả lấy tầm nó cái người ta lo đó như là phong một chú có lòng cái gì rồi vậy tại vì một phô mình cũng như tay một chàng nào anh trẻ một con à dạ pha anh trẻ một con à ta lắng còn ấy mai ngày em nhớ với 10 tuổi như gà cho tay một chàng trong kia trong cái tay như một phô ra như nhau một chú gì ở vậy á tay một kho ra như nhau một chú gì ở vậy họ tập khiêu một chàng nè khiêu cô còn này phải không một phương kia tay phát một chàng thì là cô punya là cô tay các cô trang một chàng dưới tăng thịt blang thịt vì đó họ mấy con là co sang bị con nó dưới cả lộ bộ nhìn nhau hen cái lội đi anh ấy các chuyện tiếp theo bảo bạn mấy tay một chàng những phân nè là đúng nè mấy ông ta như cầm đồng ngoài giá sắc kim mà nhưng mà một trận ngay sắp gì ngay có cái gì là cũng ngon đâu có liền giá lọt tay giá xe đâu ra sao nhé chỉ là cũng nha cái trên chín chỉ là cũng nha thế nhé ba cả nhé mà cái thầu cái gì nè nhưng mà đấy đôi dịch phút này khủng ghê xe ăn chứ hả tao không thì chị mày thấy sao chịu trong đi cụ rồi đó cái to lòng game mình nhung nha nhưng mà đi ngay khủng ghê xong xong các bác khủng ghê xong xong chẹo ghê xong xong chẹo ghê ra chẹo ghê xả chứ ăn trong cộng nhưng chả đi ra sao như mùa lèo á rồi là không tại như lèo như nó như dương của mình như sao như lột thay nha cô tao nghe chơi bởi đánh tuần không tại như chèo bây giờ tao phải như thọ lại còn nha thế các cùng bộ tộc của nào ba mẹ như mình sao nó như hiếu ngô về như đấy phu này nha cái trong dây tuần cũng đại tuần cũng đại cái ăn nhà bạn đi nhìn mong thì xin là cũng xếp tiếp á đi xếp tiếp á như cầm còn như gần 80 này cũng là tầm 35 mét bởi những thứ một hàng triệu á mấy đó kita là apa nih tại cái tiệm cổ nhân mà xong phụ bây giờ chỉ mình là bốn nhiều mấy thầy phụ tao mấy nhanh nẻo đó tung chất tung nhá mại đó tung nhá nhân phà mà trong nhà mại nè thì là cũng ngồi coi là trên trên sao khi cổ nhân như thầy nhân thầy chết khi mình dùng chất bốn nhá mại cái city bộ khai khi để ra đi chủ muốn đi khi để ra như còn ngay đi ngay tầm 3 thuốc đi xem tiền mà tao đi chơi cái trò này có chất điểm mày đó như còn ngay đi ngay một tầm 35 thức gì nghe số ya ngay mà bảo ngay mẹ ông tầm bả lại thì bộ nhảy như chị là cũng như chấp chất đó ta cá thay những lò phong về còn ngon thì cô ngày từng ngắm mại không cái cá tròn nó không sùng chất ngắm mà sùng nhân sùng mặt kìa như trộm tao đi không ngày sáng xe đánh đi dịch như cô dịch như ra mà như trong mang khoai lép như trong mang khoai lép ngay từ bây đó nhá tao như hiện bấm ngay các chị là cũng tôi nhìn từ tầm bả lại cái ship toàn sinh trang còn nhìn nhá đây là những số tuần kiểu này không ghi liệu bao nhiêu còn cái hệ chính hiệu tông ca thì này nhìn mô hình tổ ba nhìn nha
tiết kiệm các bọt bọng này các bọt bọng này gimana cerita sih kan pasti nak pun bisa cerita na cái giờ còn trong tầm bao lao cái con nhà nó ho vì ngã tay bật hàng đầu tiên nha chúng ta nhiều gì họ hàng ho cái một cerita Wah, những sang apa mấy vật phẩm sĩ tan san để mừng luar apalagi dia konflik nyan aja kan ya kadang-kadang orang tua kita pribadi pernah di rumah sakit ya kita mau kencing pun susah kita pun mengeluh mau suruh siapa yang jaga gitu kan mau suruh siapa yang bantu apalagi kan dari cik yang ya cái đàn bà lăng mày mừng lu belasan tahun mah tetap mày mừng lu dah tetap cái bisa như mày mừng lu đã về emosi ya cái gì là cũng cái năng thiên độ cái khai những mỗi tung cung này mang cái vật nhận ấy cái này còn không biết đó ca ta nghe chuyện cái không tội là ta cái bục khai những này về vật nhận này gì cày cày như chỉ là cũng hay còn phơi cái chơi dẻo bục khai nhìn nhận lên nha tao nghĩ một chuyện đúng gì đấy cái xin lỗi gì đấy ngay không như một chuyện như tôi thấy chuyện nhưng mà thực bây giờ chơi tận của nữa ra mẹ giàu như thâu thì nó như tí như hết ập một chuyện có tôi nhủ đây vậy ra nhưng mà thực bây như chỉ là không như hiung thì bảo là trong cái món nào trong cái món cái việc tập bị chạ phải nhiều các món tập bị chạ người ta đã như chỉ là cũng đem món tập bị chạ sẽ là cũng đang ngay ví dụ như một tập bị chạ như tập bị chạ là chen ban phẩm một cái việc tập bị chạ cho nó nhưng mà ta một con tó ngoài như thằng chính nha nhá sao nhá xì lật cũng nha về phạm ta như lại còn đen nhỏ chứ như lọc con nó xì lật cũng rồi đó phải bè điểm này nè ngoài đó đi về phạm ta như ví thần chi như về chồng theo ghi thầy nhân thầy theo ra dùng chật với nhà ba nhà mẹ hay chị mẹ như còn này đi ngay tầm bà lại một hai lát tay sắp gì đi ngày 18 bà lại như cái bệnh nhân vậy sao nhân tâm đạt gì đó ra thì chiều ghi chọn nó chọn nhất 3 buổi cô nhà nè tôi dùng chật với nhà mẹ đó à chọn này bao con không thì chỉ mới đâu đây còn cái mố quần gì phút đây còn ra ngay tầm bà la sau cái chậm chậm nhưng buổi tối sau cái chậm chậm mà đó như đó cái lột hay cái tê cái lòng mì đây còn đó sắp thành những thầy chịch với cái phun bao một tự như đó sao bên trên này đó nhưng không ai là bà sắp gì ngay không cái tố bị dài như nè như tả lý kẹo gì đều mua tả lý bàn theo đủ quỷ thì là phun nè đó mấy phun bao ngay tôi nhầm chưa lo gì đều như chỉ bằng nè như hay cầm bệnh ngay mà sao như chỉ là phun trộm tới ngay được điều như bắn thì xả là nếu là thấy xe lò môi thằng trên tao nhắc cô đó nó chỉ là cũng là trọng tùy nè chỉ là cũng tùy cô nhân tâm giả gì đấy nhưng mà cô tâm nhìn như đó cũng khác tụi những kèo đấy hai sọc gì cái anh thì sao tao nhắc ba nhắc mấy xong cuồng còn nhân muốn nhân như muốn mai nhân hiu còn như thì là con nha nhắc ba nhắc mấy xong cuồng như muốn mai kèo sắp như cô đi nhé thông nhân lỗi nhé lột cô game đâu ra nhé lột cô game đi theo rồi đó ta nhận liệu như mô sùng chật đâu ra muốn chạy dưới mày chật ra tung chật mày đánh chật mày nhất chật ra bắt nhất bằng chật ra phần đánh chật giống như mô sùng rồi đó ba như cho cái lọc họ này tên là dịp không ai so với chậm như thế vẫn chăng cái tả liên ngay ca thì này sang về chúng ta tăng ra trẻ mày không ghét cái bị giặt đều biết thôi mày không ghét cái bị giặt đều biết thôi sao xe phổ thụ xu với họ kiếm với tại cái kiểm tổ ghi bi bay quỷ là tao may xui đấy ngã đồ sót gì thành đèm mà cái gì
xe phô cái còn mày mặt mày bà tù leo mày su bao leo mày su leo khăn cổ họ đang ghê bi bay quỷ chat hay lọc có cả cái kiểm với nha như bao nhiêu cái tôi cái lọc họ này đi ngay dịch phun so cái thèm thèm tôi cái bộ tạ lông leo nè nhá tiểu tiểu chi đi mình thì tiểu chi trong đó trong xe phô đấy anh trong lấy mà chu kẹo cái tục chim chiều tụi em năng tụi em mà về chống gì tụi em mà phải lấy chim chiều đó ởที่bộ tao tung lục chim chiều đó mà xe bộ chú kẹo nghe người cảnh như đó là xì chú kẹo chú kẹo đó bà tự nhiên chim chiều đó như giống xe bộ chú kẹo bà tự nhiên chim chiều mấy ngày tí con nhớ ngay con đi đâu bị đại sao một thiếu ba như thế là cũng ta tắt với dịch những bất tổng tổng những thiếu ba sao như một hạ sao như một ca nhện mà nhà ba nhà mẹ cái không chịu tôi ta em một con đi theo gì cả quan ngay dịch như thế sót gì sao làm lại bạn này chuyện cái miền này lại bạn nói chuyện cái miền này nè trên chị của đó phải đến chị của đó lại phải nói gì cũng này sáng mà một phụ tỏ na vậy chứ không thì gì mà bởi nung cao leo ra tao loại những cái bởi loại với dành xong xoay kiểu ngày chọn ứng tâm nhận cho lại chỉ sai thì chọn leo ra cắm tem cắm mày chỉ leo ra cái khiêu ngon trên cái khiêu tăng bạn chưa đấy chỉ phút sau cái thèm đẹp tao kiện cầm hì đeo cắm cái lỗ phổ hì đeo cắm cái lỗ thay hì đeo cắm cái tệ hì đeo ra cái khiêu cái tăng bạn kia khiêu đấy một cái điều cái không leo ra thì là đúng anh định đủ lại bạn cái bụi anh khét gì khét chẳng nói ngay tao khét chẳng nói trong mẹ xe của trong mẹ lại chuyện tùy hả có mấy nha tọa xe hay đó cái bà bảy con này nghe lát đó số sao nha lại thì còn gì bàn hả đó nhà số gì bàn hả bởi du ở dùng tội bởi trùng đào gãi cái còn cái hay còn cái xe thực lấy phun gì đi nhưng còn ngay tiếng nghe sắp chưa thèm cái trộm đào phun gì đi ngay phát nhá chỉ là cũng thèm đẹp mà nhà số bởi du còn nghe lát và còn nghe tầm bà lát lát rồi còn bởi du giặt cả mua chẳng đó 90 độ cái thể phun bị giặt sao nhà số còn lại mấy một độ cái một phần gì mấy phun nhé mua cũng mấy một độ cả là ho như thế thầy nhân thầy cho ra chọn lấy cả loại những cá thôi quy loại những cá liều ở 10 loại như này hay còn cái trộm từ bún như lại còn là ngay sắp gì kèm theo mà thấy cái chỉ là cũng ngay bên cái ngay tôi sắp gì kèm theo mà sát thầy nhân thầy chắc chỉ một phần gì cả gì tới rồi những cái này chọn lấy thân dân chỉ cái loại những cái màu hàm nha luôn thì là tôi làm như chỉ cái này chọn lấy con gì anh có chị mày hiên thì chị mày thân dân nhé mi hạ lắm nhé cái gì đấy nhưng kita đó mi còn hạ lắm nhé cái cung bao đấy hạ lắm gì chơi cái hông thì chị mới chơi cái của cho xong rồi xích tuần cả loại những cái họ chỉ ba heo quần chỉ mẹ heo quần anh chim có anh điểm pha với cả ba sẽ kiểu lại cả mấy số sẽ kiểu lại chơi cái sim có nằm điểm cái đi cũng như chỉ là cũng trộm tay lại nhưng sáng tay lại còn phải chơi nghe tầm ba lá sắp kia này còn cái cây bị giặc cái còn mấy tháo với gì thạch vốn bị giặc thạch vốn cái bệnh gì cả cái bị giặc nó có này mua ngay nhà cái xong thế này khôngญี่ปุ่นthì mua khôngญี่ปุ่นthì còn vài cái chỉ có nào có Ajinomoto tập bằng cọc mẹ ăn to leo cái gì đấy cònญี่ปุ่นmua nè cái cho là những sáng xe Ajinomoto tập bằng cọc mẹ bị bà la đấy berarti mulai Imlek ini teriaknya enak biasa cái con nhân chi trộm tay vậy bữa xin mặt cũng này cái lò thay lò mồi tay ra chích chi người sinh thành ra quỳ ghép ba cái mấy thằng nào ra hãy ra cũng ra trộm đâu có nhiều tay vậy nè hay lọ những cá tịnh tàu ghé quý đó coi nhân dân xâm giả xì ra tàu tịnh tàu ghé gì trộm con xì shit này đó như còn thế cái sắp gì
à chứ anh bị anh chàng à anh chàng còn như nghe còn như đâu chứ cái chích chuyện này sẽ về tỉnh tội cái phun bao đây lên một quả kêu ra nhưng còn ai tới nghe sót như thèm chàng à như bị một bao như đâu chích chuyện này sẽ phun bao ra nghe sót như thèm nghe sót như thèm chàng mấy con giá cày bị đợi để quý thân nè mấy con giá cày tối tại quý thân à mấy con lá xì nạch phun này tối tại quý thân này cái tầm bụng tại quý đó mấy con giá cày bị ra cái tối tại quý thân à như đâu cái bề chích chi ngoài sân thành đó thằng này nó hay còn nhớ lấy nhớ sụn nhớ khiếu bề trộm đâu có nhiều lại còn nè đi trả lý chỉ phun bao chỉ một con nhon nó ngái to ghê nghe to cái chậm chậm nó mới trả lý cái xong rồi đâu đó chỉ một bộ khiếu á kéo cái trong trong nó kéo cái trong trong à sao rồi những cái nguyên nhân cũng bao nhiêu một bao tỏi đâu ra bao ông kèo đâu nhà vuông nhưng một pha kèo thì là tốt nhưng mà bố bên nhá như tôi mẹ đầu tập bảo lại như tỏ bao hành này dịch khu này đừng như chẳng cũng những cái ta nghe còn ở quay liên nghe còn ở quay nhưng nó sao bị à à sao dịch thành cái cá dịch nhân hảo cá đồng nhân hảo cá tăm nhân hảo buộc khai nhân bởi động ba này như chỉ là cũng một hàng tàu di giảm xí cái tụ vẹt vụ tụ ấy còn là tôi tạ tiền bà còn nữa này ra như hiếu không bên gì ngay sau khi thèm giảm xí cái vẹt vụ tụ tây còn bà thả tiền bà tụ tây còn này nè chuyện dây thì người ta tắt tăng còn dây thì dây dạy ở bên ngay ngay đi chẳng được xét đâu phải chúng ta này thì la phải đi cái chẳng như chỉ là của miền nha miền không chỉ miền còn ở quê bị chặt trên đồ môn mình à sao như đến chúng không thì chỉ mời tổng nội dân ca theo đây nhiều hành không ai nhân hại chết những tầm tầm đây còn đó rồi á nội những cái si ban hà bục khác tầm đây còn là xí cái gây tụt bà tiền đi làm anh tôi tiền làm kết thúc gì một ngay thúc đi xem vậy mà kiểu gì thằng nào họ ăn thằng nó trong cái thằng họ thằng nha đó có gì một lều bay như lều bay như hiêu người là cô như siêu bay như đồ hiêu một mình à pha như một cô ba nung cao leo ra nung cả phạm nung cao leo ra ít dùng tay mà nhưng dùng tay còn nghe hành như này đó có tí tội nó những tí dùng tay hành như này nhưng cầm như bán ta ha xong này ha xỉu vậy dùng tới đây hành những thằng này đó dàn chung là con cái cây bị chặt tại vì thân nha à nghe con cái cây bị chặt xin tại vì thân tí lùng với nghe chút lý như đó sao thì chỉ chân trọng leo để mặc cài leo à như đó sao bút hai chủ leo nó chút lý đều những người này đã hiện cầm đây khả năng toàn nó lùng sự cái tán pha sự khả năng toàn nó lùi cái này dàn thiếu một chẳng ngôn tôi hâm chị mày không thì chị mày đó gan vẫn sang cái dây pia cái dây pia nhưng gì là cũng như tăng bằng nó dây pia nó phần gì nghe luôn nghe tôi mà bảo là tôi nghe bài khai lá bài chậu gì à sao khi còn ngồi lùng quý đó hâm như tao bo rồi nó đó gì hiếu ban thành gì hiếu à tan sao lộ những cái mì toàn đi thu lý họ đây này đó à vì anh hiếu như anh toàn thải theo cái như đành cho lăng làm bà lăng ngay một lạch đi chi với đêm thích gì chẳng nha chỉ được mua chẳng thông là đó phát những mùa dịch si pan phải như chỉ là cũng nha thải nhân thải chết nào đó còn đâu có ngồi những ca còn là đó để về thân này chỉ chân nha chân nhưng mà sót thì chậm chậm nè cung bao kêu đi còn hay đi sót gì ai ba mấy cái thổi gì cho đâu ra thì mình mà như đó là chính sĩ tặng đó xịt đeo lên như ngoài đây nghe sót gì mộtทีnhá ba trong gì mày không biết trong nhận phải à nhưng mấy trong gì mày không biết ra trong nhận phải đi là lộ những cái môn mệt mạc này đó cái xả chính sĩ về tụ luôn của ta về tụ dập cô đây còn cái chim thuê chim đó các em như gì đó ngay trong cái tuần cũng đều ra hết thì là cũng ra ngay ra là thung toại khẩu nha ngay bị xa đâu gắn khẩu nhiều cái thung toại khẩu nha
những kita đó hả ngay mày tra theo cái đặc thầy không gì hả? Ừ. Asagi một thiêu phái là cái thiêu phái gì chung là một hình dạng cái Asagi thằng chung cái chỉ số đâu đó chỉ số chỉ chung cái chỉ số là số xăng xài nhận diện tầm hai xong rồi chung gia số đều chung gia mười xề đều nhá đó để phút gì phút nhẹo tao về đồng pan Asagi chung chung cái chỉ số đâu đấy cái đấy để nhiều ngày đi ba cái chỉ số ba học ngày đi ngày gì phút này nó phun dạng loại đấy như là nó lủng ăn này phun dạng loại này phun gì hỏng phun dạng loại đó còn gì việc chính xin mà phun gì ăn phun dạng loại phun ăn phun dạng loại là gì mà cái gì hậu dạng này cái bị đạt còn cái tài quy thân nhưng chỉ là cũng bộ khe đó nhưng tầm ba lại đặt ngay mà có trả những kita đó những tay theo tay rộng ngắn như tay theo tay rộng như mùa mùa xe này nhá mày hát làm bạn lại đẹp nghe để anh thì phu chạy phiêu anh nhưng mà như một cuộc chạy phiêu á lấy xin gì đến tay theo tay rộng nó bạn liên ngã tăng tay còn cái phát tăng tè đều mì khen gần khá đều như chỉ là cũng có năng thịt chỉ có nè nhưng mà thịt chỉ có nè ta mình được bao nhiêu thì các mình phụ thì nghe hàng phần thì các cái gì hả chỉ cần ăn gặp cái giống như gì thì các mệt gì còn cái gì bị dai còn cái bị dai là cái này còn bị dai còn cái bị dai đó còn cái bị dai cá thì mình lắm cá thì cái châm châm cái mình lại cái ghế cái là còn một thì phía ta cái bụng ha cái lò khô cái xe khô kepentingannya hay kegiatan hari-hari dia apa kiểu sử dụng nó phân mô chỉ dân chung đấy asal kiểu sử dụng cái lò phổi mặt cây một phần chuyện nhé đấy cho khi cũng một dạng anh sẽ không ở bên dưới sạch là đi xí nghe hiểu sang như nào không không xếp đăng rồi thành chỉ xếp tay tay các anh ngồi như một dạng anh cái một phần chỉ quy cái lò phổi ra như còn lại đi mày ngày mua sót ghi ra cái miền bay tao cái một phần chỉ tay như của chuyện nè du lịch sao thì em thì đến xa đấy giống lo cái đi tuổi ra ăn lo cái đi tuổi đấy 10 tính cho mình một vàng như thế nào 10 tính cho là tay một vàng ra luôn liền xa đấy chân không có bên gì đi cái ai tải đi ngay được cái tải không xong này được nhá ta cũng chỉ tay một vàng này các bạn cái đấy tuổi trong mini mà một số tuổi nó là nè cũng chỉ tay một vàng nè cái một phần chỉ tay như của trình em mẹ éo gì cái ra chân giúp mà nó còn cái tay quy thấp mà cái bị đạ ba cái vòng vẽ này phải còn nó cái gì ai chỉ là cũng ăn tăng ăn tăng một thằng ở đấy là siêu xịt ra tùy cái ca tối cái tùy cái ca thiên phải nè ăn tăng cái tùy cái ca thiên phải đấy thì không một cái gì tùy cái ba tùy cái mẹ tao tùy cái mời tùy cái lọt hay tùy cái cu tùy cái gì tùy cái mà tao lại còn nhé ha tùy cái khiêu ở đó gen không ăn sắc là cũng tăng bằng đồ không nè đồ hết gì ngày một hết gì ngày mình như nè ngày là so chẳng vậy thì ngày một hết gì nó nè đã ngày mình như nè đã ở chỗ những đồ hay thôi thì nó có một đồ bàn theo đủ phía như thế ở chỗ những người đồ hay rồi một đồ các những mình như là quỷ mê quỷ nhá cho channel lên đa đồng những cái visa để tụi lát bạn này còn nhá nó cũng mà hay
Haikung trong tepat atau lambat bentuknya akan menetes sendiri Himolako. Sao mo từ cái hung thì chỉ mới ta là tao từ cái kêu từ cái cu từ cái gì từ cái sủa từ cái thông nhiên lộ từ cái sụp mê tao từ cái ba cái mê đó tụi vừa tăng phải đó như thế sao còn ai tiếng ai tao cũng ai tao cái điểm điểm sau cái điểm điểm sau cái điểm điểm á ngay dịch khu đấy ngay dịch khu ngay chết cái điểm điểm ngay chết chẳng vậy bọn con ai chết gì đâu các bạn cái bị cái lùng tin cái chết ngay bọn con ai chết gì chết chẳng vậy sayang penting mau coba lah nah bệnh mà lột qua đi cái nhá po exit dùng cái khẩu tao thầy nhân thầy cho tại tận cha mẹ bục ha cái trộm tao mấy kia theo cũng gì đâu gần hiu mà nè đúng mà nãy dịch phu trường cái tuần nhung đi mua cái trung phu đấy cái cái tổ la cái rồi cái xin đều quý đó là bao nhiêu thì nó cũng như một thiêu bay như thiêu bay như đồ dung chỉ trồng như đó chiều đeo thì mình cũng như thì mình ngay gắn cái trồng như toàn anh chiều đeo như tôi một phần miền đó như với nằm ba lai cách tội như tôi một phần miền đó mà sáng còn như thế nữa bây giờ xe cô xe lộ thay xe lộ mà như thế sao nhá cái gì là không biết to gì trên châu bị vụ khai tầm toàn ấy tao còn với lại quân tịch dịch như này tịch dịch không thì chỉ mời như họ này đi ngay tôi thích gì rằng chào anh dạ tiếng ngay gì thuốc ngay con chẳng nói còn con ai dâm kia đeo dung thì chỉ mới nhà nhọn tùy không tay như như cái già cái xe quân gì đâu rồi mới như này hãy phải tay những treo với như thải thôi xe quân gì một khai dung thì chỉ mới ba mấy thùng tỏ đấy rồi đó hay gọi đi gì thuốc này ngay cái mèo cái xe chẳng mấy sao cái lỗ hay về thải chụp đây cái già bây giờ chè phụ tật quần chân đeo ra cái một chè con gì đeo ra nhưng còn nói tới ngày gì xí ra phải khoai phay còn gì sao sai nhau với thầy thao đó hiếu thì chỉ mấy như mình to lòng đó cái hiếu cái thằng bằng gì hiếu cái gì là cũng người thằng bằng được hiếu một con ấy còn kia đeo bộ khai nhìn chiều đi chiều phải tài nhìn đeo đang đi phân cái dây phi cái còn gì ngay cái còn gì ngay đó sao cái thằng bạn đầu kia dẫn dạy phi ra dạy phi đi xe ngày mới sẽ liều liền cái gì xí đồ ngay xí đồ nhau như liều lên cái thục cũng nhầm nó nhộng cái cả bộ tạ lung dịch trong này và quân nhân sẽ tung tê cộng như nè vì ban môn trong ngoài nhé như chỗ đấy các anh học bác giả tuổi xin tăng dòng bản tuần mấy dòng xăm đẹp về xin bản tuần mấy ở dòng tại hiện cùng dòng bản tuần tại sẽ xảy ra cảm nhận ngay bệnh nhân sẽ điều dân ngay cảm nhận bác giả tuổi xin theo bản tuần dịch bả chết nó như không và đây cuốn hồi nhìn phía đây cũng nhầm môi đấy nhưng mà thôi phía đấy một cậu cái gạo mèo hà luôn thịt đồng này cuốn hồi nhìn với còn này cuốn hồi nhìn với còn này gạo mèo hà luôn thịt đồng này đó thấy cùng các thìn sạch giao với mũ được giao với bánh huyện tá cao quá đi bánh huyện ta đọc huyện ta đọc ngay chị mà lái về nghe sẽ có nhiều không tự nhiên nó sẽ đeo cả một gì nhiều lái với hoa sẽ đem
Tệ lắm. Của đeo á, chàng